Bà còn trẻ, ông thì đã già. Qua mấy ngày Tết ăn uống nhiều chất đạm, bà thấy hứng tình. Trưa ngày mùng 6 Tết, khi ăn xong, ông vào phòng ngủ trưa. Bà mới mon men vào phòng của ông. Bà bảo, lâu lắm rồi, ông không sờ mó gì đến tôi. Hôm nay ta làm tí nhá. Hôm nay tôi hơi mệt, bà để hôm khác có được không? Tôi muốn hôm nay. Ngày xưa tôi ốm ông cũng chơi, mệt cũng chơi. Đẻ con được nửa tháng ông cũng nhảy. Bây giờ tôi thích thì ông kêu là mệt. Sáng nay nhìn thấy cô hàng xóm đấy, ông nuốt nước dãi ửng ực. Ông vừa phải thôi nhá. Ừ thì có thế thật. Cô kia bưởi căng da mịn. Tôi với bà mấy chục năm nay, nhìn thì vẫn vậy. Thích là thích cái lạ và mới kìa. Riêng bà, tự nhiên tôi không thấy hứng nữa. Bà bảo, ông thì lắm chuyện, lờ nào mà chả là lờ. Đã là lờ thì chỗ nào cũng giống nhau. Từ nay á, một xu tôi cũng không cho ông nhá. Xem ông lấy tiền đâu mà đi nhảy với nhót. Có một anh gần 50 tuổi rất khỏe mạnh, tính tình xởi lởi, hay giúp đỡ mọi người rất nhiệt tình. Ở cạnh nhà anh ta có một anh tuổi ngoài 60, chết vợ đã lâu. Vừa lấy được một cô vợ trẻ tuổi, mới 30. Cô ta yêu một anh đi Hàn Quốc đã lâu. Sau này anh này lấy vợ ở bên đó, do đó nên cô ta bị lỡ thì. Một buổi trưa, cô gái trẻ sang nhà ông này, ngồi tâm sự với chị vợ của ông ta. Em chán quá chị ạ. Chồng em già lại yếu, lên được chưa 2 phút đã xong rồi. Mấy tháng nay em chưa được thật sự sướng bao giờ. Nhấp nháy 2-3 cái là xịt ra ngay. Không bó mà cởi quần chị ạ. Chị vợ chưa kịp nói gì, anh ta từ trong nhà chạy ra và bảo, khó gì đâu, anh chồng chị không làm được. Nếu mà anh ta và chị nhất trí, tôi giúp cho. Xóm này á, tôi giúp khối người rồi đấy. Chị kia đang ngẩn tò te thì chị vợ của anh ta gầm lên, anh giỏi lắm, giấu tôi đi linh tinh. Rồi chị ta vỗ bẹn đen đét gào lên, lờ này không là lờ thì là cái gì, hôm nay anh chết với tôi. Sáng mùng 1 Tết trời rất lạnh. Sau khi làm mâm cỗ xong, chị gọi chồng lên cúng. Sau đó chị ta vào bếp, đốt lửa lên ngồi sưởi. Có 2 đứa con, chúng đi chơi từ sáng, đi chúc Tết để kiếm tiền lì xì. Chúng chả thiết ăn uống gì cả. Ngồi trong bếp một lúc do lửa nóng, chị ta lột quần ngoài ra, bên trong mặc chiếc quần ngủ mùa hè. Anh chồng cúng xong, gọi vợ lên bê mâm cỗ xuống nhà dưới. Chị vợ tăng te đi lên. Anh chồng nhìn thấy vợ mặc quần thì mỏng, nhìn thấy cả quần lót, đôi má hồng hào do lửa nóng. Anh ta thích quá, lôi vợ vào phòng làm tí. Đang làm việc thì có ông hàng xóm sang chúc Tết. Việc thì đang dở. Anh chồng nói với vợ, em nói là anh đi chúc Tết rồi. Chị vợ liền bảo, bác ơi, nhà nhà hự hự hự, em hự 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 hự, đi đi vắng vắng hự hự rồi à. Ông khách biết ý liền rông thẳng. Bà trong ban trị sự ở chùa. Bà túc trực trên chùa từ trưa 30 Tết đến chiều mùng 3. Sau khi cúng tà xong bà mới về nhà. Bà về nhà dẫn theo một bà bạn nữa. 2 bà nằm nghỉ ở trong buồng. Ông chồng bà này vẫn còn máu cái chuyện kia. Nhịn từ trưa 30 Tết đến giờ, ông quyết định vào phòng bà vợ để giải quyết. Ông vào đến phòng bà vợ nhìn thấy, liền chạy núp vào phòng vệ sinh. Nằm trên giường là bà bạn. Bà này chồng chết cũng khá lâu rồi. Trong phòng đèn tắt tối đen. Ông đè bà kia ra lột quần. Bà này kêu, tôi đây mà, ông nhầm rồi. Nhầm, tôi cũng chơi, vì tôi nhìn lâu quá rồi. Khoảng 20 phút sau xong việc,
Ông bật đèn lên mới biết là nhầm thật. Bà vợ lúc này mới từ trong nhà vệ sinh đi ra. Bà bạn nói, bà chạy đi, sao không kêu tôi chạy cùng với? Bà vợ ông kia mới bảo, trời ơi tôi sợ cuống cả lên chả kịp gọi. Lúc nhớ ra thì ông ấy đang phi như ngựa rồi. Tôi mà gọi bà thoát được thì tôi bị à. Cái đám ấy nó lên cơn thì thiên lôi cũng chả sợ ấy chứ. Thôi thì nhờ bà đỡ tôi lần này. Bà kia mặc vội quần rồi chạy biến về nhà. Một chàng trai trẻ 20 tuổi kết bạn vong niên với một anh ngoài 40 tuổi. Vì cả hai có cùng một sở thích, đó là đánh cờ và uống nước trà. Anh trai trẻ vừa lấy vợ xong. Anh trung niên giờ đùa giờ thật hỏi, chú mới lấy vợ, đêm chú làm mấy cái? Dạ, em á, đêm 3 cái anh à. Anh trung niên bảo, ồ, đây đêm có một cái. Tuần sau anh trung niên lại hỏi, anh trai trẻ lại trả lời, đêm 2 cái. Anh trung niên lại đáp, anh mới một cái. Tuần sau nữa anh lại hỏi, anh thanh niên vẫn trả lời, đêm có đêm không. Anh trung niên vẫn nói, anh thì vẫn một. Anh thanh niên mới bảo, vậy đêm nào anh cũng một hả? Ừ, đêm nào cũng một. Anh thanh niên đáp, trời ơi, thế thì em ngả mũ, kính phục đại ca luôn. Anh là bác sĩ bệnh viện phải trực tại đơn vị đến trưa mùng 4 Tết mới về. Trong bữa ăn trưa, làm 1-2 ly rượu tinh thần phấn khởi. Anh nói với đứa con gái đang học lớp 4, con đi rửa bát xong thì đi chơi quanh đâu đấy, để bố mẹ họp một tí. Sau đó anh ta lôi vợ vào phòng ngủ. Con gái rửa bát xong lên nhà nghe tiếng mẹ, hư hư hự hự. Con gái mới hỏi bố, mẹ nói gì đấy bố ơi? Bố bảo, bố đang hỏi mẹ con có ngoan không? Mẹ bảo con hư hư. Không đúng bố à? Hàng ngày mẹ vẫn khen con ngoan mà. Chán với mẹ thật đấy. Hôm qua vừa khen ngoan, hôm nay lại bảo hư. Thôi con đi chơi đây. Sáng nay mồng 6 Tết, mở cửa chuồng gà cho gà ăn. Anh gà trống đuổi theo chị gà mái và cưỡi lên lưng. Chị Ngỗng nhìn thấy liền kêu, cầu cứu, cầu cứu. Chị Ngan nhìn thấy thì kêu, mạc, mạc. Gà con kêu, khiếp, khiếp. Con mèo nhìn thấy thì kêu, eo ơi, eo ơi. Anh chó không nhìn thấy kêu đâu, đâu, đâu. Chị gà mái khác thì kêu, vừa đau vừa rát, vừa đau vừa rát. Anh Ngỗng được kêu rằng, cho mày chết, cho mày chết. Xong việc, anh gà trống tụt xuống đất. Lại tìm con gà mái khác. Lại xảy ra việc tiếp theo, loạn hết cả một khu vườn. Có một anh bạn rất thích ngâm rượu các loại như rượu ổi, xoài, đinh lăng, vải, nhãn, vân vân. Và các loại động vật như rắn, bìm bịp, ngọc dương, vân vân. Một hôm, sang chơi nhà bạn thân, anh này nói chuyện. Ngày mai, tao đi mổ rồi. Bác sĩ hẹn 8 giờ sáng mai là mổ. Thế mày mổ cái gì thế? À, tao bị viêm tinh hoàn. Điều trị mãi mà không khỏi. Sáng mai mổ để cắt bỏ. Anh kia vỗ đùi đánh đét một cái và bảo, mày cắt xong, nhớ là đem về cho tao đấy nhá. Ôi, mày định làm gì với cái đấy hả? À, thì tao đem ngâm rượu. Trong bộ sưu tập rượu ngâm của tao vẫn chưa có cái ấy. Độc nhất vô nhị đấy. Khổ tôi rồi. Có một anh thanh niên nhìn thấy một cô gái rất xinh đẹp. Nuốt nước bọt đánh ực một cái rồi bảo, vớ được cô này thì chắc chắn là phải đánh hẳn 30 phút. Không may cho anh ta, vợ đi phía đằng sau nghe tiếng thì gầm lên, còn con này thì được bao nhiêu phút hả? Hoảng quá anh ta trả lời, 5 phút, 5 phút. Vợ nói to,
Đêm nay em cho anh hẳn 2 giờ luôn. Không làm được thì chết với tôi. Anh kia ôm đầu. Ôi chết, thế thì khổ tôi rồi. Chiều thứ bảy, đi 50 km về đến nhà, đã thấy vợ thịt gà cơm canh xong cả. Vợ nói với chồng, anh đi tắm đi, em đi mua cho anh chai rượu nhá. Tắm xong ngồi vào mâm cơm, cô vợ rót rượu ra ly và gắp toàn miếng ngon cho chồng. Thấy vậy anh chồng cầm ly rượu và nói thật với em, anh toàn ăn uống hộ em thôi đấy. Cô vợ bảo, anh nói kiểu gì ấy chứ, em không hiểu gì cả. Thế này nhá, em cho anh uống rượu rồi ăn thịt gà. Thế đêm nay em lại bắt anh làm 2-3 nháy chứ gì. Anh chả ăn đỡ em là sao? Cô vợ, đúng là thế thật đấy. Tối, nhớ, ít nhất là 3 nháy đấy nhá. Tâm sự của một cô gái mới lấy chồng. Có một thằng đầu chọc, nửa đêm ăn trộm gà, nó rình ngay trước cửa, cứ đi vào đi ra. Em bắt nhốt nó lại, nó không hề xin tha. Hồi lâu nó bị ốm, chắc là bị cúm gà. Mũi dãi nó chảy ra. Em thấy thương nó quá, nên đành thả nó ra. Em mới nói với nó, lần sau mà vào nữa, em lại nhốt đó nha. Gục đầu nó khẽ nói, tí nữa lại vào mà. Một tập tục lạ, và đúng 0 giờ ngày 12 tháng 1 âm lịch, tại miếu trò xã Tứ Xã, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, đã tổ chức hội nõ nường. Người đàn ông cầm cái nõ, tức là dương vật, còn người phụ nữ thì cầm cái nường là âm hộ. Hai cái này đều làm bằng gỗ sơn đỏ. Ngày xưa, cái nường làm bằng mo nang cây tre. Sau khi ông thủ tử hô, tinh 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 phộc, đèn tắt hết, người đàn ông cầm cái nõ đâm 3 cái vào cái nường do người đàn bà cầm. Nếu đâm trúng 3 cái, theo quan niệm xa xưa, thì năm ấy mùa màng sẽ bội thu. Sau đó đến phần tháo khoán, trai gái tự do sò mó nhau, mà không bị sao cả. Nếu cô gái có chữa trong đêm nay, làng sẽ thưởng. Đấy là ngày xưa, còn bây giờ thì cũng thay đổi nhiều rồi. Đúng là một tập tục lạ mà các cụ từ xưa đã để lại. Có anh bạn mấy ngày Tết vẫn phải đi làm. Có anh hỏi, mày làm gì mà khổ thế? Tết nhất không ở nhà với vợ con, mà vẫn đi làm à? Nhiều tiền cũng khổ mày ạ. Tao hiện trông coi hàng mấy trăm tỷ, nên cũng vất vả lắm. Ôi dào, mày nhiều tiền vậy hả? Ừ, nhiều khi tao cũng chẳng biết là tao giữ bao nhiêu tiền nữa ấy chứ. Mày đúng là đại gia. Gia gì đâu, tao làm bảo vệ ngân hàng mà. Nỗi oan thị màu. Vất vả cả năm rồi, hắn cũng muốn nghỉ ngơi. Kết hợp với vợ hắn muốn ngắm tuyết, nên hai vợ chồng trốn con bắt xe lên Sapa ngay trong đêm. Lên đến nơi thì đã 8 giờ sáng. Bụng thì đói, lại rét, nên hắn dẫn vợ vào cửa hàng Creeper uống cà phê ăn bánh ngọt. Ngặt nỗi, bàn trong cửa hàng đã kín khách. Vợ hắn kéo tay hắn, định quay ra, thì hắn bảo, để anh. Rồi hắn rút điện thoại, hắn vờ như đang gọi điện nói to. Ừ, tao đang ở Sapa đây này, mày đến đây ngay nhá. Tao thấy vợ mày đi với một gã nào nhìn thân mật lắm đây này. Lập tức có mấy đôi trai gái đứng lên thanh toán vội vã đi ra. Hắn chọn cho vợ một bàn gần cửa sổ. Vợ hắn nhìn hắn vừa ngưỡng mộ, vừa nghi ngờ.
Có vẻ anh nhiều kinh nghiệm nhỉ? Ôi, có gì đâu. Chiêu này là của một sư phụ dạy anh đấy chứ. Chứ anh ngoan mà, có kinh nghiệm gì đâu. Nói rồi hắn đắc ý, lôi bao thuốc ra hút cho đỡ lạnh. Kêu vợ gọi đồ. Đồ chưa kịp mang lên thì một cô gái xuất hiện, tiến về phía hắn. Khuôn mặt cô gái rất xinh, nhưng có vẻ mệt mỏi, dáng người nhỏ nhắn cao ráo. Cô gái nhìn vợ hắn, vẻ rụt rè và nghi ngờ gì đó. Rồi quay sang hắn nói, anh, em có thai ạ. Không cần mô tả, cũng biết độ choáng của vợ hắn khi nghe thế nào. Bỗng bốp bốp, hai cái tát của vợ làm hắn bàng hoàng. Ngơ ngác, chưa hiểu gì thì vợ hắn đã đứng lên, đi thẳng ra ngoài. Hắn quay sang phía cô gái. Ngơ ngác, chưa hiểu gì. Cô gái vẫn nhẹ nhàng. Em có thai, phiền anh tắt thuốc lá có được không? Em xin lỗi vì đã làm chị nhà hiểu lầm ạ. Có một đôi yêu nhau khá lâu. Bố mẹ cô gái không gả cho anh này mà lại gả cho anh kia vì gia đình giàu có hơn. Gia đình anh giàu có, không mạnh khỏe và đẹp trai bằng anh kia. Nhưng dưới sức ép của bố mẹ, cô gái đành đồng ý lấy anh nhà giàu có. Qua mấy tháng sau, lúc này cô gái đã có chữa được 2 tháng. Tình cờ gặp lại người yêu cũ, hai bên hỏi thăm sức khỏe của nhau. Anh chàng kia liền rủ cô gái. Anh em mình vào nhà nghỉ, trò chuyện ôn lại ngày xưa chút có được không em ơi? Thôi, ngồi đây chuyện cũng được mà. Vào nhà nghỉ ghê lắm. Mà em lạ gì anh? Vào đó lại làm cái chuyện kia chứ gì? Anh thì khỏe, hùng hục như trâu húc mã ấy. Nhớ tọt con em ra thì chết với nhà chồng em à. Mà sao anh lại khỏe thế không biết? Trả bù cho chồng em. Anh ý yếu lắm. Cứ khỏe như anh thì thích biết nhường nào. Hai vợ chồng vẫn đang công tác, con cái đều đã phương trưởng, có gia đình và ở riêng cả. Nhà chỉ còn có hai vợ chồng. Hết giờ làm việc bà ta tập thể dục, massage, làm đẹp, tối lại đắp mặt nạ vân vân. Một hôm bà nói với chồng, anh ơi, anh còn tiền không? Cho em xin mấy triệu. Thế lương em tiêu hết rồi hả? Mà em lấy tiền để làm gì? Lương tiêu hết rồi, nhiều thứ phải chi quá đi. Em xin tiền đi tắm trắng. Ôi em đúng là đồ dại nhà khôn chợ. Làm đẹp có mỗi cái mặt cho thiên hạ ngắm. Còn cái anh hay ngắm, không thấy em làm đẹp. Là cái gì vậy anh? Thì đấy, em thử xem lại cái ngã ba của em xem. Đen thui đen lủi à? Em phải chi làm cho nó trắng lên để anh ngắm hàng ngày, có phải tốt hơn không? Anh này nói hay nhỉ? Từ Nam ra Bắc, chả có cửa hiệu nào làm đẹp cái ấy cả. Nếu có, ối người làm rồi. Thôi, cho em xin vài triệu. Vừa đưa tiền cho vợ vừa lẩm bẩm. Các nhà khoa học sao không nghĩ ra thuốc hoặc phương pháp làm đẹp cho chỗ ấy nhỉ? Trong dịp Tết con cháu về đông đủ, các con cháu lì xì cho ông bà được vài triệu. Sau Tết, bà đi xuống chơi với anh con cả ở dưới Hà Nội. Ông không đi vì không thích cảnh nhà cửa chật hẹp, không có bàn trà và rượu. Ông ở nhà với con trai út. Hai vợ chồng đều là giáo viên cấp 2. Có giờ thì lên lớp, còn lại thì ở nhà soạn giáo án trên máy tính. Sáng nay, sau khi tập thể dục xong, ăn sáng, ông lấy 300.000 cho vào túi rồi lững thững đi bộ. Ý định lên thăm một ông bạn cách nhà hơn 1 km. Đi được khoảng đâu 800 mét, ông nhìn thấy một cái quán ở ven đường. Có mấy cháu mặc quần và váy ngắn cún cỡn. Ông thấy lạ, dừng lại và hỏi, trời lạnh thế này, sao các cháu lại ăn mặc thế kia? Mà các cháu làm gì ở đây thế? Dạ, đây là khu vui chơi giải trí ạ. Anh có muốn vào chơi không?
Thế có mất tiền không? Có chứ, vào đây là phải có tiền ạ. Tôi có 300.000 thôi, có được không? Ngần ngừ một lát, cô nhiều tuổi nhất nói, thôi cũng được ạ. Rồi đưa ông ta vào phòng. Khoảng 30 phút sau mới thấy ông ta đi ra, miệng lẩm nhẩm. Mình 60 tuổi, bây giờ mới biết có cái kiểu vui chơi này. Hay đáo để. Có một đôi yêu nhau khá lâu. Hai gia đình đều nhất trí cho hai anh chị lấy nhau. 7 ngày sau thì tổ chức lễ cưới. Hôm nay anh ta đưa cô gái lên thị xã để sắm sửa ít đồ đạc. Cô gái đòi đủ thứ. Nào là chụp ảnh cưới cho vào album làm kỷ niệm. Nào là thuê váy cưới 3-4 tầng. Anh chàng kia không thích những thứ đó cho lắm. Nhưng chiều lòng cô vợ sắp cưới của mình vẫn đáp ứng đầy đủ. Anh ta lẩm bẩm. Ảnh cưới vài 3 năm nữa là treo ở chuồng gà. Còn sống với chả váy, các cụ nói cấm có sai. Lúc lờ ra, lúc ba váy. Mất cả buổi sáng để chụp ảnh, mệt bã cả người. Sau khi ăn trưa xong, anh ta bảo vợ sắp cưới. Ta vào nhà nghỉ vài giờ, chiều đi thuê váy cưới. Sau khi hai đứa tắm xong, ôm nhau chuyện trò, anh ta hứng lên đè cô ta ra. Đầu tiên, cô còn phản ứng và bảo, anh ơi, để dành đêm tân hôn chứ. Anh chàng kia nói luôn, đăng ký kết hôn rồi, là của anh rồi. Trước sau gì thì cũng phải làm, mình làm luôn, chứ giữ làm cái gì. Mấy giờ sau anh ta gọi cô gái, mặc quần áo vào đi, ta còn đi thuê váy cưới nữa chứ. Cô gái vừa mặc quần áo vừa bảo, thôi, trong xã mình cũng có dịch vụ cho thuê váy áo cưới mà. Về đấy mà thuê cho nó rẻ. Đằng nào cũng thế, mặc có mấy giờ, mà có tốn bao nhiêu là tiền. Anh chàng ta khoái chí nói, ôi, đã động thổ rồi, mặc gì không quan trọng nữa nhỉ, hi hi. Hai anh bạn thân cùng nuôi ba thương phẩm, cùng thả giống một ngày. Bữa nay nhân thời gian rảnh rỗi, một anh làm mâm nhậu mời anh kia sang uống rượu. Ngồi một lát thấy vợ anh chủ nhà mặc bộ đồ ngủ nửa kín nửa hở, trên thì bưởi bòng, dưới thì nhìn thấy đen xì. Đem một đĩa mồi lên. Hai anh ngồi nhậu, thỉnh thoảng cô vợ lại đem thêm mồi lên nữa. Uống chừng 7-8 ly rượu, anh bạn kia nhìn vào bà vợ anh này và bảo, ba của lão đúng là to hơn ba của nhà tớ đấy nhá. Thôi bậy nào, cùng thả một ngày, chế độ ăn thì giống nhau, sao lại nhà tớ to hơn là thế nào? Nhìn bà vợ anh bạn một lúc rồi anh ta thủng thẳng nói, ừ thì mới nhìn qua thôi chứ chưa xem được, tớ cứ nói đại lên đấy mà. Bà vợ anh này chột dạ, nhìn trên xuống dưới cơ thể của mình một lát, mặt đỏ tưng bừng, rồi luồn xuống dưới nhà luôn, chả dám lên trên mâm rượu của các ông nữa. Một thầy giáo người khu 4 vừa ra trường, được phân công lên giảng dạy ở vùng núi phía Bắc. Vùng này dân cư rất thưa thớt, có học sinh đi học rất xa. Cùng một lớp nhưng các độ tuổi lại khác nhau. Một hôm thầy giáo phổ biến cho các em học sinh làm kế hoạch nhỏ, đan những chiếc lồng tre nứa, bán cho nông trường rừng cam. Hôm đó có mấy học sinh lớn tuổi nghỉ học vì mưa lũ. Đến ngày nộp thầy bảo, em nào cỏ lông, đừng sang một bên. Em nào không cỏ lông thì đừng sang một bên. Mấy em nữ hôm trước nghỉ học, tưởng thầy hỏi cái lông kia, liền thưa, dạ thưa thầy, em đang lún phún ạ. Thầy lại tưởng lún phún là đang đan dở, liền bảo, lún phún cùng đứng sang một bên. Số học sinh có lòng cứ ôm nhau cười khúc khích.
Đưa người yêu đi Hạ Long nghỉ mấy ngày, người yêu dứt khoát không ngủ chung phòng. Bức xúc không làm gì được. Trời tuy hơi lạnh, nhưng nàng ta vẫn thích tắm. Nàng xuống tắm một hồi rồi lên bờ. Nàng bảo chàng, em mặc bộ đồ tắm này có đẹp không anh? Đẹp lắm, nếu em không mặc gì thì còn tuyệt vời hơn nữa đấy. Em biết ngay mà, thế nào anh cũng nói như vậy mà. Được rồi, đêm nay cho anh xem cả, nhưng không được làm gì đấy nhá. Xem mà không làm gì thì thèm vào xem. Thế được rồi, đêm nay cho anh từ A đến Z luôn đấy. Ừ, có thế chứ. Bỏ công chuyến đi. Đưa vợ đi đẻ đứa thứ hai. Lần này không thấy cô vợ chửi mình như lần trước nữa. Đau quá chỉ thấy suýt xoa và nhăn mặt nhăn mũi. Vào đến bệnh viện, làm thủ tục các loại xong xuôi. Y tá đưa cô vợ anh ta vào phòng chờ đẻ. Một lúc sau cô y tá bảo cô vợ anh ta sang phòng khám. Vợ anh ta vội vàng đi sang. Bác sĩ chưa kịp nói gì. Chị ta tốc váy trèo lên giường đẻ. Dạng chân ra, tô hô tất cả máy móc ra ngoài. Anh bác sĩ khám xong và bảo, mới mở 3 phân, chưa đẻ được đâu nhá. Chị về phòng chờ đi. Chị ta vẫn nằm ở trên giường chưa muốn xuống. Thấy vậy anh chồng mới nói, ở nhà, nói mãi mới cởi quần. Đến đây, người ta chưa nói câu nào. Tụt quần nhanh thế. Về nhà, cứ thế này đi nhá. Cô vợ đáp, đau chết ra mà còn đùa được à? Lại còn nghe nhe răng cười nữa chứ. Vợ đẻ con trai được gần 2 tháng. Kiêng lúc vợ chữa rồi lúc đẻ nữa. Anh ta bức xúc trong người lắm. Vợ thấy thương nên gọi anh ta vào buồng. Chờ lúc mẹ đẻ đang ở đây đi ra ngoài giặt quần áo. Vợ mới bảo, em cho anh 500.000. Anh ra ngoài phố mà giải quyết bức xúc đi. Nhớ là quàng khăn đeo tất vào đấy nhá. Em nói anh không hiểu thì là đeo bao cao su vào chứ còn gì nữa. Không là dính bệnh thì chết đấy. Anh ta đi hơn 1 giờ mới thấy về. Vừa đi vừa huýt sáo, mặt mũi tươi tỉnh ra trò. Được 3 ngày sau anh ta lại xin tiền, vợ lại cho. Vài hôm anh ta lại xin nữa. Chị vợ hoảng quá mới kêu to, thôi thôi không cho nữa đâu. Mới có 1 tuần mà chim anh ăn hẳn 1,5 triệu tiền rồi. Tiền đâu cho lại, lấy đâu nữa mà cho. Tối nay á, cho nó ăn ở nhà đi. Vừa đỡ tốn tiền, lại vừa an toàn. Thế nhá, người đâu mà hăng thế không biết. Thằng cháu nội năm nay 20 tuổi, chưa có người yêu. Nó mua mấy cái áo phông để mặc. Mới mặc được vài lần, nó tìm và yêu một cô gái khá xinh xắn. Nó liền bỏ ngay mấy cái áo phông không mặc nữa. Ông nội tiếc áo hãy còn mới đem ra mặc, bỏ vì thấy phí quá. Do tình hình dịch giá nên ông đi đâu cũng đội cái mũ rồi đeo khẩu trang. Một hôm ông vào chợ mua một vài thứ. Lúc ông đi qua hàng bán quần áo thì có tiếng gọi, anh ơi, anh mua quần xịp đi anh, rẻ lắm, 100.000 được 10 chiếc, tha hồ mà mặc. Thôi thôi tôi không mua đâu. Ôi con trai bây giờ ai mà chả mặc, mua đi anh, em bán rẻ cho. Nếu lấy 10 cái thì em chỉ lấy 90.000. Cô bán hàng nói đế theo. Tôi nói là tôi không mua mà. Chim cỏ tôi 10 mấy năm nay, lúc nào cũng giấu hỏi, thì mua làm gì? Lúc này ông ta mới bỏ khẩu trang và mũ ra. Cô bán hàng nhìn thấy mới bảo, ồ xin lỗi ông, tại ông mặc cái áo kia, con lại tưởng là thanh niên, chứ ông già rồi, ai lại mặc cái áo ấy? Một ông đã gần 70 tuổi rồi, do ăn uống tốt nên chuyện kia vẫn còn rất hăng hái. Bà thì năm nay mới 62 tuổi, chuyện kia bà không còn hứng thú gì nữa. Đêm 30 Tết, sau vài ly rượu bữa ăn tối, khí thế tăng lên,
Ông vào phòng của bà định làm tí. Bà không cho. Bà mới bảo, sáng mai mùng 1 Tết, tôi còn phải đi chùa. Thôi để hôm khác. Sáng mùng 2 Tết, con cháu đi chúc Tết hết cả. Ở nhà chỉ còn có hai ông bà. Ông cầm tuíp thuốc bôi trơn, gọi bà vào phòng. Bà không muốn, ông liền đè bà ra và bóp thuốc bôi trơn vào. Bà hỏi, ôi trời ơi, ông bôi cái dầu nhớt gì vào tôi thế? Dầu bôi trơn. Ông này hay thật đấy, ban ngày ban mặt, ông lại dở trò này ra. Hôm nay tôi mệt lắm đấy. Ông nói, bà mệt thì cứ nằm yên đấy, kệ tôi với nó đi. Bà bảo, ông mất nết quá, già rồi mà còn ham hố thế. Ông nằm trên bà dừng lại và nói, ngày xưa mới cưới nhau, ai cũng chúc 100 năm hạnh phúc. Nay mới có được mấy chục năm, bà đã không cho chơi, thì hạnh phúc cái đếch gì? Bà nằm yên đấy. Mấy ngày nay không làm gì được, bức xúc lắm rồi. Khôn nhà dài chợ. Sau khi ăn sáng xong, ba ông tuổi ngoài 70 ngồi uống chè và hút thuốc. Một ông đề xuất, hôm nay mới mùng 9, còn mùng là còn Tết, ta thử đi massage, mát gần tí xem thế nào nhỉ? Nghe bọn trẻ nó đồn đại là hay lắm. Hai ông kia hưởng ứng ngay. Ừ, Tết con cháu lì xì được vài triệu, đi chơi dối giả tí cũng hay mà. Ba ông đi vào quán massage gần nhà. Quán này mở cửa từ hôm mùng 6 Tết. Thấy ba ông vào, các cô gái ra đón tiếp. Ba cô đưa ba ông vào ba phòng khác nhau và báo giá luôn, từ A đến Z là 500.000. Ông này được một cô quá trẻ đưa vào giường. Cô yêu cầu ông cởi hết đồ ra, nằm úp xuống, bắt đầu massage từ đầu xuống chân. Sau đó cô ta ngồi lên mông của ông ta rồi massage lưng. Thấy mông hơi nhột nhột, ông ta mới thò tay xuống gãi. Chào ôi, cô gái mặc váy nhưng mà không mặc quần lót. Râu ria của cô ta cứ cọ vào mông của ông, làm cái của nợ của ông ngóc lên. Thấy vậy, cô gái mới lấy chiếc bao cao su đeo vào cho ông. Lúc này ông mới hỏi cô ấy, đằng ấy bao nhiêu tuổi? Vì ông thấy cô gái còn quá trẻ, còn không bằng tuổi con cháu mình, nên mới hỏi trống không. Cô gái đáp, dạ, em mới 17 ạ. Đây là căn cước công dân của em nè. Nghe cô gái nói xong, ông toát mồ hôi hột, chim cò thụt lại luôn. Chiếc bao cao su cũng thủng thẳng ở đầu chim. Ông ta nói, thôi thôi, cho tôi về, cháu chưa đủ tuổi vị thành niên. Chơi vào thì có mà tù mọt gông. Mặc vội quần áo rồi ông tuốt về thẳng. Trong khi hai ông bạn thì đang hò khoan trong phòng bên. Về đến nhà, thấy bà vợ đang giảng chân bóc lạc để trồng. Tự nhiên chim cò của ông lại ngóc đầu. Ông lẩm bẩm, ôi giời, đúng là khôn nhà dại chợ, mất oan mấy trăm. Có hai anh chị vừa mới cưới nhau trước Tết. Tết đến, hai anh chị về ăn Tết ở bên nội, bên ngoại. Tết xong lên cơ quan làm việc. Trước khi đi, bên nội ngoại đều cho bánh trái thịt thà để đem lên cơ quan mà ăn. Sáng sớm nay, chồng sờ vào tủ lạnh, thấy đã hết đồ ăn nên mới nhắc vợ. Hết giờ làm buổi chiều, em nhớ mua đồ ăn đấy nhá. Cô vợ bảo vâng. Chiều tối, anh chồng đi làm về sớm hơn vợ. Anh ta cắm nồi cơm, thức ăn chờ vợ mua về để nấu sau. Chiều về, vợ lại quên mất không mua đồ ăn, đành ăn tạm trứng ốp la. Cơm nước xong xuôi, chồng ngồi chơi game, vợ dọn dẹp xong đi nằm nghỉ. Một lúc sau vợ gọi, anh ơi, anh có thích ăn thịt gà không? Gà đâu mà ăn? Ăn tối bằng trứng ốp la rồi còn gì, lấy đâu ra thịt gà nữa chứ? Thì anh cứ vào đây đi này. Anh chồng đi vào,
Vợ kéo anh ta nằm xuống và bảo: Gà kia thì không có, nhưng mà gà mổ sẵn đây, anh có thích không? Ở đâu? Kéo tay anh chồng đặt vào chỗ ngã ba và nói: Đây này. Ừ, thì này, cái này thì anh thích nhất. Chồng đi công tác xa nửa tháng nay. Chị có một cô bạn thân vẫn chưa có chồng. Cô này cùng cơ quan với chị. Thời gian chồng đi vắng, cô này vẫn đến ăn ngủ tại nhà cho đỡ buồn. Trưa nay, cơ quan của chị liên hoan đầu năm. Do ham vui, cô bạn uống hơi nhiều rượu bia nên say. Chị phải đưa cô ta về phòng ngủ nhà mình để nghỉ. Cô ta vào giường nghỉ thì nghe điện thoại của chồng gọi. Alo, em có ở nhà không đấy? Dạ có, em vừa đi liên hoan về tới nhà nè. Anh chồng bảo: Ok, anh về gần đến nhà rồi. Một lát sau, chị lại nhận được cú điện thoại của em gái, nói là đang bị ốm. Cô em gái cách nhà chị có 100 mét. Chị vội khép cửa nhà rồi đi luôn. Anh chồng về đến nhà, thấy cửa chỉ khép hờ. Đi vào phòng ngủ, nhìn thấy có một người đang nằm trên giường, mặc váy ngắn, hở hết cả đồ lót. Cũng đã lâu không được gần phụ nữ, nên máu quá. Anh ta liền cởi hết quần áo ra, nằm đè lên người phụ nữ kia, vì anh ta cứ tưởng là vợ mình. Không kịp cởi đồ lót của cô kia, cứ thế mà phi nước đại. Cô gái nằm ở dưới phần vì say quá, đến lúc nhận ra chồng bạn thì cũng bắt đầu thấy sương sướng. Kệ anh ta muốn làm gì thì làm. Phần anh chồng phi một lúc, nhìn lại cô bạn, ôi không phải vợ mình. Cắn răng tặc lưỡi, thôi thì đằng nào cũng nhỡ mất rồi, làm cho tới bến cho xong việc luôn. Anh ta vội mặc đồ vào và ra ngoài phòng khách. Đúng lúc đó vợ cũng về đến nhà. Cô bạn từ trong phòng ngủ đi ra, liếc nhìn anh chồng một cái và chào hai vợ chồng rồi lủi ra về. Anh và chị cùng cơ quan với nhau. Chỉ biết anh đang lòng thòng với một cô ở cơ quan bên cạnh. Chồng cô này bị bệnh chết đã gần năm nay, nhưng chị ta không nói gì cả. Trưa nay ăn cơm xong, hai đứa con của anh chị xin phép bố mẹ sang bên nhà ngoại chơi, tới 7 giờ tối mới về. Anh chị cũng được nghỉ buổi chiều, do trường của anh chị dạy học phải sắp xếp lại thời khóa biểu. Khoảng 1 giờ chiều, thấy anh chồng dắt xe máy đi, chị ta liền gọi: Anh khoan hãy đi, vào đây em nhờ chút đã nào. Anh chồng vào đến phòng ngủ, cô vợ liền đẩy anh chồng ngồi xuống giường và nói: Hôm nay em báo cho anh một tin buồn và một tin vui đây. Anh chồng hỏi: Cái gì thế? Tin buồn là trước Tết em lên báo cáo với lãnh đạo trường mình, lương của anh hàng tháng ấy sẽ chuyển vào tài khoản của em để hợp lý hóa gia đình. Còn tin vui là vừa nói cô nàng lột hết đồ anh chồng ra. Hôm nay con cái đi vắng rồi, em sẽ cho anh làm thoải mái, từ giờ đến tối luôn. Anh chồng làm được một cái, đang định mặc đồ thì cô vợ lại bắt anh ta làm tiếp cái nữa. Xong cái thứ hai, mệt quá, anh chồng nằm thở hồng hộc. Cô vợ vẫn chưa chịu tha, cô ta trèo lên trên bụng anh chồng và nghịch ngợm. Anh chồng mệt quá mới bảo: Thôi thôi, cho anh xin, anh mệt quá rồi, không làm được nữa đâu. Lúc này cô vợ mới bảo: Em biết anh ngoại tình, cô ta chỉ vào ngã ba, cái này có giống cái của cô ta không hả? Anh chồng bảo: Ồ giống. Cô vợ lại nói tiếp: Thế có đẹp hơn cô ta không? Đẹp, đẹp hơn. Cô vợ lại bảo tiếp: Như thế mà anh còn đi ngoại tình à? Từ tháng 2 này nhá, lương em quản tất. Anh thích thì cứ đi đi. Cái của em á, anh không dùng là em cho người khác ấy. Em nói rồi, cấm kêu đấy nhá. Anh chồng giọng run run vì mệt nói: Ôi,
Em có cái chiêu này thì có cho kẹo anh cũng chả dám đi nữa đâu. Cô vợ khoái chí cười to. Anh biết thế là tốt. Giờ ta lại tiếp tục nhá. Anh chồng hoảng hồn. Thôi thôi, con lạy mẹ tha cho tôi. Xui rồi là hết. Ở vùng nông thôn, cái gì tốt nhất, ngon nhất đều để dành đến Tết cả. Con gà béo, con ngan ngon, cân chè, măng miến đều dành đến Tết. Gia đình nó có hai vợ chồng cũng không ngoại lệ. Trước Tết tập trung vào việc cấy lúa, trồng ngô, sắm sửa, mua bán phục vụ Tết. Bù hết cả đầu, chả có thời gian dành cho chuyện cối chày. Đến chiều 30 Tết cúng tổ tiên xong, anh chồng uống vài ly rượu xong lên giường ngủ như chết. Đón giao thừa, pháo nổ inh tai. Anh ta cũng không dậy được. Đến chiều mùng 1 Tết, rút kinh nghiệm chiều ngày 30, anh ta chỉ ăn, không uống một ly rượu nào. Nửa đêm, anh ta đi vào phòng vợ ngủ, sờ soạng. Vợ mới quát anh ta. Này, hôm nay mùng 1, sờ nhau xui lắm đấy. Anh ra ngoài đi, để hôm khác. Chồng đáp, cái gì cũng dành đến Tết. Cái này cũng phải thế chứ. Anh để dành lâu lắm rồi. Hôm nay, mùng 1 mới dùng đấy. Nằm yên, đừng có lắm chuyện. Xui rồi là hết đấy. Thời còn bao cấp, chị em phụ nữ toàn mặc quần chip, lụa và sa tanh. Có ít quần chun, đa số là mặc quần dài rút. Có một đôi yêu nhau cũng mấy năm rồi. Đêm nào họ cũng đưa nhau lên đồi bạch đàn sau nhà cô gái nói chuyện. Đêm nay cũng thế. Sau khi ôm ấp hôn hít nhau, anh ta liền sờ xuống cạp quần của cô ta, định tháo giải rút. Loay hoay một lúc, thấy cô gái túm chặt lấy cạp quần. Anh kia liền hỏi, sao em lại giữ chặt cạp quần thế? Cô gái trả lời, anh làm ăn thế nào mà nó thút nút lại rồi? Em đang lần mò cởi ra đây. Mãi mà không cởi được, cô gái liền nói, chả cởi được, cũng khuya rồi. Thôi, em về kẻo bố mẹ mắng. Đêm mai vậy nhá. Chàng trai lầu bầu, em cũng thích, sao lại không tháo nó ra luôn đi? Anh có mặc loại quần này bao giờ đâu mà anh biết cởi. Anh ta hãy còn trẻ khỏe, đẹp trai, ăn nói lại giỏi, hát lại hay. Vợ thì già, do sinh nở nhiều và lam lũ, nên trông xuống sắc lắm. Trong xóm có 5-6 cô chồng chết trẻ, do rượu bia nhiều, nên chết lúc chưa đầy 50 tuổi. Để lại mấy cô vợ, anh chàng kia cứ lúc dỗi hoặc đêm là lại đến thăm các em ấy. Vợ anh ta biết và nói, anh lòng thòng với mấy đứa, em biết rồi nhá, cẩn thận, đừng có để em bắt được đấy. Em lạ thật đấy, cái của anh, em dùng mấy chục năm nay rồi, nôn cả da rồi. Cho người khác thì vẫn tiếc sao? Đã thế đêm nay chuẩn bị đi, cho em một trận. Nếu được thì anh thôi, còn không được thì từ sau đừng có giữ nhá. Em giờ khô hạn rồi, anh làm thế thì chết em à. Đừng có đem tiền nhà đi cho hoặc đem bệnh về là được, kệ anh. Số mình là số khổ. Vợ đầu bố mẹ lấy cho. Vợ hai cùng cơ quan. Cô cho mình uống rượu say. Đêm ấy mình chả nhớ mình làm cô ta cái gì. 9 tháng sau đã tỏi ra thẳng cu. Vợ ba, trên đường về nhà mưa to, vào trú mưa nhà cô ta. Bố mẹ cô ta đều đã mất cả. Các anh chị đều lấy chồng vợ ở xa. Cô ta nói, xin mình đứa con. Mình nhẹ dạ cả tin, thương, thế là cho luôn. Thành ra giờ này ba vợ, các bà lại hay cãi nhau, nghĩ mà buồn. Mình không bằng con gà trống,
Nó có 7-8 mái mà chả thấy lũ gà mái cãi nhau bao giờ. Đúng là buồn. Làm mãi. Lấy nhau gần chục năm, hai vợ chồng vẫn chưa có con. Ngày mai bay vào thành phố Hồ Chí Minh để vào viện thụ tinh nhân tạo. Hai vợ chồng làm vài mâm cỗ mời họ hàng nội ngoại và mấy anh bạn thân đến để uống rượu. Ăn xong bà con nội ngoại đều về hết cả, chỉ còn lại mấy anh bạn thân. Anh chồng sau khi rượu bia nhiều vào nhà vệ sinh giải quyết nỗi buồn. Chỉ còn lại 8-9 anh bạn vừa uống vừa nói chuyện với cô vợ của anh ta. Một anh nói, chồng em á, bị quai bị từ nhỏ, xác suất có con là hơi khó đấy. Chuyến này vào đó thụ tinh mà không được thì về nhà làm mải đi em. Bọn anh sẽ giúp em kiếm được đứa con. Cô vợ nhìn một lượt tất cả các anh bạn chồng rồi nói, làm mải, 3-4 anh thì em còn chịu được. Chứ tất cả các anh đây thì em sợ em không trụ được đâu. Cả bọn phá lên cười. Lúc này anh chồng cũng từ trong nhà vệ sinh đi ra thấy thế liền hỏi, bọn mày cười cái gì mà to thế? Sau khi nghe cô vợ nói, anh chồng ngắn tún mặt nói, sao cái này cũng làm mải được hả? Yêu một cô gái được mấy tháng mà chả làm ăn được gì. Hôm nay thấy nàng gọi điện. Alo, anh đấy à? Tối nay hết giờ làm việc, anh đến căn hộ nhà em nhé. Em sẽ dành cho anh một bất ngờ. Mừng muốn chết. Chắc là nàng tối nay cho mình xe chỉ luồn kim đây mà. Mong mãi, rồi cũng hết giờ làm việc. Phi xe thật nhanh đến nhà cô ta. Cửa phòng khép hờ. Mình vội đi vào buồng tắm, tắm rửa thật sạch sẽ, mặc mỗi chiếc quần xịp, khẽ gọi. Em ơi, anh đến rồi nè. Cô gái nói, anh vào phòng đi, em đang chờ đây. Anh ta đi vào phòng ngủ, điện tắt tối om. Lần mò bước vào, tự nhiên điện bật sáng, có tiếng hô. Chúc mừng sinh nhật anh. Hoảng hồn. Anh ta nhìn thấy cô người yêu và mấy cô bạn thân ngồi trước chiếc bánh sinh nhật. Xấu hổ vì mình mặc có mỗi chiếc quần xịp. Anh ta chạy vội ra ngoài để mặc lại quần áo. Té ra hôm nay là ngày sinh nhật của anh mà anh không nhớ. Cô người yêu vì muốn tạo sự bất ngờ cho anh. Trời ơi, anh xấu hổ quá đi. Nỗi buồn phụ nữ. Một lần ngồi trên xe khách, tôi đang lim dim ngủ, thì nghe thấy tiếng hai người phụ nữ ngồi hàng ghế trước tâm sự với nhau. Hôm nay tôi xin phép ghi lại, để đàn ông chúng ta rút kinh nghiệm, kẻo chị em lại gieo tiếng ác cho chúng mình đấy nhá. Tao thấy đàn ông là kẻ chẳng ra gì, không có trước sau gì cả. Sao tao ghét cái lão nhà tao thế không biết? Cô kia hỏi lại, sao thế hả mày? Mày chẳng phải nổi tiếng là yêu chồng cơ mà. Tao kể cho mày nghe. Hôm qua hai vợ chồng nằm ở giường, tao nhờ lão ấy gãi lưng một tí. Mày biết lão ấy trả lời sao không? Lão ấy bảo, cô không có tay à? Ngày trước yêu nhau, nhờ lão gãi lưng. Lão gãi nhiệt tình, gãi hết đằng sau rồi gãi cả ra đằng trước. Thế mà bây giờ, gãi lưng cho vợ mà cũng khó khăn. Cái loại ấy á, về già chẳng nhờ cậy được gì đâu mà hóng. Nghe xong tôi giật cả mình. Cũng như mình hôm qua, vợ nhờ lấy dầu bóp bàn chân mình không làm. Hồi yêu nhau thì nhờ xoa bàn chân, mình nhiệt tình, xoa hết cả chân lẫn đùi ý chứ lị. Thế mà không biết vợ mình có ghét mình như hai bà ngồi ghế trên không nhỉ? Cá ve cho táo. Hôm qua về hơi muộn, gặp bác gái hàng xóm lớn tuổi hỏi thăm. Ôi, chú mua cá chép cúng ông Táo chưa? Vui vui buột miệng trả lời. Dạ, thời buổi bây giờ, sông hồ nơi ô nhiễm, ai mà cúng ông Táo bằng cá chép nữa bác ơi. Mà cúng xong chẳng biết thả cá đi đâu, khi mà ao hồ bị lấp lấn xây nhà hết rồi. Nghe vậy bác ấy thắc mắc, vậy thì cúng cái gì? Mình liền bảo,
Năm nay em thấy người ta mua ca ve nhiều lắm đấy. Báo hại từ hôm qua đến giờ, hai bác tìm mãi chưa ra con cá ve. Chị lấy chồng xong, hai vợ chồng đi làm ăn kinh tế ở một vùng miền núi nọ. Sinh được hai con, một trai một gái. Con đứa lớn học lớp 4, đứa em học lớp 1. Thì anh chồng bị tai nạn rồi mất. Hôm nay là giỗ đầu, hai con đi học, họ hàng thì đều ở xa. Chị chỉ làm một mâm cơm cúng. Hàng xóm cũng có một đám cưới cùng thôn nên dân làng đều sang bên đó cả. Do không biết cúng, chị đã mời một ông thầy cúng kém mắt ở thôn bên sang cúng hộ. Do có một mình chị lúng túng lắm. Thầy cúng gần xong, chị mới nhớ là quên vài thứ. Chị nói với thầy rằng, ôi thầy ơi, vừa nãy sắp sửa cỗ bàn, con quên mất không sắp lên ban thờ hoa quả quần áo ạ. Thầy nói, cốt là ở tấm lòng, bây giờ sắp cũng được mà. Ngày còn sống, anh ấy thích loại gì thì xếp cúng loại ấy đi. Chị ta xếp hoa quả xong, lột hết đồ ra nằm cạnh ban thờ. Thầy cúng xong gọi chị dọn đồ, chị dọn ra, thầy mới hỏi, thế còn một cô nữa đâu? Dạ, nhà có mình con thôi mà thầy. Quái lạ, thế vừa nãy tôi nhìn thấy một cô mặc quần áo trắng tinh, ở ngã ba quần, có vá một miếng vải đen. Sao giờ bảo có một mình? Cô kia liền thưa, dạ dạ, cô ấy về rồi ạ. Đêm tân hôn, có một bà phú gia nọ cưới vợ cho cậu con trai. Bà dạy dỗ cách đồng phòng với cô dâu rất chu đáo. Ở dưới quê, gian ngăn phòng chỉ sơ sài bằng tấm phên. Đêm tân hôn bà nằm sát vách phòng cô dâu chú rể khẽ hỏi, nó vào chưa con? Chưa đâu mẹ à. Chút chút bà lại hỏi, thế nó vào chưa? Nó còn ở ngoài mẹ ơi. Con phải nắm đầu nó mà nhét vào chứ. Lát sau bà lại sốt ruột, sao rồi, nó vào chưa? Ôi mẹ ơi, nó không chịu vào. Thì con phun nước miếng lên đầu nó. Nghe xong, chú rể mở cửa nhà tắm, thấy cô dâu đứng ở trong cửa mặt mày bén lén, bèn phun nước miếng vào mặt. Cô dâu ngỡ ngàng, thấy thằng chồng vũ phu quá, bèn xách guốc cao, rồi sáng một cái bóp lên đầu chú rể. Ôm đầu máu bay lên giường, chú rể rên la, ôi máu, máu, mẹ ơi máu. Bên kia vách, bà già mỉm cười xoa hai tay vào nhau rồi suýt xoa. Ôi trời ơi, thế là còn zin, mẹ lựa mà con dâu tôi hãy còn zin đấy. Có một thanh niên làng Gabrovo ra phố chơi. Vui quá, anh ta tiêu hết sạch tiền. Về làng xa quá, không thể đi bộ. Sau một lúc suy nghĩ, anh ta liền nhặt một hòn sỏi bỏ vào túi và gọi một chiếc xe ngựa của một người đàn ông Gabrovo chính hiệu. Khi xe ngựa chạy đến gần nhà, anh ta liền vứt hòn sỏi xuống sàn xe rồi vang lên tiếng lạch cạch. Anh Tài ơi, dừng lại đi. Tôi vừa đánh rơi đồng tiền vàng xuống sàn xe rồi. Người đàn ông điều khiển xe ngựa dừng lại. Anh ta vừa xuống xe, thì người đàn ông đánh xe ngựa đã quất ngựa chạy như ma đuổi. Chàng thanh niên mỉm cười và thản nhiên bước vào nhà. Lo Tết. Tối qua nốc đấy rượu chuối hột Bến Tre, nên sáng nay gã bị táo bón. Đang ngồi hì hụi dặn trong toilet thì vợ thò mặt vào hỏi. Còn 3 tuần nữa là Tết rồi đấy. Anh đã thấy không khí Tết chưa? Gã bảo, chưa thấy gì cả, chỉ thấy rát đít thôi. Lúc ra ngõ đi làm, gặp cậu thợ đang thông hút bể phốt cho nhà bà hàng xóm. Gã hỏi, em đã thấy không khí Tết chưa?
Cậu thở nhăn mặt bảo, vẫn chưa anh ạ, chỉ thấy thối thôi. Hỏi thì hỏi thế thôi, nhưng rồi gã lại tự băn khoăn rằng không khí Tết thực ra là cái gì? Ai cũng nói, ai cũng hỏi về nó, nhưng đưa ra một định nghĩa cụ thể cho nó thì hình như chưa ai làm được. Có người bảo không khí Tết ấy là khi ta thấy đâu đó trên đường phố những cánh mai, cánh đào lấp ló, rung rinh trong gió. Như chả phải, bởi gã đi làm, ngày nào cũng qua một đoạn đường mà hai bên trồng la liệt toàn đào. Những ngày giáp Tết này, đào nở choe choét. Người ta bày bán tràn cả xuống lòng đường. Đi không cẩn thận, còn bị cành đào nó cào vào mặt. Vậy mà gã vẫn chưa thấy không khí Tết đâu. Có người lại bảo, không khí Tết ấy là khi ta ngửi thấy đâu đó mùi hương trầm thoang thoảng nồng nàn, như đưa ta về một đêm giao thừa ấm cúng linh thiêng. Theo mẹ lên chùa thắp nhang, cầu cho gia đình một năm mới may mắn an khang. Cũng chả phải, bởi gã đi làm, ngày nào cũng qua một cái nghĩa địa. Người ta đốt hương trầm suốt. Đặc biệt là những hôm có nhà nào đó bốc mộ, thì khói hương ngùn ngụt như cháy chung cư. Vậy mà sao gã vẫn chưa thấy không khí Tết nhỉ? Có người lại nói, không khí Tết ấy là khi ta thấy lòng mình rào rực trước sức sống hừng hực, mơn mởn của lá hoa, của vạn vật, của con người trong tiết trời mùa xuân. Cũng chả phải nốt, bởi gã cứ ra đường mà thấy gái xinh mơn mởn, hừng hực là y như rằng trong lòng gã lại rào rực. Dù là đang ở giữa mùa thu, mùa đông hay mùa hạ, chứ chẳng nhất thiết phải là vào tiết trời mùa xuân, lất phất, mưa phùn. Đến công ty, buồn đái quá, gã tạt luôn vào nhà vệ sinh. Gặp ông anh cùng phòng cũng đang đái. Gã hỏi, anh thấy không khí Tết chưa? Anh búng chim 5 phát, rèn rẹt kéo khóa. Với cái tay ấn nút xả, giọng buồn bã, chưa thấy gì cả em à. Đúng lúc đó thì ở bên ngoài, tiếng loa thông báo từ phòng kế toán vang lên ồn ào. Ai muốn ứng trước lương và thưởng để đi sắm Tết thì lên phòng kế toán lấy ngay nhá. Vậy là khắp các ngả đều nghe tiếng chân người rầm rập. Gã và ông anh cũng nhanh chóng ùa ra, hòa vào dòng người hân hoan ấy. Từ phòng kế toán đi ra với một cục tiền lương và thưởng Tết to đùng, dài dài cưng cứng cộm cộm trong túi quần. Gã thấy lòng mình rào rực đến lạ. Đi qua bãi tha ma, gã lâng lâng hít hà từng mảng khói hương trầm, thơm lừng bay ra từ ngôi mộ nhà ai mới chôn. Về tới con đường hai bên trồng toàn đào, gã ngửa mặt, mặc cho những cánh đào mềm mại mỏng manh, mang đầy sức sống của mùa xuân, đập thẳng vào mồm, vào mặt. Hôm nay, sao gã lại yêu đời thế chứ lị? Gã ngửi thấy không khí Tết thật rộn ràng, rồi nhẹ nhàng huýt sáo, giai điệu nhạc phẩm chưa có bao giờ đẹp như hôm nay. Ngày mùng 2 Tết trời hừng nắng, đến 5 giờ chiều, mấy thanh niên bày cỗ bàn ra đánh chén. Một anh nói, trời hôm nay uống bia được đấy. Từ hôm 30 đến nay toàn uống rượu, mệt lắm rồi. Mới uống được vài ba lon, tắt nắng, trời chuyển lạnh. Một anh ở trong nhà vệ sinh đi ra nói to, trời lạnh quá, chuyển sang uống rượu thôi. Mấy anh ngồi cùng mâm bảo, đang uống bia chuyển sang rượu dễ say lắm đấy. Anh này nói, tao mặc bọn bay uống bia, tao uống 4 lon, đi giải 3 lần rồi, tao chuyển sang rượu thôi. Không thì mệt chim tao lắm, tháo ra cha vào mái à. Sáng mùng 1 Tết, hai đứa cháu mừng tuổi ông nội. Đứa cháu gái đưa bao lì xì cho ông và chúc. Cháu chúc ông nội sống lâu 100 tuổi. Thằng cháu trai lắc đầu nói, ông bây giờ đã khó tính rồi, chúc ông sống lâu 100 tuổi.
ông Thành yêu quái mất thôi. Ông nội nhìn cháu đáp, mẹ cái thằng bố mày. Một anh chàng có tính sĩ diện, kinh tế thuộc lại trung bình khá, nhưng đi đâu cũng tỏ vẻ mình giàu có. Một hôm anh ta vào một quán bar, nhìn thấy một cô gái rất xinh đẹp, mặc đồ hiệu. Cô ta đang nhâm nhi ly cốc tai. Anh chàng tiến đến làm quen. Chào em. Dạ vâng, chào anh. Rồi anh ta liên thiên kể lể chuyện trên trời dưới đất. Cô gái ngồi im nghe. Một lúc sau, anh chàng nhìn thấy cô ta đeo một cái túi xách. Anh ta liền hỏi, em mua cái túi này bao nhiêu tiền? Anh muốn tặng em một cái đẹp hơn cái này. Dạ, em mua cái này hơn 100 triệu thôi ạ. Em rất vui khi được anh tặng cái túi khác. Nghe thấy vậy anh chàng toát mồ hôi, lẳng lặng đi ra khỏi quán. Cô gái nói với theo, tiền thì ít, lại đòi hít lờ thơm. Cách xử lý chu toàn. Một anh thất thểu đến cơ quan, anh bạn đồng nghiệp sốt sắng hỏi, ông làm sao mà có thái độ bức xúc thế kia? Ngập ngừng một lát, anh kia thở dài kể lể. Hôm qua đi làm về, tôi bắt gặp con vợ đang hùng hục này nọ với tay giám đốc của cô ấy trên đi văng trong phòng khách đấy. Nghe vậy anh bạn đồng nghiệp nổi sung. Thế ông có nện cho cái gã giám đốc kia một trận rồi đuổi ra khỏi nhà không? Đâu có được. Ông cũng biết vợ tôi là người kiếm tiền chính trong gia đình mà. Ừ nhỉ? Vậy ông phải nghĩ cách nào xử lý cho ổn thỏa chứ? Anh đồng nghiệp an ủi. Nghĩ mãi mà không có hướng xử lý. Cả hai người ngồi thừ ra, bỗng anh chàng kia đứng bật dậy reo lên. Ôi, tôi đã tìm được cách xử lý chu toàn rồi. Anh bạn đồng nghiệp mừng rỡ. Cách gì? Trình bày tôi nghe xem nào. Anh kia hổ hởi đáp. Tôi về, bán chiếc đi văng đi, cho khuất mắt. Sướng lắm anh ơi. Gần 9 giờ đêm, trời oi bức, căn phòng trọ tối om. Một đôi trai gái đang thì thào thở hổn hển, mồ hôi vã ra như tắm. Giọng của cô gái run run ngắt quãng. Anh đừng sờ vào đó nữa. Em dùng cả mình, sợ lắm. Đừng mà anh. Giọng người đàn ông khàn khàn thốt lên gấp gáp. Không sao đâu em. Gắng chút nữa thôi, sắp được rồi. Chịu khó giúp anh tí đi. Nàng nghiêng người run bắn, giọng lạc đi. Anh nhích lên một tí. Ấy, cẩn thận, kẻo nó tuột ra. Mà ít ra, anh cũng phải nhớ mang đồ bảo hiểm chứ. Lỡ có chuyện, thì em ăn nói làm sao với bố mẹ bạn bè đây? Tiếng người con trai dồn dập. Không sao đâu em, cứ để anh làm đi. Những chuyện như thế này, anh đã có kinh nghiệm rồi. Cô gái thốt lên. Ấy, đừng chạm vào đó anh, nguy hiểm lắm đấy. Chút xíu nữa thôi mà em. Sắp. Tiếng chàng nhỏ dần, chìm vào trong im lặng. Bỗng cô gái giật mình hét lên. Tuyệt quá, sướng lắm anh ơi. Tiếng vỗ tay cùng với giọng mừng rỡ của cô nàng vang lên. Có điện rồi, anh giỏi quá. Dỗ chồng. Dỗ đầu của chồng, cô vợ ghé vào ông thầy cúng mù ở đầu ngõ rồi hỏi. Dạ, thưa thầy, mai là dỗ chồng con ạ. Dỗ đầu thì cúng thứ gì được ạ? Thầy cúng mù rót nước cho cô rồi nói. Chồng con thích cái gì thì mai sửa soạn cúng thứ đó. À ra vậy, chồng con thích nhất cái... Ngày hôm sau, đến giờ, tắm rửa sạch sẽ, cô vợ lên ban thờ nằm chờ. Quá trưa, thầy cúng tới đầu ngõ đánh tiếng. Thế cô chuẩn bị xong chưa? Dạ, cỗ bàn tinh tươm, mời thầy vào cúng ạ. Thầy cúng cộc cộc cái gậy rồi lần đến ban thờ ở gian giữa. Hương trầm thơm nước mũi. Để xem cỗ bàn chuẩn bị đến đâu rồi. Thầy mò
mò trúng mông cô gái. Ôi trời, cái thủ lợn béo quá, con mẹ nó Thảo. Thầy lại mò tiếp, mò trúng cái. Ôi mẹ mày đoảng quá, thủ lợn cạo còn chưa kỹ, lông nhiều quá thế này. Thầy mò một chút nữa, thấy có nước. Ôi trời, rượu đổ mất rồi. Rượu mới nấu còn nóng hổi à. Sau thầy lại đưa tay lên mũi ngửi. Ôi, nước mắm đổ hết cả rồi. Không chịu nổi, cô gái mặt đỏ bừng. Dạ, con mời thầy vào nhà trong hưởng lộc ạ. Chiều hôm đó, thầy về muộn lắm. Vừa đi vừa lẩm bẩm. Cỗ to quá. Cho chân, ngày xưa khi sinh ra muôn loài, trời cho mỗi loài có một số lượng chân khác nhau. Ví như con rết có hàng nghìn chân, con rắn thì không có cái chân nào. Lúc ấy trời cho con trâu có 8 chân, con cò có 1 chân, con chó thì có 3 chân, và không cho người phụ nữ chân nào cả. Một hôm con trâu đang đi, gặp con cò nhảy 1 chân, trông rất vất vả. Trâu mới bảo, cò ơi, ta thấy ngươi chỉ có 1 chân, đi lại khó khăn quá, ta cho ngươi 1 chân đấy. Nhưng khi nào ngươi không dùng nữa, thì hãy cất cái chân mà ta cho đi nhá. Trâu lại đi, gặp chó, thấy chó chỉ có 3 chân như cái kiềng, đứng thì vững mà đi thì lại rất khó. Trâu cho chó 1 chân, Trâu cũng dặn chó rằng lúc nào không dùng tới thì hãy cất chiếc chân của Trâu đi. Vậy là chó có đủ 4 chân, Trâu vẫn còn hẳn 6 chân. Đi một lát, Trâu gặp một người phụ nữ không có chân nào cả, cứ lăn như sỏ dừa. Trâu mới bảo, ta sẽ cho ngươi 2 chân, để ngươi có thể đứng thẳng lên mà đi. Khi nào ngươi nằm mà không đi, thì hãy cất chiếc chân của ta cho đi nhé. Kể từ đó, khi con cò ngủ, nó co 1 chân của con trâu cho lên. Con chó khi đi đái, nó cũng đứng 3 chân, co 1 chân của con trâu cho lên. Còn người phụ nữ kia, khi ngủ với chồng, thì thường co cả 2 chân lên. Chuyện vui, vụ án giang giả. Tiếng gà gáy vang cả làng. Đầu tiên là con gà trống nhà Nghị Quế. Con gà này đẹp mã, lão Nghị quý nó lắm. Mỗi lần lão đem nó đi đá với các con gà khác ở trong làng, bao giờ nó cũng giật giải. Sau tiếng gáy của chú gà vô địch thì là tiếng gáy của con gà trống nhà lão Chánh Tổng Điếc cũng gáy theo. Rồi bọn gà trống trong làng rộ lên, có tiếng gáy khỏe khoắn, vang dội như tiếng kèn báo thức, nhưng cũng có tiếng gáy nghe eng ếch như ai đó cắt cổ của những chú gà mới dậy thì, tạo nên một bản hòa âm toàn là tiếng gà gáy. Người trong làng bắt đầu dậy, người ra đồng, kẻ đi chợ, đi làm, bọn trẻ con đến trường. Sức sống của làng như bùng dậy sau một đêm tĩnh mịch, nghỉ ngơi. Lão Chánh dậy sớm nhất nhà. Lão dậy sớm hơn cả mồ vợ. Lão diện đồ thể thao trẻ trung như thanh niên, đạp xe đến sân đình làng đánh cầu lông với lão Lý Tuét. Hai lão không ưa gì nhau, nhưng lại phối hợp với nhau rất ăn ý về cái khoản chơi cầu lông. Chánh điếc không thích đánh cặp với thằng Phèo hay thằng Pha. Bọn này vì thể thao thì ít mà chủ yếu gia đình ngắm những quả bưởi rung rinh của chị em thì nhiều. Lão vội vàng đi trước khi mồ vợ bước ra. Lão không phải sợ vợ, mà lão không muốn nghe những lời càm ràm ghen bóng ghen gió của con cá chấm khô đét nhà lão. Gió xuân hơi hẩy, nồng nàn, làm lão thấy hồn phơi phới như trai 20. Lão hít hà mùi thơm của mạ non xanh rì dưới ruộng. Hương hoa xoan ngọt ngào, phảng phất, chim chóc đủ loài hót véo von. Nhưng lão điếc nặng, chả thưởng thức được cung đàn mùa xuân tuyệt diệu ấy.
Chợt đằng xa, lão thấy thị hến đang đứng trên con đường bê tông hai bên cỏ xanh rì. Ngã rẽ ra sân đình, lão cũng mến thị hến. Thị ăn nói duyên dáng, dễ nghe lại xinh xắn. Mấy thằng nghêu sò ốc trong làng cũng mê thị tít thò lò, nhưng hình như cũng chả sơ múi được gì. Còn các lão Lý Tuét, Nghỉ Quế, Bá Kiến cũng chả thích. Giác ngô đầy nhưng thì chỉ cười rất tươi, chả thích lão nào. Mấy mụ vợ của các lão nghiến răng trèo trèo. Các ông mà dính vào cái con lẳng lơ ấy, gia đình tan nát có ngày. Lão có thấy hến lẳng lơ đâu, thì khôn khéo là đằng khác nữa chứ. Đến gần lão hỏi thị: "Cô hến đi đâu sớm mà diển ngất thế?" Thì hến òn èn trả lời. Lão hỏi thì khí thế thật, nhưng lão điếc nặng, lại thêm hến nhà ta điều đà, luyến láy. Khi trả lời nên lão nghe chữ được chữ mất, thành ra chả biết lão nghe ra cái gì mà mặt mày lão xanh dờn như tàu lá. Lão hoảng hồn hỏi lại: "Cái gì?" Hến nhà ta ngúng nguẩy đáp lại lão lấy lệ. Vừa lúc đó xe đã đến. Nàng ta leo lên xe đi luôn mà không nhìn thấy cái mắt chữ ớ, mồm chữ o của lão. Hôm ấy lão đánh cầu lông mà hồn vía để vào câu nói của thị hến lúc sáng sớm. Bị thua phải trả tiền cà phê cho cặp nghỉ hách, và thầy giáo thứ làm Lý Tuét gắt Tránh điếc về đến nhà, gặp mụ vợ chuẩn bị ra bãi hái dưa chuột. Lão kéo mụ vợ vào thì thầm: "Còn hến nó làm sao mà phải đi gắp răng ở trong cửa mình ra đấy bà." Vợ lão vốn ghét hến, mụ cũng quên luôn là chồng mình điếc, nghe ngóng câu được câu mất. Mụ khẳng định luôn: "Còn làm sao, lại thằng nào mất nết úp mặt vào đấy chứ gì." Sắp có kịch hay để xem đây. Lão gật gù. Quả thật mụ vợ lão thông minh và đoán sự vật như thánh. Bãi bồi đầu làng được người dân trong làng canh tác toàn rau củ quả sạch. Đấy là công của bác trưởng làng suốt ngày vận động bà con giữ hồn quê, trồng trọt bón phân, nói không với hóa chất, nên rau củ quả ở đây được giá vì sạch sẽ, an toàn cho người tiêu dùng. Bác lại còn lên tận thủ đô ký hợp đồng với các siêu thị về đầu ra, nên thu nhập của dân làng ngày càng khá ra. Mọi người xem bác như ân nhân. Buổi sáng hôm ấy, ngoài bãi màu của làng rôm rả bởi cái tin nóng hổi của con cá chấm khô đét nhà lão Tránh Điếc, thì nở cười khoái chí: "Ôi chồng các bác thế nào chứ cái lão phèo nhà em chắc không nằm trong danh sách úp mặt vào sông quê ấy đâu. Lão nhà em không có răng giả, mà em chơi với cái hến nên em biết. Nó không phải là người thế đâu." Mẹ đốp bác lại: "Cây hến nó không đến nỗi nào đâu bác ạ." Thì màu đội rổ dưa chuẩn bị lên chùa đỡ cho hến. "Chúng mày một ruột với nhau lại bênh nhau chứ gì. Không có lửa thì làm sao có khói." Vợ lão Tránh Điếc chắc như đinh đóng cột: "Lão Lý Tuét nhà em từ ngày gặp nạn đến giờ cứ ở nhà suốt. Vậy thì là ai nhỉ?" Vợ lão Lý Tuét băn khoăn. Các mụ vợ vừa hái dưa vừa đoán già đoán non, nhưng vẫn không tìm ra ai là tác giả của cái răng. Riêng vợ Nghị Quế thì không nói năng gì cả. Mụ đang nghi ngờ cho lão chồng, vì lão có một cái răng cửa là răng giả. Tối qua lão bảo sang nhà bá Kiến bàn chuyện cúng thành hoàng đầu năm. Mãi đâu đến 10 giờ khuya mới thấy trở về, người thì nồng nặc rượu bia. Sáng nay mụ ra bãi sớm nên không biết cái răng ấy có còn hay không. Dễ chừng lão chính là tác giả lắm lắm đây. Gần trưa, các bà vợ đã hái xong dưa để chiều cân cho siêu thị. Bà Nghị bước vào nhà, con dâu đã làm xong cơm trưa.
Bu rửa tay ăn cơm mà. Thế thầy mày đâu? Mụ không trả lời con dâu mà đưa mắt nhìn Lão Nghị. Dạ, thầy ở trong buồng đấy ạ. Để con mời thầy ra ăn cơm. Lão Nghị vừa ngồi xuống mâm, mụ đốp luôn. Thế cái răng giả của ông đâu? Ồ, cái bà này điên à? Tự nhiên lại hỏi cái răng để làm gì? Tôi hỏi, nó còn ở trong mồm ông không hả? Lão thấy mụ vợ cứ như con điên dở người. Lão chả muốn đôi co. Cầm bát cơm chuẩn bị ăn thì mụ vợ dằn xuống. Lão tức quá quát. Này, bà lại xồn xồn chuyện gì ở đâu thế hả? Lão quát vợ thế nào mà chiếc răng giả phọt ra văng vào bát canh chua cá quả thơm nức. Mấy đứa cháu mếu máo. Ôi, ai dám ăn nữa ông ơi? Món canh cá quả là món bọn trẻ thích. Chỉ có ngày nghỉ mẹ chúng mới có thời gian mà nấu cho các con. Là phận con dâu chẳng dám nói gì. Thằng con trai thì gắt. Thầy u thật là đến bữa ăn cũng cãi nhau. Vợ nghỉ quế với vớt cái răng trong bát canh ra, mỉm cười bảo. Có cái răng rơi vào mà chúng mày cũng làm quá lên thế. Ăn đi. Mụ lấy đũa gắp cá, chan nước canh rồi hụp soàn soạn. Đứa con dâu ngạc nhiên, lợm mồm nghĩ. Mọi lần mà bố chồng thế này là không yên với mẹ. Thế mà hôm nay lạ quá. Chỉ có mụ mới hiểu và nhè cả dạ. Mụ loại Lão Nghị ra khỏi danh sách lạc răng giả. Mặt trời lặn xuống phía tây của ngôi làng. Hến nhà ta bước xuống xe. Lịch sự chào anh lái xe, rồi thả những bước chân khoan thai đi về. Hến yêu mảnh đất này lắm. Nơi thì đã gào inh ỏi lên. Cất tiếng khóc đầu tiên bên vành nôi. Thì được những câu hát ru của bà, của mẹ nuôi. Thì khôn lớn nên vóc nên hình. Đồng xanh trái ngọt của mảnh đất làng đã thắm hồng da dẻ của Thị. Thị đưa mắt nhìn ánh hoàng hôn, dải bụi hoa, trên cỏ, trên lá, trên cây, hương thơm của các loài hoa, dại, rón rén tỏa đâu đây thơm nồng. Một mùi thơm rất riêng mà chỉ có nơi đây mới có. Bỗng chị Dậu từ triền đê lên gọi Hến. Mày đứng lại đấy, chị hỏi cái này. Dạ. Hến dừng lại đợi chị Dậu. Này, đi đâu về đấy hả? Em đi làm chương trình cho hội vật cả ngày. Có thật không đấy? Mày khai thật cho chị xem nào. Hến chả hiểu mô tê gì mới gắt với chị Dậu. Chị làm sao thế? Em dẫn chương trình cả ngày. Giờ mệt muốn chết về nghỉ ngơi, tắm táp cho khỏe cái xác. Chị lại gây gổ gì với em thế? Chị Dậu thẽ thọt. Thì chị xem mày như em gái, nên chị tin mày. Không đến mức như thế. Cả làng đang đồn ầm lên. Cả ngày nay mày đi gắp dị vật trong cửa mình ra. Mà dị vật là cái răng của thằng đàn ông nào đó. Hến ta phủng mang trợn mắt. Ôi, cái mồm thối nào, gắp lửa bỏ tay người thế. Em mà biết á, em chửi tổ tông họ hàng nhà nó ra cho nóng ruột đi chứ. Video em làm chương trình còn trong điện thoại đây này. Họ bảo sáng nay chính mày khai thế mà. Hến ngạc nhiên. Quái gở, em có điên đâu chứ. Rồi thì chợt nghĩ, sáng nay thì có gặp ai ngoài lão Chánh Điếc đâu. Mà thì có thù oán gì với lão đâu mà lão lại dựng chuyện. Thế là thì xăm xăm rẽ vào ngõ nhà lão hỏi cho ra ngô ra khoai. Nhưng đến ngõ thì lại chùn chân lại. Bây giờ mà vào nhà lão gặp mụ vợ đanh đá cá cày của lão lại thêm chuyện. Thì quay gót đến thẳng nhà bác trưởng làng. Thì vừa ấm ức vừa kể lể với bác trưởng. Bác nhấc điện thoại alo mấy phút sau lão Chánh Điếc có mặt để đối chứng. Thế sáng nay khi anh hỏi mày đi đâu, mày chả bảo là em đi gắp răng trong cửa mình ra là gì. Anh nghe ngạc nhiên, hỏi mày cái gì thì mày trả lời răng anh,
Là gì? Hến khóc không ra nước mắt. Rồi ạ, em bảo em đi làm chương trình hội vật ở cửa biển huyện mình. Bác hỏi cái gì? Em hỏi lại là Giang Anh. Nghĩa là sao anh? Em nói giọng miền Trung trêu anh tí thôi. Anh lại nghe ra cơ sự như thế. Bây giờ cả làng đồn lên cái tin thất thiệt. Em không biết. Anh làm thế nào? Lấy lại danh tiếng cho em đi. Lão tránh điếc biết lỗi. Bây giờ phải làm thế nào hả anh trưởng? Bác trưởng làng vừa cười như nắc nẻ vừa bảo. Gia đình, tao cắm cái loa cho chú mày. Tôi xin lỗi cô Hến và đính chính với cả làng. Cô Hến không đi lấy gì vật trong cửa mình, mà là đi dẫn chương trình hội vật dưới cửa biển huyện mình. Lão tránh tổng ái ngại, nhưng rồi cũng đồng ý. Thế cũng được. Nhưng Hến lại không chịu. Như thế chẳng khác nào đem em ra làm đề tài cho cả làng cười à. Đến mãi bây giờ bác trưởng làng vẫn chưa nghĩ ra được cách giải thích với dân làng về nỗi oan của thị Hến. Chán cơm thèm phở. Không biết từ bao giờ người Việt Nam mình dùng cặp từ cơm phở để nói về mối quan hệ gần như đối lập giữa vợ và bồ. Sự thật thì mình phải công nhận lối ví von đó quá hay, quá chuẩn. Ông chồng chán cơm thèm phở nên thủ thỉ với vợ. Ăn mãi cơm nhà ngán tận hông, thèm sau tô phở quán bên sông. Phở ngon đậm chất nhiều dinh dưỡng. Xin phép bà tôi thử được không? Bà vợ nghe xong liền hiểu ý chồng. Hơi tức tối nhưng vẫn thủ thỉ lại với chồng rằng cơm nhà còn dẻo trong nồi điện, phở chỉ thơm tho mùi viễn vông. Bổ dưỡng gì đâu toàn bột ngọt. Cơm mình chất lượng lắm nghe ông. Ông chồng tiếp tục nài nỉ vợ. Nhưng lần này có vẻ kiên quyết hơn. Cơm nhà lạt lẽo chẳng say nồng, phở đấy dẻo dai đúng ý ông. Thôi cứ để tôi qua nếm thử. Một tô chỉ tốn có vài đồng. Bà vợ lần này tức giận ra mặt, nên gằn giọng kiên quyết lại với chồng. Phở nấu giò heo chừa cảo lông. Ăn vào bệnh chết đó nghe ông. Ham chi của lạ, mắc vào ếch. Chỉ có cơm nhà, bảo đảm không? Ông chồng thấy khuyên vợ mãi không có áp phê, nên lớn tiếng hơn thua. Nói mãi mà bà chưa chịu thông. Tôi qua nếm thử chút cay nồng, rồi mai khi đói dùng cơm lại. Thổi lửa chung cơm tình vợ chồng. Bà vợ lần này đã bốc hỏa thật sự. Cơn hoạn thư đã lên đến đỉnh điểm. Cơm nhà có chán cũng phải ăn. Đừng có mon men phở với nồng. Cơm lạt thì bà thêm mắm muối. Phở kia béo ngọt cũng là không. Cha hàng xóm nhà bên nghe được cuộc tranh luận nãy giờ vội hô sang. Kể cận bên nhà tôi đứng trông, mong rằng nếm thử cơm nhà ông. Ông chê thì để tôi vài chén. Tôi nếm thử xem có ngọt không. Bà vợ cha hàng xóm nghe thế cũng lên tiếng nói với chồng mình. Cơm khét nhà người kể chi ông. Nhà mình có thiếu cháo cơm không? Chớ mà ăn vùng coi chừng đấy. Bà biết thì roi đánh tét mông. Ông chồng lúc này nghe cũng bực nhưng lên tiếng. Cơm khét cơm khê cũng kể ông. Đứa nào bước tới chết nghe không? Chưa ăn ông để dành khi đói. Đừng tưởng ông đây hết mặn nồng. Bà vợ được thế nên hù dọa chồng. Sáng dạ ra chưa cái bụng ông? Cơm mình lắm kẻ vẫn đang trông. Cơm nhà thơm phức ra ngoài ngõ. Để hở trộm vào dinh mất không? Ông chồng lúc này đã xuống nước. Âu yếm vợ miệng thì nói ngon ngọt. Tôi hết thèm rồi phở với nồng. Cơm mình đậm chất để cho ông. Từ đây dùng mãi tới bạc đầu. Tôi thử bà thôi có biết không? Bất ngờ, nàng lấy chồng cũng được 5 năm rồi. Chồng nàng tuy không thuộc típ người phong độ đẹp trai như nàng từng ao ước, nhưng bù lại là cái đức tính cần cù chịu khó.
Lúc hẹn hò yêu đương cũng ga lăng các kiểu con đà điểu. Hầu như tuần nào cũng rủ người yêu đi ăn uống. Rồi các ngày lễ thì cứ gọi là hoa, quà không sót ngày nào. Ấy thế mà từ ngày cưới nhau là cái tiêu chuẩn này coi như mất hẳn. Chả lẽ đàn ông lại ích kỷ thế à? Họ chỉ lãng mạn khi yêu thôi sao? Khi cưới rồi, sở hữu được rồi thì lại bơ luôn ư? Cũng không phải. Như bọn con hoa con hồng cùng cơ quan còn khoe quà Valentine sớm của chồng vài ngày trước rồi ý chứ. Tối qua nàng cũng vờ đánh tiếng. Hôm nay thứ hai, còn ngày Tây là ngày mấy rồi anh nhỉ? Vẫn dán mắt vào điện thoại, chồng nàng bảo 13 rồi, mai là 14 tháng 2, chả lẽ em quên sao? Ôi, nàng thầm nghĩ, thế là vẫn nhớ đó chứ. Chắc nhắc đến thế rồi mà ngày mai không có gì thì chết với bà. Thực ra nàng cũng có đòi hỏi gì nhiều đâu. Chỉ là bó hoa với món quà nho nhỏ ý nghĩa là được rồi. Chiều 4 giờ bỗng dưng có điện thoại. Alo em đấy à? Hôm nay em về sớm không? Thì vẫn vậy 5 giờ anh à? Chờ anh về nha. Cúp máy xong nàng vỗ đét vào đùi một cái. Có thế chứ. Đúng là có nhắc có khác. Nàng xếp lại một số giấy tờ trước khi về nhà và nhẹ nhàng cất tiếng hát với vẻ mặt tươi rói lạ thường. Đang tỉa tót lại khuôn mặt thì bỗng nghe tiếng xe máy. Nàng hồi hộp ngó ra sân. Chồng nàng đi vào nhưng vẫn không thấy cái hộp nào cả. Cũng chẳng thấy hoa. Một thoáng chưng hửng ngơ ngác. Em chuẩn bị đi. Chồng nàng vừa lên tiếng trong khi vừa đặt cái cặp vào ngăn tủ. Hôm nay vợ chồng mình đi ăn nhé. Dạ. Nàng như vỡ òa, miệng chúm chím thầm nghĩ. Biết ngay mà. Chắc là lại đặt sẵn hoa và quà ở ngoài nhà hàng rồi chứ gì. Định tạo bất ngờ cơ đấy. Để xem chả chuẩn bị không gian ở nhà có giống cái hồi đang yêu không nữa. Đi khỏi nhà được khoảng 500 mét, bỗng anh dừng trước một xe hủ tiếu gõ. Ngồi xuống đây em. Là sao? Đằng nào vào đó mình cũng ăn mà. Thì ăn ở đây rồi bụng dạ đâu nữa mà ăn. Thì mình đi ăn ở đây mà chứ ăn ở đâu nữa. Hả? Anh có coi em là vợ anh nữa không? Hôm nay là ngày 14 tháng 2 đó nha. Thì anh biết mà. Thế sao lại đi ăn ở đây? À, ý em là đi nhà hàng y như hồi mình chưa cưới hả? Hồi đó lương anh 8 triệu, được xài cả 8 triệu. Còn bây giờ lương anh 10 triệu, nhưng đưa cho em 9 triệu rồi. Anh còn có 1 triệu, mà tháng rồi đen cái là dính 2 cái đám cưới, hết 900k. Cả tháng qua uống cà phê của thằng bạn, nên hôm qua cũng phải bao nó một chầu hết 50k đấy. Giờ tiền chỉ đủ vào đây thôi em ơi. Làm chuyện ấy em cũng thấy bình thường. Giống như khi đói thì mình ăn, khát thì mình uống. Đó là một nhu cầu chính đáng của con người. Đúng ra thì em đã biết làm chuyện ấy một mình từ lúc 13 tuổi cơ. Nhưng hồi đó em còn vùng về lắm. Dụng cụ cầm chưa quen tay, lại không biết cách xoay trở sao cho điều nghệ, nên chẳng thấy đã chút xíu nào. Ngược lại còn cảm thấy đau và rát kinh khủng. Qua 3 năm thực hành, thường xuyên và liên tục, đến nay em đã thu thập được những kinh nghiệm và bí quyết thần sầu, giúp cho việc tự sướng của em luôn đạt đến đỉnh. Em nghĩ điều quan trọng trước tiên là phải biết tuyển lựa công cụ cho phù hợp với cái lỗ ấy của mình. Thị trường thì có rất nhiều chủng loại, cái thì bằng nhựa, cái bằng kim loại, có cái một đầu, cái thì hai đầu, có cái ở đầu thật mịn hoặc có lông tua vân vân. Em thích nhất là xài loại có lông tua, thứ này độc đáo và phê ác chiến luôn. Em cảm thấy mình phù hợp và đê mê với loại nào thì nên mua cả hộp về mà xài dần. Tránh dùng đi dùng lại một cái nhiều lần, vừa mất vệ sinh, vừa dễ gây nhiễm trùng khi bị chảy xước. Cũng xin lưu ý một điều, nếu đồ chơi lỡ hết trong lúc đang ngứa,
hoặc cảm thấy có nước trong ấy, có thể dùng ngón tay đưa vào để giải quyết tạm. Tuyệt đối không dùng bút bi hay bất cứ vật cứng nào thay thế, vì nó có thể gây ra những tổn thương niêm mạc hoặc làm rách màng, chảy máu là héo hon đời con gái. Chỉ khi cảm thấy ngứa quá, chịu không nổi, con gái mới phải làm chuyện ấy, chứ không như bọn đàn ông. Thích là có thể làm bất cứ lúc nào, thậm chí chui vào tiệm trả tiền để được sướng phủ phê. Con gái cũng không thể làm chuyện ấy ở chỗ đông người do rất khó coi, gây phản cảm với người bắt gặp và bị đánh giá thấp về mặt nhân cách. Thích hợp nhất là tìm một chỗ vắng vẻ và yên tĩnh, ở nhà thì càng tốt. Cũng có thể rủ thêm bạn thân nếu cô ấy cũng thèm được sướng như mình. Hai người có thể giúp nhau ngoáy qua ngoáy lại, nhưng một mình vẫn tốt hơn vì em có thể ngoáy theo ý của riêng mình. Theo em, nên chọn lúc vừa tắm xong rồi xử luôn tại chỗ, bảo đảm lên đến tận cửa thiên đường. Đầu tiên em sẽ dùng tay vén cho cái lỗ ấy thật thông thoáng, dễ đưa dụng cụ vào. Với ai cạo chọc thì không cần phải làm điều này. Sẽ rất khó chịu khi để vướng vài sợi làm cản trở công việc. Một chiếc gương soi sẽ làm cho chuyện ấy thêm phần hấp dẫn. Em sẽ ngắm gương mặt đờ đẫn phê phê của mình. Trong ấy đồng thời cũng dễ dàng theo dõi để lèo lái đồ chơi hơn. Khi bắt đầu đưa cái đó tiến vào vùng nhạy cảm, em sẽ đưa nó thật chậm chậm và từ từ, đừng hấp tấp, lùi thẳng một lèo. Nó chẳng đem lại khoái cảm gì cả, mà còn làm thủng hoặc rách cái màng mỏng quý giá nếu như không thắng lại kịp. Sau khi đã già kỹ vào ngoài, em sẽ đưa nhẹ nhàng vào trong tí nữa. Cái đầu lông tua chạm vào tới đâu là em thấy tê liền ngay đến đó. Giai đoạn này, em có thể ngoáy tròn hoặc xe dụng cụ theo đường ốc xoắn. Cũng có thể vừa xe, vừa rút ra thụt vào để nước trong ấy chảy ra ngoài. Em sẽ cảm thấy dòng nước ấm lan từ từ, rồi em hơi ngả đầu một tí. Hai mắt nhắm nghiền lại. Ôi, cái cảm giác thật đê mê, thật không gì tả nổi. Em lại tiếp tục dấn sâu thêm tí nữa, xoay tí nữa. Kèm theo đó, em có thể hít hà, suýt xoa, tặc lưỡi, rên hư hử, hay im lặng mà thả hồn mình lên tận cung trăng. Khi cảm thấy mình đã lên tới đỉnh rồi, em sẽ nhẹ nhẹ rút đồ chơi và dùng lòng bàn tay xoa xoa vào bên ngoài của cái lỗ. Thật là phê, không thể nào chịu được. Nhiều lúc không kìm nén nổi sự hưng phấn, em đã hét toáng lên. Ôi giời làng nước ơi, ngoáy lỗ tai sao mà sướng thế. Bàn về Tiếu Lâm. Tiếu Lâm gần như là thể loại chuyện cười, truyền miệng. Không ai rõ người nào đầu tiên đã kể câu chuyện đó, và ai là người cuối cùng đã kể chuyện này. Phần lớn là tam sao thất bản, nhưng nội dung gây cười hầu như không thay đổi là mấy. Kể cả người biết rồi, nghe người khác kể lại, cũng vẫn cười thích thú mà không thấy nhàm. Tỉ như hai câu thơ ai cũng biết này. Liên hoan có một nải chuồi, ra về em nhớ cái bờ hôm nay. Mọi người đang buồn mà đọc lên thì đảm bảo ai cũng cười vui vẻ ngay. Một anh chàng thấy cô gái trông dễ coi, có vẻ hiền. Anh ta mở lời trêu. Em thân yêu, mặt em như cái niêu. Không ngờ cô gái cũng chẳng vừa, trả lời ngay. Anh thân ái, mặt anh như cái. Mới nói đến đó thì anh kia đỏ mặt tức tối ngắt lời nói to như dọa. Như gì, như cái gì hả? Cô gái chẳng sợ hãi, còn tủm tỉm cười trả lời. Như con gái, chứ không phải cái gì mà anh nghĩ đâu nha. Anh kia sượng mặt, vội bỏ đi. Ấp trứng
Có một anh chàng nọ, nhà rất nghèo, nghèo đến nỗi không có cái quần để mặc. Nhà bên lại có một cô gái rất đẹp, ngày ngày để ý tới anh ta. Một hôm cô nàng quyết định qua nhà để làm quen. Vì không có quần mặc nên anh ta không dám tiếp. Nhưng cô gái cứ một mực đòi gặp anh. Cuối cùng anh đồng ý nhưng lại chui vào một cái lu và chỉ ló cái đầu ra để trò chuyện. Cô gái thấy lạ mới hỏi: "Anh làm gì ở trong đó vậy?" Chàng trai lúng túng ấp úng: "À, anh đang ấp trứng." Cô gái thắc mắc: "Trứng gì?" Chàng trai nhanh miệng nói đại là: "Trứng voi." Cô gái nghe thấy trứng voi, liền muốn xem cho biết. Cô ta xin anh chàng cho mình xem trứng voi. Vừa mở lời xin, cô ta cũng tiện tay thò ngay vào trong cái lu, nhanh đến nỗi anh chàng chẳng ngăn kịp lại được. Cô gái liền reo lên: "Ôi, anh ơi, trứng đã nở thành voi con rồi. Em sờ thấy cái voi." Dân và quan. Hắn vừa về tới nhà, mồ vợ hắn đã loe toe: "Ông ra xã nhận tiền đi." "Tiền gì?" "Thì tiền Covid đó." Hắn nhăn mặt: "Sao mụ không đi nhận lại còn chờ tôi? Mụ biết tôi không ưa gì những chốn đó mà." Mụ vợ hắn cười loe xoe: "Biết thế, nhưng tôi còn bận. Hơn nữa hết rượu rồi. Nhận tiền xong ông qua hàng cô Khánh mua luôn thẻ đi." Hắn lào bào rồi cũng cầm sổ hộ nghèo đi ra trụ sở. Tới nơi, hắn thấy mọi người đang ngồi nghe ông chủ tịch xã nói chuyện. Hắn nhìn lên bàn nơi cán bộ chính sách đang ngồi. Giấy tờ của các hộ đã xếp thứ tự ngay ngắn. Hắn chào mọi người, rồi không hiểu sao hắn nhếch nụ cười. Hắn đi tới bàn, làm như không ai biết hắn nhanh tay đổi sổ của mình. Hắn không ngờ hắn nhanh tay như vậy, vẫn không qua được cặp mắt của vị quan chức. Ông trưởng công an xã làm nhiệm vụ trật tự, lại nắm lấy tay hắn. "Hừ, tôi không ngờ anh cũng gian như vậy đấy." Hắn cười xòe nói: "Dân mà ông." Ông ta quắc mắt nhìn hắn: "Dân thì sao? Nếu người nào cũng như anh thì chúng tôi làm việc làm sao được?" Hắn cười nói: "Tôi làm theo lời cha ông từng nói mà ông." Ông ta liền hỏi: "Nói gì? Có ông cha nào lại dạy sự gian lận hay không?" "À, ông cha ta không dạy, nhưng có câu dân thì gian, quan thì tham. Tôi không làm quan như các ông được nên..." Ông ta liền quát: Nên cái gì?" Hắn ấp úng: Nên không tham được, chỉ gian một tí thôi." Nói xong, hắn quay xuống ghế ngồi chờ. Trên môi hắn lại nhếch một nụ cười. Vẫn còn may, một lần nọ hai người nông dân từ vùng sâu vùng xa lần đầu tiên ra tỉnh. Cả hai đến một quán giải khát nọ. Họ nhìn thấy hai tấm biển có ghi bán sữa tươi và bán bia tươi. Sau khi hai người thảo luận, họ đều chọn sữa tươi. Ngay lập tức, người đàn bà từ sau rèm cửa bước ra mang theo hai chiếc cốc. Bà ta liền vạch áo và chỉ một loáng là hai cốc đã đầy tràn. Hai anh chàng nông dân vô cùng kinh ngạc. Một người vừa nhâm nhi cốc sữa vừa lẩm bẩm: "Đến bây giờ tôi mới biết sữa tươi là như thế nào đấy." Ngẫm nghĩ một lát, người kia nói: "Cũng may là hồi lúc nãy ta không chọn bia tươi nhỉ." Sao im lặng thế? Cuối năm hội bạn lâu ngày không gặp nhau. Tổ chức một buổi gặp mặt tại một nhà hàng sang trọng. Mọi người cứ tíu tít hỏi thăm nhau về công việc, cuộc sống. Hầu như bọn họ đều khoe chức tước, địa vị, lương lậu. Duy chỉ có một người ngồi ở một góc trầm tư, phì phèo điếu thuốc, không nói năng gì. Sau một hồi tranh nhau khoe khoang, hội bạn mới quay lại hỏi người kia: "Thế nào, ông bạn, công việc của ông ra sao? Sao cứ im lặng thế?" "À, tôi làm giám đốc công ty dịch vụ tang lễ. Các ông bà đây nếu có nhu cầu thì đến để tôi làm miễn phí cho,
Mà nhớ phải là trong lúc tôi còn đang làm giám đốc đấy nhá. Chuyện ông táo và chai rượu. 5 giờ sáng chị đã dậy nấu nướng. Hôm nay là ngày tiễn ông Công ông táo về trời. Bếp từ bắt đầu hoạt động, nồi canh sôi sùng sục, con gà luộc đã chín, món lòng xào dưa thơm nước mũi, làm cho ông táo đang ngồi chồm hổm chờ ăn cũng phải nhỏ nước dãi. Sau vài tiếng đồng hồ làm việc cật lực, mâm cỗ đã hoàn tất. Thịt gà luộc vàng ươm, nem rán giòn, lòng xào dưa, canh tôm, thêm bánh chưng và giò lụa cắt khoanh. Chị khề nề bưng lên bàn thờ và thắp hương khấn cầu cho năm sau bếp nhà luôn đầy. Sau khi tàn hương, chị hóa vàng con cá chép béo núc ních mua hôm qua ở Hàng Mã. Chị tin tưởng rằng với phương tiện giao thông xịn sò như thế thì ông Công ông Táo sẽ rất hài lòng. Sau khi cùng cả nhà hưởng lộc của thần bếp, chị khoan khoái nằm tưởng tượng lại mâm cỗ với tấm lòng thành của mình. Bỗng chị thất thần khi nhìn thấy chai rượu trong góc tủ. Thôi bỏ vu rồi, quên mất không cúng rượu rồi. Chị thầm xin lỗi và cầu khẩn để các ngài thông cảm, bỏ qua cho, và vẫn xin phúc đức từ Ngọc Hoàng. Với bản tính nghi ngờ của mình, chị cứ thi thoảng nhìn cái bếp từ xem nó có co lại hay không. Ông Táo chén một bữa no nê, hài lòng lắm. Ngồi trên con cá chép béo tốt, ông vù vù phóng lên thiên đình. Dọc đường ông gặp thần bếp nhà ông Lanh là hàng xóm vừa nhún nhảy trên lưng con cá chép gầy nhom, vừa hát ông ổng. Khi được hỏi thì ông kia khoe vừa mới uống một chai whisky Chivas 0,7 xịn. Ông Táo nhà chỉ sực nhớ rằng mình bữa nay không được uống rượu. Nỗi tức giận bắt đầu trào lên. Ông định quay đầu cá chép trở về. Ta sẽ cho nó một bài học. Tủ lạnh nhà nó sẽ co rúm lại. Bếp từ nhà nó sẽ mất điện thường xuyên. Coi thường ta đến thế là cùng. Đến như nhà hàng xóm nghèo khó như thế mà thần bếp nhà nó cũng có rượu để uống. Huống hồ. Mải nghĩ vì tức giận, bỗng ngài nghe thấy tiếng còi ú ù phát ra từ con cá chép và đèn đỏ xanh nháy như điên. Hóa ra đó là con cá chép cảnh sát, thần cảnh sát đo nồng độ cồn của các thần bếp. Ông hàng xóm thổi một tí vào máy đo cồn. Mặt máy đỏ lựng như vừa làm xong chai rượu, liền bị giữ lại và chịu phạt một chân kiềng. Đến lượt mình, thần thổi một hơi dài, máy vẫn xanh lè. Thần cảnh sát phẩy tay cho đi qua, hú hồn. Ở địa giới, cái bếp từ nhà chị từ từ duỗi thẳng chân ra. Vô dụng. Hôm nay tôi được hắn mời sang nhà uống chén rượu nhạt, mừng cho thằng con của hắn vừa đi du học về. Khi đang ngồi trò chuyện thì Lão vào. Lão là anh trai của hắn, nhưng khác với hắn là cán bộ lãnh đạo về hưu, nhà cao cửa rộng, con cái đề huề. Còn Lão đi lính rồi bị thương trong trận chiến ở thành cổ Quảng Trị. Một mảnh đạn đang nằm trong đầu của Lão. Từ đó trở đi, tính Lão trở nên gàn gàn dở dở. Không vợ không con, ở trong một túp lều gần nơi cổng trọ. Hôm nay có tiệc vui nên Lão cũng được mời tới. Lão lại ngồi bên tôi, tu một ngụm rượu. Lão khà một cái rồi quay sang tôi. Lão nói: Này ông, trên đời này có cái gì có thể sai khiến mình mà mình không cưỡng lại được không? Tôi bảo: Quên thế. Lão cười khà khà bảo: Sai bét rồi, chỉ có rượu thôi ông ơi. Tôi đây, mấy thằng cha cán bộ nói gì tôi có thèm nghe đâu. Nhưng nó... Nói rồi Lão lại làm một chén, rồi lại nói tiếp.
Nó khiến tôi xuống mương là tôi phải xuống. Nó bảo tôi chui vào bụi nằm là tôi phải vào bụi nằm. Cho nên chỉ có nó là sai khiến tôi được thôi. Lại làm một ly nữa, lão lại nói. Còn thế hệ của ta thì thằng nào vô học, thằng đó có tài. Còn những thằng có học toàn là thằng vô dụng. Tôi nhìn lão ngạc nhiên hỏi, thế là thế nào? Lão nhếch một nụ cười rồi bảo, ông nhìn bản thân ông đi rồi biết. Ông cũng có học đó, mà có là cái quái gì đâu. Còn như thằng chú nhà tôi đây, tuy không phải là vô học, nhưng nó đã học hết cấp 1 đâu. Thế mà làm này làm nọ, trèo lên đầu lên cổ người khác đó. Nó không có tài là gì, mà cũng không phải có mình nó đâu. Đa số quan lại bây giờ là vậy mà. Lại làm một ly nữa, lão này nói tiếp. Còn thế hệ như thằng cu này thì vô dụng toàn tập. Tôi cười bảo, lão nói sai rồi. Bọn trẻ bây giờ học rộng tài cao lắm ông ơi. Lão xì một cái rồi bảo, ôi tài cán gì, thạc sĩ, tiến sĩ nhăn nhản ra. Làm được cái quái gì đâu, cuối cùng cũng theo đuôi mấy thằng vô học, để cho nó sai khiến thôi. Còn tốt nghiệp đại học xong, không có việc làm, chạy xe lai, lông nhông ngoài đường. Nghe lão nói tới đây, tôi thấy mà ngao ngán. Một xã hội mà người có học chỉ là một lũ vô dụng trong con mắt của một lão gàn. Ngày mai, vay của bạn một số tiền để kinh doanh vài mặt hàng. Do tình hình dịch giá nên hàng họ ế ẩm, mãi không bán được. Cho anh bạn vay cũng khá lâu rồi, nên hôm nay anh ta mới đến hỏi lấy số tiền trên. Anh ta hỏi, thế số tiền bạn vay của mình cũng khá lâu rồi đấy. Hôm nay tớ đến hỏi cậu trả mình số tiền trên nhá. Anh kia thật tình là không có tiền nữa, mới gãi đầu gãi tai, một lúc sau mới trả lời. Dạo này hàng họ ế ẩm quá, không bán được tí nào cả. Ngày mai tớ gom tiền trả cho cậu nhá. Ừ, thế thì ngày mai vậy. Hôm sau anh ta lại đến, anh bạn kia lại bảo, ngày mai. Hôm sau nữa, cũng lại ngày mai. Kéo dài hơn tháng sau mới trả được cho bạn. Lấy vợ miền Trung. Mình lấy vợ cũng thật bất ngờ. Khi đó đang ở lính, đóng quân gần sân bay Đà Nẵng. Ngày đó thuộc Quảng Nam Đà Nẵng. Với bản tính sôi nổi, lại có chút gọi là khiếu ăn nói, nên được bầu làm bí thư đoàn. Do vậy, hay được đi giao lưu trong các hoạt động kết nghĩa với các chi đoàn trên địa bàn. Nhất là cái khoản văn nghệ thì vui phải biết. Hồi ấy, nàng đang học trường trung cấp sư phạm, hát thì dở ẹc, nhưng chẳng hiểu sao lại có tên trong đội văn nghệ để biểu diễn phục vụ trung thu ở một xã miền núi cùng đơn vị mình. Thế là tối nào cũng như tối nào, cả hai đội đều tập múa hát, khi thì ở trường, khi thì ở trong đơn vị. Khỏi phải nói, khi trai tân gái tơ gặp nhau thì cứ gọi là như rồng gặp chấm đen. Các chàng nàng chẳng tưởng gì đến công việc, học hành mà chỉ mong đến tối để tập văn nghệ thì ít, cơ bản tán nhau thì nhiều. Ngay lần đầu mình cũng ngắm được nàng, có thân hình tuy hơi béo, nhưng được cái khuôn mặt thì tròn tròn xinh xinh. Đặc biệt là có cái nốt ruồi nhỏ xíu ở bên mép, mà các cụ gọi là nốt ruồi duyên. Nàng hay mặc quả quần disco màu xanh và cái áo phông đỏ ôm sát bộ bưởi to gần bằng bưởi Đoan Hùng. Nhìn rất bắt mắt, đặc biệt hơn cả là đôi tông Lào rất sành điệu. Đấy, có lẽ thằng gầy nào cũng thích gái béo thì phải. Không biết do trời xui đất khiến thế nào mà ngay từ buổi đầu, khi bốn mắt chạm nhau, thì nàng nhìn tôi cũng có vẻ bối rối. Dĩ nhiên, chưa kịp kết thúc đợt tập văn nghệ, tôi và nàng đã chính thức yêu nhau.
Gần nàng tôi mới phát hiện nàng rất ít nói. Thi thoảng tôi hỏi thì nàng phải nghĩ một lúc mới nói được, khiến mình càng yêu. Thành thử tối ngồi bên nhau chủ yếu là mình nói. Mình kể nàng nghe là mình tuy nhà quê nhưng là ngoài thành Hà Nội. Thấy nói ở Hà Nội nàng thích lắm nên nói em em cũng ở thành phố. Em ở thành phố nào vậy? Dạ, gần Thị Chén, núi Thèn, khu Tôm Râu. Về sau mới biết là gần thị trấn Núi Thành, khu Tam Giang. Ôi đau hết cả ruột. Cũng chưa hiểu về địa lý tỉnh Quảng Nam Đà Nẵng cho lắm. Nên mình chỉ nghi nghi sao trong này lại có những cái địa danh cái tên kỳ quặc đến như thế. Mà không dám hỏi lại. Tuy ít nói nhưng được cái nàng hay viết thư. Trong thư nàng kể rất tường tận. Bố nàng tuy kéo chài nhưng ngày xưa học giỏi lắm. Thị trấn nhà nàng bán nhiều hải sản, con tôm to bằng bắp chuối. Có cả những con cá trầu to hơn cái chày giá cua. Còn nàng thì mong sau này đem kiến thức về Hà Nội để dạy cho các cháu. Chứ ở trong này nàng không thích. Một buổi chiều, mình đang gác cổng thì thấy nàng đi xe đạp đến. Gặp mình, nàng nhìn có vẻ rất đáng trách. Đến bên vòng gác, nàng đưa cho bức thư, hai mắt ngân ngấn nước. Nàng nói thật chậm, kệ anh, 2 tháng rồi đấy. Nói xong, nàng nguôi nguẩy quay đít lên xe phóng thẳng. Phải cách vài trăm mét mới thấy nàng quay cổ nhìn lại. Có lẽ xem ý mình thế nào, rồi đi luôn. Ôi lạ quá, mình vội mở thư ra xem, thì nàng báo tin, em đã có thai 2 tháng rồi. Chắc là tại cái hôm diễn văn nghệ xong, lúc về anh ôm em ở chỗ gốc cây. Em đã bảo đừng rồi mà. Thế mà anh cứ đè làm em nằm xuống. Bây giờ anh tính sao thì tính đi. Bố em mà biết thì em chỉ có nước trôi sông thôi. Cuối cùng nàng kết luận, anh không cưới, em sẽ vào báo cáo đơn vị. Đọc thư xong, mình thấy hơi choáng. Vì tuy yêu nhau nhưng có mấy khi nàng cho làm ăn gì đâu. Ngoài vài lần nắn bóp trộm ở bên ngoài, đâu có khi nào xâm phập vòng cấm đâu chứ. Mà nàng nói vậy nhỉ? Mỗi hôm hội diễn xong, vui quá lợi dụng lúc có tí men. Mình mạnh dạn đè nàng ra mà hôn lấy hôn để ở gốc cây dừa gần nhà vệ sinh. Mới thò được cái tay vào trong thì bị cấu một phát đau chết điếng. Có thế thôi, chứ đã làm gì nữa đâu nhỉ? Hay hôm ấy có làm mà mình say nên không nhớ. Ngày hôm sau mình xin phép đơn vị sang gặp nàng gấp. Không thì nhớ nàng vào báo cáo đơn vị thì chết. Mình lại đang là đối tượng chuẩn bị kết nạp đảng. Vớ vẩn lại vi phạm vấn đề đoàn kết dân quân thì coi như xong. Nó tới thẳng nhà mày. Một anh chàng ló đầu vào tiệm tóc và hỏi, bao lâu nữa tôi mới được cắt tóc vậy? Người thợ cắt tóc nhìn quanh cửa hàng đầy khách và nói, dạ khoảng 2 giờ nữa ạ. Anh chàng đó liền bỏ đi. Vài ngày sau, cũng chính anh chàng đó thò đầu vào cửa và hỏi, bao lâu nữa tôi mới được cắt tóc đây? Người thợ cắt tóc nhìn xung quanh tiệm và bảo, khoảng 3 giờ. Anh chàng lại bỏ đi. Một tuần sau, cũng chính anh chàng đó thò đầu vào cửa hàng và hỏi, bao lâu nữa thì tôi có thể cắt tóc đây? Người thợ cắt tóc nhìn quanh tiệm và nói, khoảng 1 tiếng rưỡi nữa nha. Anh chàng lại bỏ đi. Người thợ cắt tóc quay sang người bạn đang chờ hớt tóc của mình và bảo, Bob này, giúp tao một việc có được không? Hắn cứ liên tục hỏi phải đợi bao lâu để được cắt tóc, nhưng hắn ta không bao giờ quay lại. Hãy theo dõi hắn ta và xem hắn ta đi đâu. Một lúc sau, Bob quay lại tiệm cười ha hả. Người thợ cắt tóc hỏi, vậy sau khi hỏi hắn ta đã đi đâu? Bob nhìn lên, cười nước mắt nước miếng giàn giụa và bảo, hắn tới thẳng nhà mày.
Đáng trí. Ở một trường học nọ, có một cậu học sinh hay bị cô chủ nhiệm phê bình vì đáng trí hay quên không chào các thầy cô giáo khác trong trường. Cậu cố gắng nhớ lời cô dặn lắm, nhưng vẫn lúc nhớ lúc không. Trường lâu không được sửa chữa, nên các lớp học trông rất cũ kỹ và tồi tàn. Khu vệ sinh chung của nhà trường thì cửa già hỏng hết cả, chống huếch chống hoác, chả còn cái cửa nào. Một lần cậu học trò đáng trí ấy đi nhầm vào khu nhà vệ sinh nữ. Cậu thấy cô hiệu trưởng đang giải quyết nỗi buồn. Cậu vội bước qua. Đi được mấy bước, chợt nhớ mình vừa bị cô chủ nhiệm phê bình là không chịu chào hỏi các thầy cô khác. Cậu liền quay ngay lại, nhìn thẳng vào cô và đứng nghiêm chào. Em chào cô hiệu trưởng ạ. Trọng trách của thư ký. Bị bệnh phải nằm viện, cô thư ký rất sốt ruột về trọng trách của mình. Hôm đồng nghiệp đến thăm, cô lo lắng hỏi, ôi em phải nằm viện thế này. Việc ở công ty thế nào rồi hả chị? Chị đồng nghiệp an ủi, em cứ yên tâm mà dưỡng bệnh đi. Việc của em, mọi người chia nhau ra làm rồi. Cô Hồng thì chơi game, cô Tuyết thì nấu cháo điện thoại. Còn việc quan trọng nhất của em là đi ăn tối với sếp. Đã có cô Lan mới tuyển trẻ măng đảm nhiệm rồi. Bùi Giáng chơi thơ. Một hôm Bùi Giáng ghé qua trụ sở hội nhà văn chơi. Lúc bấy giờ nhà thơ Thu Bồn, một ủy viên ban chấp hành Hội Nhà văn Việt Nam, đang đứng trò chuyện với nữ sĩ Thu Ba. Trông thấy ông bèn gọi lại và bảo rằng, nghe đồn ông có tài xuất khẩu thành thơ. Làm một bài thơ cho anh chị em nghe chơi nào. Bùi Giáng gãi tai trả lời, lâu quá tôi đâu có làm thơ, quên mất cả rồi. Thu Ba năn nỉ, ôi làm đại một câu lưu niệm đi mà. Bấy lâu chỉ kiến văn kỳ thanh, hôm nay mới kiến diện kỳ hình ông đó. Bùi Giáng cười hỏi, nhưng mà tôi làm dở, đừng có cười tôi đó nghe chưa? Thu Bồn liền dục, thôi mà đừng khiêm tốn nữa, không ai cười đâu. Bùi Giáng tằng hắng một tiếng rồi đọc, Thu Ba khen ngợi Thu Bồn. Thu Bồn cảm động sờ vai Thu Ba. Thu Ba nhăn mặt, ây da, ông làm thơ lục bát gì mà chẳng có vần điệu gì hết à. Bùi Giáng đáp, thì sức tôi chỉ có vậy. Cô muốn thơ có vần thì kiếm chữ khác thay vào đi. Thu Ba bỗng đỏ mặt hứ lên một tiếng. Bùi Giáng lại cười một cách ngây thơ, rồi quay đi trước cái nhìn giận dữ của Thu Bồn. Chuyện mưa của ông mù. Có một ông mù nọ nhờ chịu khó làm ăn tích cóp, dành dụm được 10 cây vàng. Vì chưa có việc cần dùng đến nên ông quyết định chôn ở sau vườn nhà để phòng lúc tuổi già đau yếu. Nào ngờ cái lão hàng xóm gần nhà sang chơi biết được, đang đêm hắn lẻn đến đào trộm mất. Mấy hôm sau ông mù ra vườn mới phát hiện ra số vàng đã bị mất. Tiếc của nhưng ông vẫn tỏ ra bình thường như không có chuyện gì xảy ra. Hôm sau, lão hàng xóm lại sang chơi vừa để thám thính tình hình. Ông mù vẫn vui vẻ rót trà mời khách. Sau một lúc hàn huyên, ông mù tỏ vẻ bí mật nói, có chuyện này tôi suy nghĩ đã lâu, nhưng chưa biết phải làm thế nào cả. Ở đây tôi chỉ có bác là chỗ thân tình, xin nhờ bác chỉ giúp cho. Lão hàng xóm tỏ ra hồ hởi, ôi có gì thì bác cứ nói, chỗ anh em mình khách sáo làm gì. Chả là thế này bác ạ, cả đời làm ăn vất vả, nay cũng tích góp được 20 cây vàng. Hôm trước tôi đã đem chôn một nửa rồi, số còn lại tôi cũng có ý định chôn tiếp. Vậy theo bác, tôi nên chôn vào một chỗ hay chia ra nhiều nơi? Lão hàng xóm liền bảo, ây da, bác đã già cả lại mù lòa như thế. Nếu chôn ở nhiều nơi,
Lỡ sau này có việc cần dùng đến, sẽ khó khăn mà tìm kiếm. Nên theo tôi, bác chỉ nên chôn vào một chỗ thôi. Ông mù gật gù cho là phải. Thế là đêm hôm đó, cái lão hàng xóm liền bê nguyên 10 cây vàng sang chôn lại vào chỗ cũ. Chắc Mẩm, thế nào, lão mù chả chôn thêm 10 cây vàng nữa. Lão vui sướng quay về đắp chăn nằm ngủ. Một lúc sau, ông mù ra vườn, đào lại 10 cây vàng của mình, đem vào nhà cất đi. Khi xong việc, còn không quên bĩnh một bãi chất thải vào trong cái hố, rồi lấp lại, chờ lão bạn hàng xóm sang đào. Giỏi, đã lâu lắm rồi, từ ngày hắn trúng cử vào Hội đồng Nhân dân xã và được làm quan, dẫu là một chức quan bé bé, thì hắn không đến nhà lão uống trà, chơi cờ và hoàn huyên tâm sự với lão nữa. Lão trở nên xa lạ đối với hắn. Bây giờ hắn chỉ quan hệ với quan trên và những nhân vật có máu mặt mà thôi. Hôm nay, lão vừa pha ấm trà xong, thì hắn từ ngoài cổng bước vào. Chưa vào tới nhà hắn đã vồn vã. Chào ông Tú. Hôm nay có ấm trà Thái nào không đấy? Lão cười nhạt bảo. Ồ chào chú, gì chứ chả lúc nào mà chả có. Cũng thật lâu lắm rồi, hôm nay rồng hạ cố đến nhà tôm, chắc là có chuyện gì rồi. Hắn cười nói, à cũng có chút việc muốn nhờ lão, mà quên. Nói đến đó, hắn đi ra ngoài xe, lấy túi quà và đặt lên bàn. Hắn nói, có vài làng chè sen và chai rượu vang biếu lão nè. Lão nhếch nụ cười bảo, ồ cảm ơn chú, chè sen thì tôi đâu có uống đâu, còn rượu thì tôi chỉ uống rượu bầu ná thôi. Chú cầm về, chứ để đây tôi không dùng vứt đi phí lắm chú ạ. Còn chú có việc gì giúp được thì tôi sẽ giúp. Hắn nhăn nhó nói, chết thật, lâu quá không sang lão quên mất sở thích của lão. Hôm nào bảo thằng rể mua rồi bảo biếu lão vài cân chả Thái vậy. Thôi không cần đâu chú ạ. Mà chú có chuyện gì cần tôi giúp vậy? Hắn khai thải lên đầu rồi nói, có việc này muốn nhờ lão mà khó nói quá. Ôi có gì đâu, chú cứ nói giúp được thì tôi sẽ giúp mà. Lão biết đấy, làm một tí chút cán bộ mà rõ khổ. Nay năm hết, trên yêu cầu tôi viết bản báo cáo, tình hình hoạt động của ban ngành mình phụ trách, rồi bản thành tích của tập thể cá nhân vân vân, mà cái khoản này thì tôi chịu. Lão biết đấy, tôi vốn là người ít học mà. Hắn vừa nói tới đó, thì nghe tiếng bim bim ngoài ngõ. Từ ngoài đi vào, một người mặc sắc phục cảnh sát giao thông. Té ra là Giật, thằng con rể của hắn. Giật đi một mạch vào nhà lão, không thèm chào hỏi ai. Giật nhìn bố vợ bảo. Bố bảo với cậu Hải. Hải tức là em vợ của Giật. Gần Tết rồi đấy, dịch vụ đưa đón khách hốt bạc đó. Hắn nhìn thằng con rể ngạc nhiên hỏi, thế xe đâu? Lên lấy xe của con mà đi. Cứ đứng ở ngay phố ẩm thực chờ khách đi nhậu về. Hiện giờ phạt nồng độ cao lắm đấy. Bọn con lại đi tuần thường xuyên. Nhưng em mày đã có bằng đâu. Ôi lo gì bằng. Đi xe của con ai dám bắt. Bố bảo cậu ấy mai lên lấy mà đi làm. Nói với bố vợ xong, Giật quay ra xe, cũng như khi đến chả thèm chào ai cả. Giật đi rồi, lão liền nói với hắn, chú có thằng con rể được đấy, tôi nhìn mặt đã biết thằng này giỏi. Lão cũng biết xem tướng ư? Biết chút chút. Vậy lão thấy tương lai nó thế nào? Lão nhếch nụ cười bảo, thằng này chắc chắn nhiều thủ đoạn, kiếm tiền giỏi. Hắn thấy lão dừng lại bèn hỏi, nhưng sao lão? Tôi nói thật chú đừng giận, tư cách của nó không bằng con vật. Hắn nghe vậy thì tức giận bảo, lão ăn nói hàm hồ đó vừa thôi. Sao chú không thấy hả? Hắn vào ra nhà tôi như chỗ không người, không thèm biết đến ai cả. Té ra lại như các ông đều là một lũ vô học cả.
Chứ chú cứ về viết vào bản báo cáo thành tích cho hoành tráng vào. Thôi chào chú, tôi còn bận nhiều việc lắm, không có thời gian tiếp chú đâu. Đôi khi, một cô gái cãi nhau với chồng, tức phát khóc nhưng vì sĩ diện không dám khóc ở nhà. Thế là suy đi tính lại, cô đến nhà tang lễ khóc luôn vì tiền thể ở đó có đám tang. Và cô nghĩ ở đó có khóc thì cũng không ai bận tâm đến mình. Lúc đó là đám tang của một ông lão, nên cô gái yên tâm quỳ xuống và khóc ngon lành, kèm theo tiếng nấc thảm thiết. Thế rồi, có hai người phụ nữ trung niên, thương cảm nhìn thấy vậy và nói, ôi ông già chết tiệt này, còn dám có bồ nhí ở bên ngoài nữa à? Hai bà bàn bạc xong, tiến lại phía cô gái và bảo, em ba à, thấy em khóc thảm thương thế này, coi như đền bù cho tuổi trẻ của em. Các chị chia cho em 2 tỷ tiền mặt, còn nhà cửa đất đai, cổ phiếu, em đừng nghĩ tới và ăn phần nữa có được không? Nghĩ mà nó chán. Nhân dịp mấy hôm nghỉ lễ vừa rồi, nghĩ thương vợ lúc nào cũng ăn mặc tùm hụp vất vả. Mình quyết định mua tặng vợ cái áo 2 dây màu đen cho nó sang trọng. Biết đâu mặc đẹp, vợ lại thay đổi khiêu gợi như ngày xưa thì sao? Mà thay đổi thật. Tưởng cũ cũ vậy thôi, khi vợ mặc quần jean với áo 2 dây vào, nhìn ngon ra phết. Đưa đi nhà hàng thuê hẳn taxi công nghệ cho nó sang. Tiếc cái áo mới chồng hiếm hoi mới tặng. Vợ vội vén phứa lên, đeo ngay cái dây bảo hiểm vào. Nhìn mà tức lộn ruột khỉ thật, véo vế thì không tiếc, đi tiếc cái áo mới. Rồi mình ngồi sau, chỉ ghét cái tay lái xe cứ phải nhắc hoài. Ông lái xe thì phải nhìn đường và chú ý vào nhá. Xuống xe hắn bảo, thôi, cuộc này em không lấy tiền của bác nữa. Bác có bà vợ to, đẹp quá cơ. Nghĩ cũng tự hào. Đúng, vợ mình không đẹp thì có đứa ma nào nó nhìn. Nhưng mà vẫn cay cay. May mà tớ không tặng vợ cái váy mới đấy. Không thì cậu lại phải trả tớ thêm tiền đấy chứ. Cả lọ, một ông khách đến gặp bác sĩ thú y hỏi việc con bò đực của ông ta sao mấy hôm nay nó không chịu giao phối. Bác sĩ nghe ông khách nói xong liền vào trong nhà lấy để đưa cho ông ta một viên thuốc và căn dặn. Ông về thì hãy cho con bò đực ở nhà uống viên thuốc này vào nhá. Rồi ông nhìn xem nó sẽ giao phối cả ngày thôi. Ông khách nghe thế liền hỏi lại, nhưng mà làm thế nào mà cho con bò uống viên thuốc này được bác sĩ ơi? Bác sĩ lại tận tình hướng dẫn. Ông về thì hãy lấy một cái ống, rồi đặt viên thuốc này vào một đầu. Còn đầu kia thì ông hãy nhét vào miệng của con bò rồi thổi một hơi thật mạnh. Viên thuốc sẽ chui tọt vào cổ họng của nó thôi. Ngày hôm sau, bà vợ mặt mày tươi rói, miệng cười toét toét, dìu ông chồng phờ phạc chân cẳng, run rẩy đến gặp bác sĩ. Bác sĩ thấy thế vội hỏi ông khách, thế nào? Ông đã cho con bò uống viên thuốc rồi đó chứ? Kết quả có tốt đẹp không đấy? Ông khách miệng thì thào trả lời, tôi về cho con bò uống viên thuốc theo đúng chỉ dẫn của bác sĩ, nhưng mà tôi chưa kịp thổi thì con bò nó đã thổi trước, làm viên thuốc lại rơi tọt vào bụng tôi bác sĩ ơi. Bà vợ ông khách liền nói xen vào, thuốc này quả thật là rất tuyệt vời. Chồng tôi cứ lọ mọ cả đêm. Sẵn dịp này, tôi xin bác sĩ bán cho tôi cả lọ để cho chồng tôi và con bò cùng uống dần ạ. Một anh chàng rất thích tòm tem với cô hàng xóm đã có chồng. Thường tranh thủ lúc chồng cô đi vắng sang tán tỉnh. Anh chồng biết được và bàn với vợ. Cô vợ hiểu ý ngay. Bữa nọ anh chồng giả vờ đi vắng.
Cô vợ cho thằng cu con sang, rồi nói, mẹ cháu bảo bố cháu đi vắng ạ, mời bác sang ngay. Anh chàng khấp khởi liền chui bờ rào lẻn sang gặp cô nàng. Khi còn chưa kịp làm gì thì anh chồng ở đâu trở về. Cô vợ bèn lôi anh ta xuống nhà ngang rồi chỉ vào cái cối xay lúa rồi dặn. Anh xay ngay đi, nếu mà chồng em có hỏi thì em sẽ nói là đang thuê anh xay lúa nhá. Chẳng còn cách nào, chàng ta đành phải làm theo lời của cô. Mà xay hết cả 3 thúng thóc. Người thì mệt phờ ra chẳng được cái gì. Trong bụng thì ấm ức lắm. Khoảng vài tuần sau, đang ngồi chơi, thấy thằng cu con lại sang giọng thì thào vẻ rất quan trọng. Mẹ cháu bảo bố cháu đi vắng bác sang ngay ạ. Đang bực vì chuyện hôm trước, anh chàng nhìn thằng bé rồi nói lớn. Thôi thôi, cho tao xin, chắc nhà mày lại hết gạo rồi chứ gì. Sự trả giá. Bữa kia mình đi dạo ở công viên gần nhà thì gặp một phụ nữ cùng dẫn con đi dạo. Bà này đang cho con uống sữa, uống xong liền liệng ngay cái vỏ hộp sữa vào gốc cây. Thấy chướng mắt nên mình lên tiếng. Chị ơi, sao chị lại vứt ở đó? Bà này quay lại trừng mắt. Việc gì đến anh? Mình thấy vậy thì cũng hơi sợ, bèn lảng sang chuyện khác. À không, ý tôi là sao chị không để dành 4 vỏ hộp sữa để đổi lấy một hộp sữa còn nguyên? Thế à? Sao tôi không nghe nói gì nhỉ? Trước tới giờ toàn vứt bỏ không à? Có đấy chị à. Chương trình này là của Vinamilk phối hợp với Vinamid nhằm bảo vệ môi trường đấy chị ơi. Bà này nghe vậy liền chạy lại lượm cái vỏ hộp sữa đem cất vào giỏ rồi lẩm bẩm. Hôm qua cũng vứt ở đây một cái mà đứa nào nó nhặt rồi. Từ lúc lừa được mụ ấy để nhằm bảo vệ môi trường thân yêu của chúng ta, đã một tuần tôi không dám xuống công viên để đi dạo vì sợ sự trả giá là quá đắt. Tôi có cô bạn trên Facebook, hầu như bài đăng nào của tôi cô ấy cũng like, nhiều khi còn thả tim nữa. Không ít lần cô nhắn tin kiểu như những điều anh viết chạm đến trái tim em. Biết là phình phờ nhưng cũng rào rực hết nửa ngày. Tin đi tin lại rồi cũng có ngày cô like stream. Xinh xắn và trẻ trung hơn tôi tưởng. Cạnh cô còn có bà mẹ khá phúc hậu. Chắc là cô ngầm giới thiệu mình là con nhà đàng hoàng đây mà. Một hôm cô hẹn tôi cà phê. Vì em muốn gặp anh từ lâu lắm rồi. Tôi chẳng lẽ lại hèn nhát đến nỗi từ chối khẩn cầu của mỹ nhân sao? Chờ mãi trời mới sáng, tôi vội vã đến điểm hẹn. Tôi hơi sững người khi cô đi cùng mẹ. Nhưng nghĩ ngay chắc là xem tôi thế nào rồi bác ấy sẽ về trước. Nhấp 2 ngụm cà phê, cô mở lời. Không chỉ em, mà mẹ em cũng rất thích đọc những bài đăng của anh. Mẹ em muốn gặp anh. Ba em mất đã 11 năm rồi. Em mong mẹ em có người bạn như anh cho đỡ buồn và cô đơn. Em chưa dứt lời. Mắt mẹ em đã nhìn tôi tha thiết. Chuyện ngắn vui, bàn là và thì mẹt. Sao nhiều bác không thích đẻ con gái thế nhỉ? Lại còn còm kiểu bàn là với thì mẹt nữa chứ. Tôi biết thừa các bác định ám chỉ gì. Ý là các bác ám chỉ tất cả phụ nữ, trong đó phụ nữ ở thành phố trắng, bẹt, nhỏ xinh như cái bàn là Liên Xô, còn phụ nữ ở nông thôn, đen, khum và to mềm như cái mẹt chứ gì. Nếu các bác không ngâm cứu kỹ và thay đổi quan điểm đó đi, thì sớm muộn gì họ cũng không để yên đâu. Đúng là chúng ta đã quá khổ với phụ nữ rồi, đừng để khổ thêm nữa. Vợ chồng kiếm được đứa con gái đâu phải là dễ đâu. Cụ ngoại nó sinh ra bà ngoại nó lại đẻ ra mẹ nó mới dặn ra nó, tưởng là đơn giản à. Khi có con gái rồi mới biết, dễ thương, dễ bảo, biết nhổ tóc sâu, với giá rất rẻ mà lại không đau. Đấm lưng khuyến mãi đến tận khi buồn ngủ. Ngay cả cái nũng nịu giận hờn cũng làm trái tim các ông bố tan chảy.
Có lẽ sự phiền toái duy nhất là khi nhìn thời sự lâu lâu một tí là nó mách ngay với mẹ nó rằng bố đang ngắm cô Hoài Anh. Âu cũng là một cách bảo vệ idol mà nó hằng ngưỡng mộ. Nhưng bù lại, khi lớn lên nó lại đem về cho ta hẳn một thằng rể quý, chỉ biết chăm chỉ nịnh bố vợ bằng những chai rượu thuốc. Vậy mà không thích à? Hôm rồi nhân con gái út của tôi về nghỉ lễ, vừa về đến cửa, theo thói quen, dứt lời chào bố mẹ là nó quăng dép, lao ra chèo khế. Tôi gọi giật giọng: Huyền, ra xúc cho bố ít phân lợn cái đã. Nó co rúm người lại kêu: Nâu nâu, sao bố dã man thế? Đi bắt sinh viên xúc cứt lợn sao? Tôi nạt: Mẹ cha mày chứ. Mày tưởng tiếng Anh tiếng chị bố không dịch được à? Ý là mày bảo còn lâu chứ gì. Vậy trả ngay bố cái xe tay ga đây. Còn tiền ăn học, thuê trọ vi tính, lấy đâu ra? Bố vẽ ra chắc. Đều từ tay bố mẹ bốc phân trồng cây và bán hoa hồng đấy con ạ. Nghe ra nó phùng phìu bảo: Vậy thì bố chờ con một tí nhá. 10 phút sau, thánh thần ơi, con gái tôi như phi công vũ trụ đi Shopee ở trên trời vậy. Nào là ủng áo mưa, nào là khăn trùm khẩu trang, nào mũ bảo hiểm kính râm lại sặc mùi nước hoa nữa chứ. Bố, cứt ở đâu bố ơi? Đắng lòng với mày, cứt bố mẹ mày ủ ở góc vườn kia kìa. Nhìn nó tôi an ủi: Lao động chân chính không có gì là xấu con ạ. Có bằng đại học còn về bốc phân kia kìa. Ý là bố nói những người trẻ tuổi dũng cảm, dám bỏ những hão huyền xa vời trở về với ruộng vườn của cha ông, khởi nghiệp bằng nghề nông. Đất nước mình đi lên từ nền văn minh lúa nước, có chòm sao ông thần nông ở trên trời độ trì, dù thiên tai, dịch họa, dù vật đổi sao rời, thế giới có tan hoang, số phận có nghiệt ngã, thì mảnh vườn thửa ruộng vẫn là nơi cư ngụ cuối cùng với rau cá cơm mà tồn tại. Bố muốn con qua bàn tay lao động mà hiểu được lẽ lời và đạo làm người, thấu công trang nghĩa mẻ một nắng hai sương, vượt qua mọi truân chuyên của cuộc sống, vượt qua hiểm nguy và cái chết, dù thế nào cũng dành cho con cái tình yêu vô tận. Mẹ mày ăn xương cá, mặc áo vá cho con ăn cơm tám thịt đông đấy. Bố còn bỏ cả thuốc lá rượu bia, nộp cả quỹ đen. Cuối cùng bài diễn văn trầm bổng làm run rẩy cả bờ ao gốc chuối của tôi chưa xong thì con gái tôi đã xúc xong 2 tấn tư phân lợn rồi các bác ạ. Nhìn nó tháo dần các phụ kiện, mặt vênh lên, mắt long lanh, cái tai xinh xinh rồi lỗ chưa có khuyên cài bông hồng màu đỏ, khuôn mặt trắng hồng đẫm mồ hôi đầy kiêu hãnh, trông hao hao như bà ngoại và xinh hơn mẹ nó. Đẹp như một thiên thần, nhưng thiên thần vẫn còn khờ dại lắm, khôn khéo như con gái nhà người ta. Lúc này nó mới ỏn ẻn xin: Bố ơi, cho con 15 triệu mua cái iPhone. Chắc tôi phải đào cái hú chôn ở chỗ kia lên mất, hú hồn. Khu phố tổ chức đi du lịch Hạ Long. Hai cặp vợ chồng già rủ nhau cùng đi. Chiều nay tắm biển xong, hai bà dắt nhau vào tắm nước ngọt và thay quần áo. Bà nọ nhìn bà kia rồi nói: Già rồi chán thật, đầu bạc, dưới cũng bạc. Mình nhìn mình còn thấy chán, thế mà các ông ấy vẫn thích là sao nhỉ? Có lẽ họ tất thế. Ông nhà tôi tuần không được một lần là đã thúng đủng nia. Được tí á, sáng hôm sau cứ hát váng cả nhà lên ấy chứ. Đôi lúc nghiến răng chiều các ông ấy thôi, chả thích lắm, nhưng vẫn phải rên để chiều các ông ấy. Không biết về già khổ hay sướng nhỉ? Bố mẹ đông con. Anh học hết lớp 4 thì nghỉ học ở nhà giúp đỡ cha mẹ. Lớn lên anh lấy vợ, muốn xin đi làm công ty. Họ không nhận vì trình độ văn hóa không có.
Anh đành nuôi lợn đực, đi truyền giống cho những gia đình nuôi lợn nái trong xã. Anh mua một chiếc xe lôi và một cái xe máy tàu để kéo. Sáng nay, anh kéo xe chở lợn cà đi nhảy giống được 3 lần. Mua mấy quả trứng vịt đập cho lợn ăn, cho lợn có sức để mà nhảy tiếp. Kéo xe chở lợn cà vào chỗ bóng cây, cạnh một quán karaoke cho lợn nghỉ giải lao, tầm 30 phút nữa lại cho lợn đi tiếp. Đang hút điếu thuốc lá, thấy một cô gái trong quán ra hỏi: "Anh có thích vui vẻ tí không?" Cô nói tôi không hiểu: "Là chơi gái ấy, anh thích không?" "Tôi với cô không quen nhau." "Tại sao em lại cho tôi?" "Ơ cho thế nào?" "Em lấy anh 300.000 thôi." Anh ta nói: "Ôi từ sáng tới giờ 3 lần lợn nhảy tôi mới thu được có 300.000. Nếu tôi mà nhảy cô thì cô phải trả tôi 100.000 thì tôi mới nhảy. Không có chuyện nhảy mất tiền, phải được tiền tôi mới nhảy nhá." Ô xin. Ô xin là người biết nhiều chuyện trong nhà, đôi khi còn biết nhiều hơn cả ông chủ nhà nữa. Ông chủ nhà có hôm còn phải ngoắc ô xin lại và hỏi nhỏ: "Em có biết chiều nay vợ anh sẽ đi đâu không?" "Chiều nay bà chị có hẹn uống bia với đám bạn học của chị ấy ạ." "Thế em có biết là vợ anh liệu có cho anh đi theo không?" Vào những năm 65-66 thế kỷ trước, ở cạnh nhà tôi có một đôi vợ chồng sinh 4 cô con gái. Đến lần sinh thứ 5 mới tỏi ra được cậu con trai. Anh chị này chiều cậu con trai lắm, muốn gì được nấy. Tuy lớn tướng rồi, vẫn đòi bú mẹ, mặc dù mẹ không còn sữa nữa. Gần trưa hôm ấy, bà mẹ và bà con xã viên đi làm cỏ lúa cho hợp tác xã. Giải lao ngay ở ven đường, anh con đi học về nhìn thấy mẹ, lại tóc áo mẹ để bú. Bà mẹ xấu hổ với bà con xã viên: "Mai sáng mẹ ra thưa cô giáo, con lớn tướng rồi vẫn còn bú mẹ. Mẹ không cần thưa cô giáo nữa, từ mai á con không bú nữa là được chứ gì." Anh mà lại bỏ được, muốn gì á mẹ cũng cho anh đấy. Tại vì hôm qua con bú mẹ toàn thấy mùi rượu sắn, hôm nay thì lại toàn mùi thuốc lào, tập vào tí nữa thì nôn, chả bỏ cũng phải bỏ thôi. Bà con xã viên cười ồ lên, bà mẹ mặt đỏ như quả gấc. Nhà anh nuôi 2 con lợn đực. Hàng ngày anh kéo xe chở lợn đi phối giống cho lợn nái trong xã, theo yêu cầu của chủ lợn nái. 2 con lợn đực thay phiên nhau, được anh chở đi. Hôm ấy gần 12 giờ trưa, anh cho lợn đực về ăn và nghỉ ngơi vài giờ. Chiều lại tiếp tục công việc. Thấy anh về, vợ xếp cơm cho anh ăn. Do đặc thù công việc nên vợ con ăn trước, còn một mình ăn sau cùng. Mở lồng bàn trên mâm có một đĩa rau và một đĩa cá khô. Anh cằn nhằn: "Em cho ăn thế này, lấy sức đâu mà đi. Dậy từ 5 giờ sáng, được mỗi khúc bánh mì. 2 con lợn đực nhảy 8 lần, đi lại thay lợn đực liên tục, mệt há mồm ra. Đêm nay đến lịch phục vụ em, kiểu này á, hoãn nhá." Vợ tươi cười bảo: "Có đồ bồi dưỡng đây rồi nè. Em ủ cho nóng nên không bày ra mâm đấy thôi. Đĩa thịt chó và đĩa thịt dê đây. Anh uống rượu hay bia để em đi lấy. Quyền lợi sát sườn, em không lo làm sao được." Sáng nay đi bộ thể dục hơn 1 giờ, ngồi nghỉ ở ghế đá công viên. Phía sau mình nghe thấy có 2 chị trung niên đang nói chuyện với nhau. "Tao thấy mày đăng trên Facebook tìm bạn đời. Mày điên hả? Các cửa hàng thì mày giao hết cho con, vài căn nhà cho thuê, thu nhập vài chục củ trên tháng. Tự nhiên lại đi tìm chồng, về già lại phải phục vụ người ta. Sao mà ngu thế? Chồng ta mất đã lâu rồi, con cái ra riêng cả.
Đêm tao lại thấy trống vắng lắm. Thì tao cũng thế. Chồng mất hơn chục năm. Nhưng tao không như mày. Hôm nào thích ấy, tao tuyển ngay một phi công trẻ. Nó làm mình thích thì cho nhiều, không thích thì cho ít. Không chồng, con, thêm nặng nợ làm gì. Có lẽ tao cũng học tập cách của mày thôi. Bỗng tôi giật mình vì cách suy nghĩ của chị em thời 4.0. Vào những năm 8-9 của thế kỷ trước, lúc này chưa thành lập hợp tác xã, có mấy ông đam mê nghệ thuật lập ra một phường chuyên diễn tuồng cổ. Kinh phí do người xem ủng hộ. Người 1-2 hào, người nào nhiều thì 5 hào đến 1 đồng. Một hôm, đoàn đến biểu diễn tại một thôn nọ. Ông được dân tín nhiệm bầu ra làm tổ trưởng, có trách nhiệm cơm nước cho đoàn. Cuối năm do trời rét, ông chủ nhà đã mua được mấy ký thịt trâu bị chết rét. Nấu thức ăn chưa chín, ông đóng vai Trương Phi nổi tiếng xấu ăn, nói to: chỉ cần 8:30 thôi, không cần chín, chén được tất. Nghỉ ngơi và hóa trang mất 1 giờ, bắt đầu biểu diễn tích Tam Anh đả Lã Bố. Trong khi quan công đang đánh nhau với Lã Bố ở một góc sân khấu, vai Trương Phi bắt đầu ra: ta là Trương. Bỗng anh ta đưa tay vuốt râu, nhưng mà mới chợt nhận ra là mình quên chưa đeo râu lên. Anh ta nói luôn: ta là Trương Phi, em ruột Trương Phi, để ta vào gọi anh ta ra. Nói xong, anh ta đi vào trong sân khấu để đeo lại bộ râu lên. Lúc đi ra, anh ta ngồi lên bàn hét lớn: bớ ba quan. Bỗng nhiên nghe một tiếng bùm thật lớn. Hóa ra anh ta đã ị ra quần. Lúc này anh ta cố tình nói tiếp: tướng quân ta trong dạ bất an, truyền cho quân bay khênh cả bàn lẫn ghế. Hai anh đóng lính ra khênh bàn rồi chửi lầm rầm: đánh cho lắm vào, ăn sống ăn xít nên mới ỉ ra quần, khổ chưa. Anh rất đẹp trai nhưng nhà lại nghèo, lấy một cô vợ không được xinh lắm. Bố, chú, cậu ruột cô ta đều làm to trong tỉnh như bóng cây cơn nia lớn. Cưới nhau xong, bố vợ cho nhà cho xe, cuộc sống khá là viên mãn. Sau khi sinh được 2 thằng con, vợ càng trở nên xấu xí. Anh ta bắt bồ với một cô chồng bỏ bên cơ quan khác. Vợ anh ta biết chuyện nhưng chưa xử lý được. Gần trưa thấy chồng điện về: trưa nay anh không ăn cơm nhà đâu, hơi mệt nên trưa nay anh làm bát phở xong bữa rồi. Vợ biết anh ta sẽ đưa bồ vào nhà nghỉ, đang tính kế để dằn mặt anh ta, thì có một ông anh con bà bác từ thành phố Hồ Chí Minh đi công tác ghé vào chơi. Anh ta hỏi: thế chồng cô đâu? Nghe cô em nói chuyện, và cô em đã nhờ anh ta đóng giả nhân tình, đến nhà nghỉ trị cho chồng một trận. Đến nhà nghỉ, anh ta đứng ở cửa phòng, còn cô em gái thì vào gõ cửa. Một lúc sau chồng ra mở cửa, cô bồ anh ta đang ở trong phòng tắm. Cô ta nói: anh ăn phở xong chưa? Xong rồi thì đến lượt em. Nói xong, chị ta liền đưa anh trai vào. Anh chồng định đánh anh kia thì cô vợ bảo: anh á, anh mà đụng đến anh ấy là tôi ly hôn anh ngay đấy. Anh ra với 2 bàn tay trắng, nhà và xe là của tôi. Tôi mà ly hôn với anh ấy, anh sẽ mất việc, về quê mà đi cày. Ăn phở được thì lý do gì lại không ăn? Anh chồng sợ quá, lẳng lẳng ra về. Từ đó bỏ cô bồ luôn. Một thời gian sau anh ta mới hỏi vợ: em vẫn lằng nhằng với tên kia đó hả? Tên nào? Đấy là anh con bà bá ruột em đấy. Anh ấy ở thành phố Hồ Chí Minh đã lâu, anh ít về nên anh không biết thôi. Hôm đó em nhờ anh ấy giúp em trị anh cái tội ăn phở đấy. Giờ anh còn thích ăn phở nữa không hả? Ai chả thích, nhưng mà không dám ấy chứ.
Đêm đến nghe tiếng loa đài nhà văn hóa thôn rộn rã, mặc chiếc quần dài đi ra xem, thấy các cháu thanh thiếu niên giao lưu văn hóa văn nghệ, cứ hát một bài là được hái một bông hoa. Trong cánh hoa có ghi phần thưởng nhỏ, lon nước ngọt, cái kẹo hoặc hít đất, quay 20 vòng vân vân, toàn là trò vui. Thấy mình đến, có mấy cháu mời, ông đã ra đây góp vui với bọn con. Bọn trẻ nằm nỉ mãi, rồi cũng hát một bài, xong hái một bông hoa, mắt mũi kém nhờ cháu đọc hộ. Giải thưởng bao gồm một chuyến du lịch vòng quanh xóm, phương tiện ngồi trên xe ba gác mui trần, người kéo là người bốc vào thăm kéo xe. Cả hội cười ồ lên, ngày nào ông đi thể dục mà chả đi khắp xóm, nhường cho bọn cháu nhá. Thanh thiếu niên bây giờ nhiều trò hơn lớp già các ông. Chỉ quan tâm tới cái hang. Bà mẹ phát hiện con gái của mình xăm một đàn chuột từ đùi đến háng. Bà ta lo lắng ca thán với cô con gái rằng: ôi giời ơi là giời, sắp đến ngày cưới rồi, sao con lại đi xăm thế này? Gia đình nhà họ là gia đình gia giáo đấy con ơi. Họ mà biết thì liệu họ có còn chấp nhận con hay không? Nghe mẹ nói như vậy, cô con gái cũng sợ, đáp rằng: dạ, hiện thì chưa ai biết đâu mẹ. Nhưng thời gian gấp quá, con cũng không kịp xóa nữa rồi. Thôi thì mặc kệ, để mọi chuyện đến đâu thì đến thôi ạ. Rồi đám cưới vẫn diễn ra, trong sự hồi hộp của bố mẹ và cô con gái. Sau đến đêm tân hôn, bà mẹ vẫn nghĩ đến đàn chuột ấy, rồi cảm thấy rất là sốt ruột, mới gọi điện hỏi cô con gái: con à, thế đêm hôm qua chồng con nó có phàn nàn gì về đàn chuột ấy không? Cô con gái cười ngặt nghẽo bảo: ôi, đêm qua anh ấy chỉ lo chúi mũi vào cái hang thôi, chứ có để ý gì đến lũ chuột đâu mà phàn với nàn ạ. Cây sào chọc ghe. Có một bác nông dân người miền Bắc lần đầu tiên đi du lịch đồng bằng sông Cửu Long. Nhìn thấy chiếc thuyền gỗ nhỏ có mùi lạ mắt, bác liền hỏi cô hướng dẫn viên du lịch: cô ơi, thế cái thuyền này ở trong đây thì gọi là cái gì hả cô? Cô hướng dẫn viên tươi cười giải thích: bác ơi, ở trong này chúng cháu kêu là cái ghe đấy bác ạ. Thấy cô hướng dẫn viên giải thích như vậy, bác nông dân ngượng quá mới văng tục: cô giải thích như con đầu bờ ấy nhỉ? Đến lượt cô hướng dẫn viên ngạc nhiên hỏi: ôi, con đầu bờ là cái gì hả bác? Bác nông dân biết mình đã lỡ lời, lúng túng chỉ vào cây sào, rồi cười đáp: thì nó là cây sào chống ghe đấy cô ạ. Đề phòng trước, hớt hải chạy đến phòng y tế nhà trường. Một cậu học sinh tiểu học cuối cấp gặp bác sĩ rụt rè trình bày: cô ơi cô tiêm cho cháu 5 mũi thuốc giảm đau, loại nặng nhất được không ạ? Nhìn bộ dạng của cậu bé, cô bác sĩ ngạc nhiên: thế cháu đau ở đâu? Nặng không mà đòi tiêm thuốc giảm đau nhiều thế? Cậu học sinh lắc đầu mếu máo: dạ thưa cô, bây giờ thì cháu chưa bị đau ạ, nhưng lúc nữa về nhà cháu phải mang sổ liên lạc cho bố cháu xem ạ. Tệ hơn ế hàng. Một người mới mở cửa hàng buôn bán quần áo, đang buồn vì vắng khách, thì thằng bạn gọi điện tới hỏi thăm: nghe nói mày mở cửa hàng quần áo hả? Thế bữa nay buôn bán có được không? Anh chàng chủ cửa hàng thở dài than vãn: ế quá mày ơi, hôm kia còn bán được một cái quần, hôm qua thì không bán được cái gì cả, nhưng hôm nay thì còn tệ hơn hôm qua nữa cơ. Thằng bạn ngạc nhiên: hôm qua không bán được cái nào, sao hôm nay còn tệ hơn là thế nào? Chủ cửa hàng nói như mếu: tại vì hôm nay
Người ta đem cái quần mua từ hôm kia đến để trả lại, thế có đau không cơ chứ? Khám phụ khoa. Một cô gái xinh đẹp lần đầu tiên đi khám phụ khoa. Cô rất hồi hộp và ngượng ngùng khi nhìn thấy bác sĩ là nam giới, và lại còn trẻ nữa. Khi bác sĩ yêu cầu cô cởi quần để khám, thì cô xấu hổ quá mới đề nghị rằng: "Bác sĩ à, bác sĩ có thể kéo kín rèm cửa và tắt đèn để em cởi quần áo được không ạ?" Vị bác sĩ trẻ mỉm cười thông cảm: "Được, tất nhiên là được mà." Trả lời xong, viên bác sĩ kéo kín các rèm cửa và tắt đèn đi. Một lát sau, trong bóng tối, cô gái hỏi: "Bác sĩ ơi, thế em để quần áo của em ở đâu ạ?" "Ừ, thì cô cứ cởi quần ra và treo lên chỗ quần áo của tôi đang treo đó đó." Bộ đồ hàng hiệu. Có một ông đến cơ quan với bộ đồ hàng hiệu đắt tiền. Sếp trông thấy thì ngạc nhiên hỏi: "Ôi trời ơi, lương của ông không cao, sao ông sắm bộ đồ đắt tiền thế?" "Đến tôi cũng không dám mua nữa là." Ông kia vội đáp: "Ồ, tôi không mua, mà được vợ tôi tặng đấy chứ." "Vợ tặng sinh nhật sao? Hay là nhân ngày nào trọng đại gì?" "Tôi cũng không biết là nhân dịp gì nữa. Hôm qua, sếp cho nghỉ sớm. Tôi về nhà thấy vợ nằm chuồng trên giường, rồi thấy cái bộ quần áo này vắt trên ghế. Tôi hỏi thì cô ấy bảo là mua tặng tôi. Thế là tôi nhận, vậy thôi." Chọc đầu. Có một ông thấy bạn bị chọc đầu, ngạc nhiên thốt lên: "Ôi trời ơi, ông bị nấm hay sao? Mà lại cạo chọc đầu thế kia?" Thấy bạn hỏi như vậy, ông kia đỏ mặt đáp: "Đâu phải đâu, là do tôi bị vợ và bồ nhí nhổ chọc đấy chứ." Ông này sửng sốt hỏi: "Ông cứ hay nói đùa, sao lại có chuyện như thế?" Ông kia xoa đầu cười cười giải thích: "Ông biết đấy, trước tôi tóc hoa râm mà. Khi ở bên tôi, bà vợ cứ nhổ hết tóc đen để các cô gái trẻ chê tôi già. Vừa qua tôi có bồ nhí, cô ấy lại nhổ hết tóc trắng để cho tôi trẻ lại. Vì vậy đầu tôi mới chọc lóc thế này đây." Mẹ giữ hết rồi. Ông bố đang ngồi nhâm nhi chén trà. Cô con gái giả vào lòng nũng nịu: "Bố à, hôm nay là ngày mùng 8 tháng 3 đấy. Sao bố không tặng gì cho con?" Ông bố xoa đầu con gái, nhẹ nhàng chỉ về phía bà vợ và bảo: "Con nhìn mẹ kia kìa." Thấy mẹ đang cặm cụi dọn dẹp nhà cửa, mồ hôi lấm tấm trên má. Cô con gái reo lên: "À, con hiểu rồi. Ý bố là ngày này để chúng ta quan tâm đến mẹ nhiều hơn phải không bố?" Bố nhìn con gái, miệng méo sạch, lắc đầu cười trừ: "Không phải, ý bố là mẹ cầm hết tiền của bố rồi, thì bố lấy đâu ra tiền mà mua quà tặng cho con nữa đây." Nàng nhắn tin: "Hôm nay bố mẹ em đi vắng, ngủ một mình em sợ lắm." Tôi liền chạy ngay đến nhà nàng, đưa nàng sang nhà chị gái tôi ngủ nhờ một đêm. Khi đi uống trà sữa cùng với nàng, nhìn mình thật đắm đuối, dịu dàng, nàng bảo: "Anh thử vị son môi của em nhé." Lưỡng lự, tôi nhắm mắt cắn nửa cây son của cô ấy rồi khen lấy khen để: "Son của em có hương vị của dâu tây." Rồi một lần nọ tôi chở nàng đi chơi, nàng ngồi phía sau rúc vào lưng tôi nũng nịu: "Trời lạnh quá anh à, em đã ôm anh rồi mà vẫn thấy lạnh. Hay là chúng mình tìm nơi nào đó ấm áp hơn đi anh?" Không chần chừ, tôi chở nàng đến ngay quán lẩu dê gần đó. Rồi một lần khác nữa, tôi dắt nàng về nhà chơi. Chúng tôi vào phòng riêng của tôi. Nàng thẹn thùng bảo: "Anh kéo cái anh đi tiểu ra đi. Em chịu hết nổi rồi." Tuy thấy hơi xấu hổ,
Nhưng rồi tôi cương quyết cúi xuống kéo cái bô ở dưới gầm giường ra mời nàng dùng. Rồi từ đó không hiểu sao nàng bỏ tôi không một lời từ biệt chứ. Hành sự. Một thanh niên mới cưới vợ chuyển về chung cư sống. Tối nào cũng như vậy. Đôi vợ chồng mới làm tình là cô vợ lại rên la ầm ĩ khắp cả chung cư. Một buổi sáng, anh ba ở ngay căn hộ tầng trên gặp thanh niên kia ở quán cà phê dưới tầng trệt chung cư liền góp ý. Này, cậu hành sự thì cũng phải im im chút chứ, cho cả chung cư đỡ khó chịu. Thanh niên thật thà hỏi, làm thế nào để im im được vậy anh ba? Thì mày hãy lấy băng keo dán cái miệng vợ mày lại. Tối đấy, thanh niên bèn lấy băng keo dán miệng vợ lại rồi mới hành sự. Được một lúc hắn kêu to, thế này, được chưa, anh ba ơi? Được đấy. Một lát sau hắn vừa thở vừa kêu, thế này được chưa anh ba ơi? Được. Một lát nữa hắn hồn hển, thế này được chưa, anh ba ơi? Anh ba bực mình hét, mày tháo mẹ cái băng keo ở miệng vợ mày cho tao nhờ chút đi. Thanh niên không hiểu mới bảo, sao vậy anh ba? Không thì cả chung cư cứ nghĩ mày không phải hành sự với vợ mày mà đang hành sự với tao đấy. Nghiên cứu khoa học. Các nhà khoa học đã nghiên cứu một hiện tượng chung của nhân loại là đàn ông luôn có nếp nhăn ngang trên trán, còn phụ nữ thì có nếp nhăn dọc. Sau nhiều năm nghiên cứu, người ta đã khám phá ra nguyên nhân này. Đó là vì khi vợ hỏi, tiền đâu? Thì người phụ nữ luôn nhíu mày lại. Hai đầu mày kéo lại gần nhau, nên tạo nên nếp nhăn dọc giữa trán. Còn những người đàn ông sau khi nghe vợ hỏi như thế, đều ngơ ngác, mắt tròn xoe hỏi lại, tiền gì? Chính cặp mắt tròn xoe ngơ ngác, mở to, đã đẩy hai lông mày lên trên, tạo nên các nếp nhăn ngang. Anh chị đều vào hội nông dân, hôm nay hội tổ chức du lịch Sầm Sơn Thanh Hóa. Đa số là đi cả hai vợ chồng. Vào đến Sầm Sơn đã 12 giờ trưa, ăn uống xong đều đi nghỉ, chờ 4-5 giờ chiều ra biển tắm. Bãi biển đông nghịt người, mấy chị em trong thôn vào thuê quần áo tắm. Thay quần áo xong ra biển, anh chồng nhìn thấy vợ mặc mỗi chiếc cót xê và quần lót thì kêu tướng lên. Người khác mặc thế nào thì kệ họ, riêng em mặc áo lót và quần đùi vào đấy nhá. Vợ phản ứng, anh xem, đàn bà đi tắm ai cũng mặc vậy cả, anh buồn cười thế nhỉ? Anh cưới em về, toàn bộ người em, chỉ mình anh xem thôi. Em mặc thế này, bao nhiêu người xem, mặc quần áo vào ngay đi. Không mặc thì về, không tắm tát gì nữa. Vợ, mặc thì mặc, người đâu mà ghen đến phát khiếp lên ấy. Đêm ở nhà, đi giải vào cũng sợ kiểm tra, xem đi thật hay không. Một anh có vợ đẹp con xinh, nhưng tính tình thì vẫn rất dê. Nhất là mấy em chồng chết trẻ. Ở cái xóm này, thanh niên rượu chè nhiều, chưa đến 40 tuổi đã ra đi trông sắn mất 7-8 anh. Chiều hôm nay, anh được mời đến uống rượu mừng tân gia cạnh nhà cô gái. Do rượu nhiều, chồng mới chết, hơn 3 tháng. Anh này để ý cô ta đã từ rất lâu. Gặp nhau trong đám tân gia, anh mới ớm ở bảo, tí nữa anh sang em chơi nhá. Dạ vâng. Anh ăn xong, mời anh sang em uống nước ạ. Cơm rửa xong, anh ta đi sang nhà cô ấy. Anh ta giả vờ say. Hôm nay vui quá, anh uống hơi nhiều. Em cho anh nằm nghỉ nhờ chút nhé. Anh vào giường mà nằm. Nằm được một lúc anh ta kêu khát nước. Cô gái bê cốc nước vào cho anh ta. Anh ta kéo cô gái lại và bảo, anh thích em lắm. Vừa lúc đó vợ anh ta đến. Người ta ăn uống xong về hết cả rồi. Anh vào đây làm gì?
À, anh say quá, vào đây nghỉ nhờ chút. Đang định về thì em đến. Em là gì anh chứ? Em đoán ngay, anh sẽ vào đây. Xóm này mấy cô chồng chết, anh đều hỏi thăm cả. Riêng cô này, hôm nay anh mới đến, mời anh về ngay. Hôm nay cho anh bò ra giường. Chăm chồng, hai thằng bạn lâu ngày mới gặp nhau, một thằng hỏi thằng kia. Nghe nói mày vừa mới cưới vợ có phải không? Đúng rồi, thế vợ mày sống thế nào? Tốt lắm, rất chăm sóc tao. Chăm sóc như thế nào? Thì cho tao ăn uống đầy đủ, thường xuyên vuốt ve, buổi chiều hay dẫn tao đi dạo. Thằng kia giọng đầy ghen tị bảo, thích nhỉ? Thế thì gần bằng được với vợ tao chăm chó, ngày nào cũng thế cả. Vô địch đang ngồi nhậu, đầu tiên là thi nhau uống rượu xem ai uống rượu tốt. Đến khi không uống được nữa thì bắt đầu khoe khoang. Một ông bảo, tôi là vô địch Sài Gòn về yoga, tôi nhịn thở được 10 phút. Một ông khác cười khẩy bảo, ăn thua gì chơ, nếu thế thì tôi đây là vô địch cả Việt Nam yoga này. Từ khi lấy vợ, tôi nhịn thở suốt 35 năm nay. Buổi chiều chồng đi làm về đã hơi xỉn xỉn, vợ mới hỏi, hôm nay sao anh xỉn sớm thế? Hôm nay cơ quan anh tổ chức mừng ngày quốc tế phụ nữ mùng 8 tháng 3. Vợ hỏi, thế có vui không? Chồng trả lời, vui lắm. Phụ nữ thì tổ chức thi cắm hoa, còn bọn anh thì thi uống rượu. Vợ cười hỏi, thế thi uống rượu thì ai về thứ nhì? Chuyện quán cà phê. Ngồi uống cà phê ở quán, nghe hai ông bàn bên nói chuyện. Sau một hồi tranh luận chuyện thời sự, bỗng một ông hỏi ông kia, theo ông nếu trên thế giới này mà nước nào cũng xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội thì tình hình thế nào nhỉ? Ông kia suy nghĩ một lát rồi trả lời, tình hình vĩ mô chung thì tôi không biết, nhưng có một chuyện hầu như là chắc chắn. Chuyện gì? Đó là y tế sẽ chuyển từ việc chữa bệnh bằng thuốc Tây sang chữa bệnh bằng thuốc Bắc đấy. Điện thoại hết pin cắm sạc vào, sang hàng xóm uống chè và xem đánh cờ. Lúc về 20-30 cuộc gọi nhỡ của các bạn từ Bắc vào Nam. Gọi không được nên nhắn tin, dạo này khỏe không? Không biết trả lời thế nào, vì mấy tháng nay không vật nhau với ai nên không biết khỏe hay yếu. Một thiên tài thì có thể làm gì? Khi Einstein mới bắt đầu sự nghiệp khoa học, một nhà báo đã hỏi bà Einstein rằng bà đánh giá về chồng mình như thế nào. Bà Einstein trả lời, chồng tôi là một thiên tài, ông ấy biết làm hầu như tất cả mọi thứ, trừ việc kiếm ra tiền. Tiêu chuẩn. Hai cô bạn gặp nhau, một cô hỏi cô kia, sao lâu rồi mà chưa chịu lấy chồng thế? Tìm mãi mà chưa gặp được ai cả. Thì mày hạ tiêu chuẩn xuống chút đi. Thì tao đã hạ tiêu chuẩn nhiều rồi đấy chứ. Thế giờ tiêu chuẩn của mày thế nào? Giờ tao chỉ cần người đàn ông tốt bụng dịu dàng, thông minh thôi. Mày có biết ai như thế trong ban lãnh đạo Techcombank, Vietjet, Vingroup không? Cô bạn kia lắc đầu. Không, tao không biết ai ở mấy chỗ đó cả. Nhưng mà tao biết có một người bên FPT. Nhầm tai hại. Có một anh đi làm xa về thăm vợ. Sau một đêm mặn nồng, sáng hôm sau bỗng mồm bị co rúm lại, không sao há ra để ăn sáng được. Sau khi hiểu ra vấn đề, vợ cười ngặt nghẽo bảo, anh lại lấy nhầm cái tuýp thuốc bôi là khít của em trong nhà tắm để đánh răng chứ gì. Chờ mãi 3 tiếng sau, khi môi mềm ra,
người chồng mới thanh minh được. Tại thấy nó thơm thơm như dâu tây, dãn nhán mờ mờ, có in hình đám lông, lại toàn chữ Tây, nên anh lại tưởng là dùng để cạo râu. Sao cái bọn sản xuất không ghi rõ ra để người ta đỡ nhầm lẫn nhỉ? Một tiệc đám cưới diễn ra rất vui vẻ, khách khứa phấn khích, cả hai họ ai ai đều hả hê hát hò. Còn chú rể và cô dâu thì hân hoan, hồi hộp, chờ đợi đêm tân hôn đồng phòng sắp đến. Thế là phút giây chờ đợi của họ cũng đến. Hai vợ chồng trẻ cứ hùng hục, vào bài ra ba đứng ngồi không tính. Rồi mệt mỏi quá cả hai lăn ra ngủ. Sáng hôm sau tỉnh dậy, cô vợ huých lão chồng lại và bảo: em cứ tưởng đêm tân hôn nó thế nào ấy chứ, hóa ra chỉ có thế thôi à? Vậy mà cứ làm em hồi hộp, mong ngóng chờ đợi à? Anh chồng cảm thấy không hiểu mới hỏi: em nói vậy là sao? Cô vợ đáp: thì em cứ tưởng đêm tân hôn phải có cái gì đó mới lạ, chứ làm như khi đêm với anh á. Hồi em còn đi học ở dưới huyện á, em với thằng bạn thân của em làm vậy suốt à. Chuyện 18 cộng. Cuối tuần thấy lão chồng đun nước pha trà rồi nháy nhỉ mấy ông hàng xóm sang uống trà. Con Tớn cắp ly cà phê ra hóng. Lão Khương hạ giọng: tôi có cái loại rượu này hay lắm chú ạ. Cứ gọi là uống xong vợ phê lòi ra ấy. Ái chà, rượu gì đấy anh? Tôi không biết. Vợ nó cắt đầu hơn 1 triệu một thang. Ngâm uống hay lắm. Lão Sơn sáng mắt lên: loại gì đấy, bảo tôi với. Hẵng từ từ đã, tí tôi về xem cái nhãn mác nó còn hay không để tôi chụp cho. Thế uống xong có hăng không? Ý tôi là cái khoản kia ấy. Hăng chứ lị, vợ tôi á tối qua phải xin tôi đấy, thầy không điêu. Còn Tớn ngước mắt lên nhìn lão Khương từ chân lên đầu, thấy sai sai. Nó phán: anh phét bỏ mẹ ra. Mày sang hỏi chị mày mà xem, tao mà thèm điêu à? Được. Lại cắp ly cà phê ra ngõ. Vừa đúng lúc vợ lão Khương đi vứt túi vỏ sữa. Xin miếng nào. Vào đây để chị đi lấy muối mà chấm. Này em hỏi này, lão Khương dạo này sức khỏe thế nào hả chị? Bình thường. Thế nghe đồn chị ngâm rượu thuốc cho lão ấy phỏng, đang chém gió phát rét bên nhà em ấy. Gớm khổ, thấy kêu là xương đau, đau khớp. Tao mua về ngâm cho lão uống, xem có đỡ không, chứ bổ béo gì đâu. Thế á? Thế mà đang chém bảo chị ngâm rượu thuốc cho lão uống khỏe quá. Tối qua chị phải xin lão đấy. Bọn ông chồng em và ông Sơn đang bắt em sang xin chị địa chỉ để cắt thuốc cho mấy lão ngâm rượu đấy. Bố cây ông phét lòi ra: tổ sư, tối qua đang chán, tao rên khuyến mại cho cái, mà lão lại phò phò hỏi: em chịu được không? Anh thôi nhá. Thế chị bảo thế nào? Thì tao câm chứ biết bảo thế nào. Chả nhẽ tao lại bảo ông im mẹ mồm đi, tôi chấp năm thẳng như ông. Ôi, mấy lão vợ nó động viên tí, phẩm màu, đã muốn làm ngay giám đốc mà nháy nhuộm. Ôi, gớm chết đi, tưởng nào điêu thành thần. Hàng xóm với cả láng giềng. Nhân cách hóa. Một cặp vợ chồng giáo viên nọ có 2 thằng con trai, đứa 9 tuổi, đứa 6 tuổi. Một hôm vợ chồng tâm sự với nhau. Vợ bảo: anh à, 2 thằng con nhà mình nay cũng lớn và biết hết rồi đó anh. Nên khi vợ chồng có giận nhau thì đừng có chửi nhau trước mặt các con nữa. Dù sao, vợ chồng mình cũng là dân sư phạm. Không để con cái bắt chước, càng lớn càng khó giáo dục chúng. Chồng bảo:
Thế theo em thì sao? Chứ anh nghĩ vợ chồng sống cả đời không thể tránh khỏi những đụng chạm, giận hờn, cãi cọ nhau. Em biết, nhưng khi giận hờn nhau, mình nên nhân cách hóa đi và hình tượng hóa sự việc để nói nhau. Con mình chúng sẽ không biết đâu. Ừ, thế thì được, anh đồng ý. Vài tuần sau đó, anh chồng đi dạy. Trên đường về đã trưa mà thấy vợ anh vẫn đang phấn son lòe loẹt, đi chơi với mấy người bạn. Anh về đến nhà cơm chưa nấu, còn phải đi đón hai thằng con. Anh rất giận dữ. Khi ngồi ăn trưa, vợ chồng với hai con, anh nói, em biết không, trên đời này á, đã là con cáo, rồi thì dù có phấn son cho mấy đi nữa, thì cáo vẫn là cáo, không thể thành thỏ được đâu. Vợ biết chồng đang nói về mình, bà vẫn yên lặng. Hai đứa con vẫn ăn bình thường, không có những phản ứng như những lần trước. Qua vài ngày sau, anh chồng đi dạy về trước, hơi đói bụng nên mở tủ lạnh ra thấy vợ mua thức ăn nhanh về để ăn trưa. Anh lấy ăn một ít, làm cho bữa trưa nó thiếu thiếu cho hai đứa con. Nên đang ngồi ăn chị vợ bảo, anh biết không, con chó nhà mình bây giờ nó hay ăn vụng rồi đó. Em mua số đồ về để ăn trưa, nó ăn bớt mất. Anh chồng biết là nói anh, hai đứa con vẫn im lặng. Hai vợ chồng thấy vậy đã mừng thầm trong lòng là đã thắng lợi, vì hai con nó không biết gì. Và một buổi trưa chủ nhật nọ, cả nhà đang nằm ngủ trưa. Vợ chồng nằm nghe hai thằng con nó bàn nhau trốn mẹ để đi chơi. Thằng anh bảo, em nhìn thử bố mẹ ngủ chưa? Mình đi chơi. Thằng em ngồi dậy, nhìn một hồi rồi nằm xuống nói với thằng anh, em thấy con chó thì ngủ rồi, nhưng con cáo thì chưa ngủ anh à. Người hứa không sai, sai ở người tin. Ngày chị hấp hối, anh ôm chị khóc rồi nói, anh xin em đấy, em đừng bỏ anh lại một mình. Cả đời này anh chỉ có mình em. Rồi chỉ mất trong vòng tay anh. Đôi mắt nhắm nghiền và đôi môi khẽ cười như người đi ngủ. Có lẽ những giây phút cuối đời chỉ mãn nguyện, thanh thản ra đi trong tình yêu. Anh khóc rồi nói, em ơi, nhà cao cửa rộng em không ở, sao em nỡ bỏ anh mà đi? Anh sẽ ở vậy để thờ em suốt đời. Mọi người đến đưa chân chị, ai cũng xót xa cho người chết trẻ và thương cho người ở lại. Tiếng xót xen với tiếng thở dài. Anh ấy yêu vợ thế, rồi anh ấy sẽ sống sao khi thiếu vợ nhỉ? Không ít chị em nhìn anh rồi nghĩ đến chồng và ước, giá mà. Tối qua anh gọi, mai anh làm 4-9 ngày cho chị. Trưa cô đi làm về thì sang đỡ anh một tay. Trưa nay vừa bước chân sang đến sân thì một cô gái trẻ lạ hoắc, bụng lùm lùm đon đả. Em mời chị vào uống nước ạ. Ghé tai bà chị dâu của anh ấy hỏi cô gái kia là ai thì chị bảo, người yêu thằng ca. Đấy em ơi, đã bầu 4 tháng rồi. Cà phê. Buổi tối chồng ngồi với vợ ở quán cà phê. Hai người một bàn đối diện nhau, tiếng nhạc du dương, đèn mờ mờ ảo ảo, ấm áp vô cùng. Người chồng nhoài người qua bàn nắm lấy tay vợ, nhìn sâu vào mắt vợ rồi bảo, nhà mình chỉ có hai đứa con trai, chúng nó đi làm xa, ít hỏi thăm bố mẹ. Giá như vợ chồng mình mà có đứa con gái thì tuyệt vời nhỉ? Vợ gật đầu, vợ chồng mình mà có con gái thì thật tuyệt đấy. Giả sử như có con gái thì em thích đặt tên nó là gì nào? Dạ, em thích đặt tên nó là Tuyết. Cái tên đó hay đấy. Một lát sau, có con bé phục vụ khá xinh khoảng 20 tuổi, chắc là sinh viên đi làm thêm. Đến bàn, rồi hai tay vòng trước bụng, hơi cúi người hỏi, dạ, hai bác muốn dùng gì ạ? Ông chồng liền nói,
Tuyết ơi, con cho 2 bát cà phê espresso nhá. Bây giờ phải làm sao? Một người đàn ông lên chùa gặp sư cụ trụ trì. Sư phụ ơi, con bây giờ chán vợ lắm ạ. Con không muốn sống trong nhà với vợ con nữa. Giờ con phải làm sao đây ạ? Con thấy đấy, ta cả đời không lấy vợ, nên không rõ được chuyện gia đình. Để tối nay ta sẽ cầu xin và hỏi Đức Phật xem Ngài cho lời khuyên gì hay không. Sáng mai con hãy đến đây nhé. Sáng hôm sau, người đàn ông lại đến chùa gặp sư trụ trì. Hôm qua, Đức Phật có nói gì với sư phụ không ạ? Có, Ngài bảo ngày xưa Ngài cũng thế, nên Ngài bỏ nhà đi ăn xin ở ngoài. Nhưng sau khi bỏ nhà đi rồi mới biết là khổ lắm. Nếu con không chịu được, thì đừng học theo Ngài. Giống ai? Gặp thằng em đi một mình, lâu nay nó thường đi với cô vợ có bầu lạc lẻ. Bèn hỏi nó, thế nào, vợ đã sinh rồi à? Dạ, vợ em sinh rồi. Trai hay gái vậy? Vợ em sinh đôi, 2 con gái. Tuyệt vời, chúc mừng nhá. Dạ anh. Nhân tiện hỏi nó, thế 2 đứa chúng nó giống ai? Giống bố hay là giống mẹ? Thằng em gái tai, em chỉ thấy chúng nó giống nhau thôi. Đáng sợ, đệ tử xuống núi vào thành phố có việc. Mấy hôm sau, có người của giáo hội tới chùa báo tin dữ, nói với sư phụ, thầy dạy dỗ đệ tử kiểu gì vậy? Chuyện sao cứ để từ từ. Ở thành phố người ta bắt được đệ tử của thầy trên giường thì ôm gái, trên bàn thì thịt chó. Thế thì bình thường có sao đâu, tưởng là ngược lại mới đáng sợ chứ. Đúng sai, sư phụ cùng đệ tử xuống núi đến một làng nọ để dạy họ những lời hay lẽ phải của Đức Phật. Một người trong làng biết tin, đến gặp và nói với sư phụ rằng, Đại sư, ở làng người dân ngu dốt, cứng đầu và không muốn học bất cứ điều gì. Đại sư không dạy gì được họ đâu. Sư phụ lắng nghe anh ta và trả lời, vâng, anh đúng. Sau đó một người khác nghe tin, đến gặp sư phụ với khuôn mặt rạng rỡ và vui mừng. Đại sư ơi, thật là may mắn khi đại sư đến đây. Ai cũng muốn được nghe lời dạy của Đức Phật và vui mừng khi đại sư đến đây ạ. Sư phụ mỉm cười và bảo, vâng, anh đúng. Đệ tử ngạc nhiên hỏi sư phụ, sao thầy lại nói với họ rằng cả hai đều đúng chứ? Khi mỗi người nói một kiểu. Sư phụ trả lời, ai cũng biết theo cách của họ. Người này thấy ác, người kia thấy thiện. Và không ai trong số họ nói dối thầy, mà chỉ là nói một phần của sự thật. Bởi vì con người ở đây cũng như những nơi khác trên thế giới, đồng thời vừa xấu vừa tốt. Động lực học ngành y. Có 2 thanh niên tìm mãi không được trường ưng ý để đăng ký thi đại học. Chúng quay ra tán gẫu với nhau. Một thằng đố thằng kia, đố mày biết ai là người duy nhất có thể yêu cầu phụ nữ cởi chuồng lúc đi cùng chồng nào? Sau đó còn bắt chồng cô ta trả tiền. Anh ta không hề tức giận, mà còn trả tiền ngay, và còn cảm ơn nữa chứ. Suy nghĩ mãi không ra, đứa kia đành chịu thua. Tao chịu, mày giải đáp đi. Thằng kia thấy bản bí, mới phì cười đáp, đó là bác sĩ. Mày thấy có đúng không? Nghe bạn giải thích như vậy, đứa kia mừng quá reo lên. Thế thì tao sẽ đăng ký thi vào trường đại học y khoa. Khổ thân con chó. Có một bà than phiền với bà bạn hàng xóm rằng, hôm qua ông nhà tôi say rượu về nhà, chân thì đi liêu xiêu, áo quần xộc xa xộc xệch. Vừa vào nhà, bộ dạng của ông ấy như vậy nên con chó không nhận ra, đớp cho một miếng đấy. Bà bạn thông cảm chép miệng, rõ khổ, thế ông nhà có sao không?
Bà ta thở dài bảo, rất may là ông ấy không sao, nhưng mà khổ thân con chó, nó bị ngộ độc rượu nặng quá. Không chịu nổi nữa. Có một đôi nam nữ đang xem phim tình cảm, đến cảnh nóng, chàng trai ghé tai thì thào với cô gái. Em ơi, anh không thể chịu nổi nữa rồi. Cô gái e thẹn bảo, ôi, ở đây đông người thế này, đành phải chịu thôi anh à. Chàng trai nhăn nhó chỉ vào trong nhà vệ sinh. Không được đâu, anh vào trong kia một lát thôi mà. Thấy chàng trai bảo như vậy, cô gái bất đắc dĩ đứng dậy. Thôi thế thì em chiều anh vậy, đi thì đi nào. Chàng trai xua tay, em cứ ngồi yên ở đây, mình anh giải quyết cũng được mà. Nghe vậy cô gái nổi khùng, kéo chàng trai vào nhà vệ sinh mắng. Này, không có tôi, thì anh định giải quyết với con nào hả? Nói đi. Hiểu ra câu chuyện, anh chàng bật cười, nói với cô gái. Anh chỉ đi tiểu tiện thôi mà, còn cái chuyện kia, về nhà cũng được, chứ đâu có vội gì đâu. Nhờ có hai nữ sinh ngồi uống trà sữa, chém gió. Một cô hỏi, bố mẹ bà chắc chẳng bao giờ nhờ bà việc gì đâu nhỉ? Cô kia dẩu mở lên đáp, sao lại không? Thấy bạn nói như vậy, cô này ngạc nhiên lắm. Ôi, thế bố mẹ bà nhờ được bà những việc gì? Bà nói cho tôi nghe nào. Cô nữ sinh kia cười đáp, đây nhá, bố mẹ tôi vẫn thường nói với tôi, mày ăn ít lại đi cho tao nhờ, mày bớt làm biếng đi cho tao nhờ, mày bớt ngủ đi cho tao nhờ. Không hiểu tại sao, buổi tối cơm nước xong xuôi, hai vợ chồng đang ngồi tán gẫu. Câu chuyện đang vui vẻ thì bỗng nhiên người vợ quay sang hỏi chồng, tại sao anh lấy em thế? Thấy vợ hỏi bất ngờ như vậy, chồng thở dài kể, từ bé anh đã đặt mục tiêu, sau này người anh lấy làm vợ phải có ít nhất một trong hai điểm, đó là thông minh hoặc xinh đẹp. Anh chồng nói đến đấy, người vợ nhăn mặt ngắt lời hỏi vặn, thế thì anh xếp em thuộc diện thông minh hay xinh đẹp đấy? Anh chồng liếc nhìn vợ rồi nhún vai đáp, ấy vậy mà không hiểu tại sao anh lại lấy em. Nói xong rồi, anh ta vội chuồn sang nhà hàng xóm. Tạo thói quen. Có một ông đi dạo, bỗng gặp ông hàng xóm nhà liền kề ngồi ủ rũ trong công viên. Ông ngạc nhiên hỏi, ông làm sao mà trông như cò bợ gặp trời mưa thế kia? Được quan tâm, ông hàng xóm như cởi mở tấm lòng tâm sự. Ông thấy đấy, bà vợ tôi già không còn vì gì nữa, trong khi đó thì nhu cầu của tôi lại còn cao. Thế mà lúc nổi hứng không thể nào lên được. Ô, hay là cái ấy của ông hỏng rồi? Đâu có, tôi đã đi khám nam khoa rồi, họ bảo tôi vẫn tốt mà. Do vấn đề tâm lý, khi nhìn vợ già, bị cụt hứng đấy thôi. Thế sao ông không cải thiện ở bên ngoài xem? Tôi không khuyến khích đâu đấy nhá. Không được ông à, tôi không có tính lăng nhăng, và lại tôi nghỉ hưu rồi, đâu có nhiều tiền đâu chứ. Nghe vậy ông thở dài thương mình hoàn cảnh giống ông hàng xóm. Chợt nhớ ra điều gì, ông hổ hởi nói với ông ta, thôi tôi mách bí kíp để làm chuyện ấy khi vợ về già nhé. Hãy tập thói quen mới, đó là ngắm vợ bằng con mắt của thằng hàng xóm. Người chồng đi nhậu về đứng trước cửa nhà, say đến nỗi không thể nhớ nổi tên của vợ nữa. Cứ gọi, ấy ơi, ấy à. Người vợ ở trong nhà nghe giọng say rượu, lại không gọi rõ tên ai, nên không thèm ra mở cửa. Bí quá, anh chàng mới rút alo để gọi cho bố vợ. Alo, bố đấy à? Bố cho con hỏi vợ con nó tên gì ý nhỉ? Ông bố lại hỏi lại, thế mày làm cái gì mà quên cả tên vợ mày thế hả?
Thì con đi uống rượu về say quá nên quên mất rồi bố ạ. Bây giờ vợ con nó không chịu ra mở cửa để con vào nhà. Thế à? Trời ơi, đến tên mẹ mày tao còn chẳng nhớ nữa là tên vợ mày. Thế đang đứng ngoài đường đó phỏng. Tao cũng thế thôi. Nhiệm vụ: học lớp học đại học, yêu cầu phải đưa vợ hay chồng đi theo. Hương cũng bắt chồng đi họp lớp của mình và giao nhiệm vụ. Anh đến đấy, thỉnh thoảng phải kể một câu chuyện tiếu lâm đấy nhá. Chồng Hương ngạc nhiên hỏi, để làm cái gì? Hương đáp, em mới bọc 2 cái răng vàng mà bọn bạn trong lớp chưa biết, nên em cần phải cười. Đánh thức. Buổi sáng đi học đầu tiên sau Tết, hai vợ chồng hì hục đánh thức thằng con dậy đi học. Sắp muộn giờ đến nơi rồi. Vợ chồng la hét mãi mà thằng bé không chịu dậy. Bất lực, chồng nhìn vợ một cách cầu khẩn rồi van vỉ. Hay là em hát cho nó một bài gì đấy đi. Nửa xe, thấy ông bạn đến chơi, thấy trước sân có cái xe ô tô mới. Bèn hỏi chủ nhà, ồ, xe đẹp quá, là xe của ông hả? Chỉ một nửa thôi. Sao lại chỉ một nửa à? Thì tôi bỏ tiền ra mua, xe thì đứng tên vợ, con thì lấy đi làm, còn việc lau chùi và sửa chữa là tôi. Hạnh phúc, hai ông bạn ngồi nhậu với nhau, được chừng dăm lon bia thì bắt đầu than phiền về chuyện gia đình. Một ông bảo, rõ khổ cho cái thân tôi luôn bị vợ quát với bất kỳ lý do gì. Ông kia nhìn ông này một lúc rồi lắc đầu nói, ông thế mà còn than vãn cái gì? Ông còn hạnh phúc hơn tôi nhiều. Tôi thì toàn bị vợ mắng mà không cần lý do luôn. Con cá vàng. Thằng nhóc học lớp 6 nhờ bố phân tích bài ông lão đánh cá và con cá vàng. Ông bố phán ngay câu, ý chính của bài là ông lão đánh cá ngu dốt đấy. Dạ, tại sao ngu dốt hả bố? Cái việc quan trọng nhất là đòi con cá vàng đổi cho một bà lão mới trẻ hơn xinh hơn. Ít đòi hỏi hơn thì lại không làm. Lại đi đòi 3 cái vớ vẩn. Nghe vậy cậu con liền hỏi, mẹ đi vắng hả bố? Ông bố đáp, tất nhiên rồi, vì thế nên con mới được nghe lời phân tích trung thực nhất đấy. Thuốc rẻ. Một ông đến phòng bệnh gặp bác sĩ. Ông bác sĩ hỏi, bác đến khám bệnh gì đây? Ông bệnh nhân trả lời, ồ bác sĩ ơi, tôi giờ đi tè toàn ướt mũi dày thôi. Người ta khuyên mỗi lần nên uống nửa viên Viagra. Mà như thế thì ngày phải mấy lần thì tốn tiền nhiều lắm. Bác sĩ có thuốc gì rẻ hơn không ạ? Ông bác sĩ bảo, muốn rẻ thì mỗi lần đi tè, bác hãy tháo giày ra rồi treo lên trên chỗ buồn tiểu ấy. Đặt tên. Trong một khu rừng, muôn thú được báo trước rằng năm mới sẽ đến. Thế là bọn thú tập trung ở bìa rừng để đón năm mới. Con hươu cao cổ nghĩ rằng mình sẽ là kẻ đầu tiên nhìn thấy năm mới, vì nó cao nhất. Nhưng con chuột khôn ngoan đã trèo lên đầu của con hươu cao cổ và nhìn thấy năm mới tới đầu tiên. Khi năm mới tới, nó kêu lên, năm mới tới rồi. Con hươu cao cổ tức lắm, bèn hất con chuột rơi xuống, rồi đuổi theo con chuột. Con chuột chạy vào rừng, còn con hươu cao cổ vẫn đuổi theo. Trong lúc con hươu cao cổ đang đuổi theo con chuột, thì các trâu hổ mèo lần lượt nhìn thấy năm mới. Từ đấy, năm được đặt tên theo 12 con đầu tiên nhìn thấy năm mới là Tý Sửu Dần Mão vân vân, còn con hươu cao cổ thì không có trong danh sách các con được đặt tên theo năm. Trong cuộc đời,
Nếu không được nhất thì nhì hay ba gì cũng tốt. Chứ cứ nhất định đòi bằng được số 1 thì nhiều khi chẳng được gì. Nghĩ cô gái kia sắp lấy chồng, kẹt nỗi là cô ta không còn Trinh nữa. Lo lắng người chồng tương lai sẽ thất vọng khi biết điều này, nên cô bèn hỏi ý cô bản thân. Tao làm đám cưới vào cuối tuần này. Thằng bồ tao nó nghĩ tao còn Trinh, mà thật ra tao mất nó từ khuya rồi. Mày có ý kiến gì hay thì giúp tao với. Cô bạn mới bảo, cũng hơi khó đây. Hay là đêm động phòng, mày lấy một sợi dây thun đeo vào háng đi. Khi chồng mày đút cái ấy vào, thì mày kéo sợi dây thun lên rồi buông ra. Và nói tiếng động đó là do màng trinh của mày bị phá rách. Cô này nghe cũng hay hay, bèn thực thi diệu kế. Đêm động phòng, khi lên giường cô len lén đeo sợi dây thun lên tận háng, rồi leo lên giường với chồng. Khi anh ta vừa đút vào, cô kéo sợi dây thun lên và buông đánh bét một cái. Anh chồng mặt nhăn nhó hỏi, ôi cái gì thế hả em? Đó là tiếng rách của màng trinh đấy anh à. Bỗng anh chàng la lên, ôi em ơi đau quá, gỡ ra dùm anh. Cái màng trinh của em, nó đang quấn siết chặt hai hòn dái của anh rồi này. Đến chết vẫn còn nhầm. Hai vợ chồng nhà nọ có 5 đứa con. 4 đứa đầu thì trắng trẻo, xinh đẹp. Còn đứa út thì đen đủi, xấu tệ. Người chồng nghi ngờ lắm, nhưng không dám nói ra. Đến lúc lâm chung mới thều thào bảo vợ, tôi sắp đi đây. Nhưng trước khi chết, tôi muốn hỏi bà thật một điều. Thằng út nó làm sao ông? Nó có thật sự là con tôi không? Đến giờ phút này thì tôi cũng không giấu giếm ông làm gì nữa. Thằng út nó mới thật sự là con của ông. Ông chồng tai đã lãng, chả nghe được từ mới nên đã mỉm cười ra đi. Bất đồng ngôn ngữ. Lần đầu tiên mình đi khám phá vùng đất phương Nam. Đi xe khách giường nằm. Bên dưới là một cô mập ú có cặp mông rất to. Suốt cả đêm 7-8 lần mỗi khi vào giường cô đều vận chuyển mông vào trước. Rồi phịch một phát làm rung bần bật cả tầng trên. Mất cả ngủ. Gần sáng xe dừng ở một điểm nọ để đi vệ sinh. Mọi người còn đang ngủ. Cô ta là người đầu tiên hối hả đi xuống. Vừa thò đầu ra cửa thì một bọn trẻ con xô tới hô. Đá tét lồn. Sợ quá, cô vội thụt lại. Bọn trẻ lại tản sang xe khác. Thấy an toàn cô lại dò xuống. Bọn trẻ lại ào tới. Đá tét lồn. Cô hoảng hốt, lại thụt vào. Thấy tôi cô cầu cứu. Anh ơi, em mót đi vệ sinh lắm rồi. Mà cứ thò đầu ra bọn nó lại dọa đá tét cái của em là sao? Tuy đang vực vì chuyện mất ngủ, nhưng phụ nữ gặp chuyện nguy hiểm như vậy, mình cũng phải có trách nhiệm chứ. Tôi bảo, bọn trẻ con không sợ, có anh đi sau bảo vệ rồi, em cứ làm ngơ đi thẳng xem sao. Quả nhiên mọi sự an lành. Sau khi quay lại tôi phàn nàn với bác Tài về sự an toàn của hành khách nữ khi đi xe. Bác lái cười ngất. Đấy là bọn trẻ chúng bán trà đá bánh tét với lại trứng lộn. Để tranh khách chúng phải kêu tắt là đá tét lòn cho nhanh chứ có gì đâu. Ôi ngã ngửa, thế mà mình cũng cứ tưởng. Thương chuột. Trong buổi gặp mặt giữa hai anh giàu và một anh nghèo, cả ba bàn về chuột phá phách trong nhà. Anh giàu thứ nhất nói, tôi chịu chúng nó hết nổi. Hễ có món ăn nào còn dư là chúng cũng khoét, cũng lết vào, dơ dáy vô cùng. Anh giàu thứ nhì bảo, thức ăn lúa gạo, chúng phá là thường. Tôi giận là chúng cắn quần áo và sách vở hư nát hết cả. Anh nghèo phụ họa theo, nhà tôi thì không có quần áo sách vở cho chúng cắn. Không có mà cho chúng khoét, nên thấy chúng đói, tôi chịu không nổi.
Hai anh kia lấy làm lạ. Bộ anh thương chuột, làm sao mà thấy chúng đói lại chịu không nổi? Anh thương chúng lắm sao? Anh nghèo đáp. Chỉ vì đói nên chúng cứ chảy dần dật suốt đêm. Có khi cắn vào chân vào tay làm tôi ngủ không yên. Chứ nào phải tôi thương chúng đâu. Hai người điên bị trễ xe lửa. Người điên thứ nhất nói với bạn, mặc kệ, chúng ta đi bộ vậy. Người điên số 2 tán thành. Hai người đi theo đường sắt, nhảy từng cây đà ngang cho mau. Điên số 1 nói, thằng nào bắt mấy cây ngang này cao quá nhỉ? Thật đúng là điên mà. Điên số 2 chỉ đường sắt rồi đáp, đúng vậy, còn hai cây dọc này thì bắt quá thấp. Đúng là thằng điên thật. Chuyện cười lính, thời chiến tranh chống Mỹ, những thập niên 60-70, bộ đội ta đóng quân nhờ nhà dân khu 4 để chuẩn bị qua bờ Nam sông Bến Hải. Người dân ở đây rất tốt và tinh thần cách mạng cũng rất cao. Họ hy sinh cả của cải vật chất để phục vụ cho bộ đội đánh Mỹ. Nhưng do chiến tranh nên thiếu thốn đủ đường. Một hôm chú bộ đội đi ra thao trường để phong lương khô ở giường quên không cất. Bọ cất hộ, đến khi chú bộ đội về tìm mãi không thấy. Biết bọ đứng ở đằng sau, chú bộ đội lầm cẩm cốt đủ cho bọ nghe thấy. Chết thật, có gói mìn, hẹn giờ sáng để bây giờ không biết đâu. Sắp đến giờ nó nổ rồi, mà không cài lại giờ thì chết à. Bọ nghe thấy bèn đáp, các chú bất cẩn quá. Sáng bọ đi sau bọ nhìn thấy, sợ lũ trẻ nghịch, nên bọ cất vào chum thóc đây này. Nói đoạn, bỏ vào chum thóc mở đem ra cho chú bộ đội, gói lương khô. Thấm thoát đã hết thời gian tạm dừng chân. Đơn vị nhận nhiệm vụ vượt sông Bến Hải vào Nam chiến đấu. Buổi chia tay, tình quân dân nghẹn ngào. Tổ 3 người họp rút kinh nghiệm cùng với gia đình. Khi đồng chí tổ trưởng tuyên bố lý do xong, thì Bọ xin phát biểu trước. Nói chung các chú đều tốt, nhưng Bọ hơi băn khoăn. Bọ không biết các chú để đồ ra răng, mất mát ra răng, mà các chú nghi ngờ cho con gái Bọ lấy cắp. Chú Ni lôi con gái Bọ ra vườn sau để khám. Bọ còn nhìn thấy cái chú Ni, sờ trên không thấy, lại nắn dưới cũng không thấy. Chú Ni lại ngờ cho con gái Bọ ăn rồi. Chú Ni còn ngửi mồm con gái Bọ nữa chứ. Bọ ngồi trong nhà, Bọ nhìn thấy hết. Bọ thấy con gái cười, nó cười, Bọ biết ngay là nó không có tính thế đâu. Lớp bồi dưỡng ban đêm, có một anh chàng nọ có tính tình hay khoe khoang. Hôm ấy ngồi uống cà phê với bạn mình, anh ta hỏi, đố cậu ai là người phát minh ra bóng đèn? Người bạn suy nghĩ một lúc rồi nói, bó tay thôi, khó quá. Đấy, tớ đã bảo mà, chịu khó đi học lớp bồi dưỡng ban đêm với tớ thì sẽ hiểu biết được nhiều điều. Thôi, tớ nghĩ đi học có khi còn ngu thêm ý chứ. Đúng là không học thì không hiểu cái gì mà. Người bạn nghe vậy tức giận bảo, thế cậu có biết rằng Tổ là ai không hả? Anh chàng kia ngẫm nghĩ một chút rồi bảo, Tổ là đứa nào? Là đứa nào mà giờ tớ mới nghe tên. Nó là cái... Đổi ngôi, vợ ông đã mất cả chục năm nay, con cái đều đã lớn. Ở cái tuổi 55, ông cảm thấy cô đơn, dù điều kiện kinh tế dư dả. Mọi chuyện thay đổi khi cô con gái thuê cho ông người giúp việc. Chị 40 tuổi, chồng đã mất, chưa có con. Chị nhan sắc thường thường, làm việc nhà và nấu ăn cũng thường thường. Nhưng với ông, chị luôn đẹp nhất nhà. Ông vui vẻ khoái chí, nên khỏe mạnh tươi tắn hẳn ra. Con ông thấy thế thì rất mừng. Hai người độc thân ăn ngủ nghỉ chung một nhà nên rơm bén lửa. Chị chăm sóc ông bằng những bữa cơm nóng hổi. Ông trả công chỉ bằng mức lương rất cao, cộng thêm sự quan tâm, khen ngợi. Cứ thế dần dà, từ thích ông chuyển qua yêu
và rồi cầu hôn chị. Lúc đầu chị lắc đầu không đồng ý, nhưng mẹ chị lại muốn chị đồng ý để ổn định cuộc sống. Tới lần cầu hôn thứ N của ông, chị mới gật đầu cái rụp. Ông rất vui với quyết định của mình, dù bị con gái ông phản đối. Con với chả cái, chẳng hiểu bố chút nào. Bạn chị dì tai bảo mày lấy ông ấy về để làm ô sin không công đấy à? Chị chỉ cười, đầu óc bạn chị thật hạn hẹp. Rõ tội. Ông được hưởng sung sướng 1 tuần sau cưới. Thích nhưng mệt phờ râu. Qua tuần thứ 2 chị bắt đầu nhờ ông. Khi thì rửa chén, khi thì lau nhà, khi thì phơi đồ. Ông vui vẻ làm, nhưng cứ thấy sao sao ấy. Dần dần công việc nhà đều đổ hết lên đầu ông, đến mức tóc ông mọc không nổi. Đã thế, từ ngày chị nắm tài chính, cần tiền chi tiêu việc gì ông đều phải báo cáo. Giải trình chị mới đưa. Từ cương vị ông chủ biến thành ô sin, lên xuống mấy hồi. Giờ ông mới mếu máo hối hận. Nhưng ván giờ đã đóng thuyền rồi, đành chịu vậy. Ước gì, nhưng mà thôi, nấu cơm cái đã, mọi việc rồi tính sau. Phát minh mới. Người Mỹ, họ tự hào vì nước họ phát minh ra cái máy gọt khoai tây to bằng cái tivi. Nếu thả một củ khoai tây ở đầu này, thì đầu kia lại cho ra một củ khoai tây trắng nõn. Người Nhật nghe vậy cười khẩy. Nước họ cũng phát minh ra cái máy gọt khoai tây bé tí bằng cái hộp bánh quy. Nếu thả một củ khoai tây ở đầu này, thì đầu kia cũng cho ra một củ khoai tây trắng nõn. Việt Nam phẩy tay bảo là tầm thường, và cũng tuyên bố đã phát minh ra cái máy gọt khoai tây to bằng cái nhà. Nếu ở đầu này đổ nguyên một rổ khoai tây, thì đầu kia cho ra một rổ khoai tây trắng nõn. Không như Mỹ và Nhật chỉ có một củ. Ai cũng khen ngợi phát minh của Việt Nam là hay, tuy hơi tốn diện tích nhưng cũng năng suất. Người Mỹ và người Nhật không tin, bèn cho đổ 2 xe khoai tây vào để xem cái máy làm việc thế nào. Vừa đổ xong thì thấy ở bên trong nhốn nháo. Ôi, đổ nhiều lắm thế này, thì lấy đâu ra chỗ ngồi mà gọt nữa chứ. Hôm nay tôi có ông bạn mời đi uống bia. Chà, trời nóng thế này, làm ca bia hơi thì còn gì bằng nữa chứ. Uống được một lúc, hắn nghiêm sắc mặt hỏi tôi. Có chuyện này tôi phải hỏi ông. Tôi nhìn hắn rồi hỏi, có vấn đề gì mà nghiêm trọng vậy chứ? Xã vận động tôi vào đảng, theo ông thì có nên hay không? Tôi nhếch mép cười bảo, thì tùy ông thôi. Vấn đề này tôi không dám can thiệp. Hắn làm một hơi cốc bia. Ông chán bỏ sự. Tôi là người có đạo. Cả cái xứ giáo của tôi có ai là đảng viên đâu. Nay tôi là giáo dân, lại là công an xã. Trên vận động tôi vào đảng, nên mới hỏi ý kiến của ông đấy. Tôi cười bảo, đó là điều tốt thôi. Chứ như tôi ngày xưa phấn đấu mãi, học đối tượng, rồi thử thách này thử thách nọ. Mà còn ông giờ gần 60 rồi, mà còn được như vậy, chắc họ ưu tiên bên giáo hả? Hắn nghe nói vẫn phải đi học ông à. Nhưng họ bảo chỉ cần mình có mặt là được. Nghe bọn tôi nói chuyện từ nãy tới giờ, đến đây lão chủ quán mới lên tiếng. À, chắc là muốn tăng thêm thu nhập. Tôi phỉ cười bảo với lão chủ quán, thu nhập gì cái lão này? Lão chủ quán cười nói, hàng tháng được tăng thêm tiền đảng phí. Tôi nghe lão chủ quán nói mà ối giời ơi. Lão Hạc 4.0. Hắn không dám xưng danh. Cái tên Lão Hạc hắn để trong ngoặc kép, bởi hắn tôn trọng văn chương, tôn trọng những nhân vật để đời mà cố nhà văn Nam Cao để lại cho hậu thế. Hắn ví mình là Lão Hạc bởi có một thời gian hắn nuôi chó. Hắn cũng ngoẻo.
Nhưng mà so với cụ Hạc thì còn xa một trời một vực. Hắn cũng nuôi chó, mà nhớn lên rồi hắn đem cho vì thấy tội, chứ chả phải là bán. Hắn có đến 2 thằng con trai, còn cụ Hạc thì chỉ có một. Hắn nghèo nhưng không phải đói đến mức phải bán con chó đi để khỏi phải nuôi, và để dành tiền cho thằng cu con lấy vợ. Thật ra thì hắn nghèo, nghèo thôi chứ không phải túng bấn quá. Thời đại 4.0, nói túng bấn người ta lại bảo ngu. Hắn nghèo vì chưa mua được máy bay riêng, chứ còn ô tô hay những thứ gì xa xỉ thì quá đơn giản. Cầm cái sổ đỏ ra cắm ngân hàng phút mốt là có. Thời bây giờ nói rằng chả đủ mà ăn thì người ta lại quẹt vào mũi. Hắn nghèo nhưng mà hắn thanh thản, vợ con hắn vẫn thương yêu, mặc dù hắn có cái tính gàn. Gàn vì cái văn chương thế mới khổ. Vợ con hắn biết cả đấy mà kệ. Hắn làm gì thì làm, miễn sao cứ nuôi đủ mấy cái mồm là ổn. Hắn gàn bởi vì nghèo mà sĩ. Người ta lo suy tư đầu óc, mở ra buôn bán kinh doanh. Đằng này bảnh mắt ra, hắn đã lo. Ngày hôm nay có mộc gì mà chém gió không nữa. Nghèo là phải. Nói tiếp về lão Hạc. Lão có mỗi thằng con, mà đến nỗi phải bỏ xứ vào tận đồn điền cao su. Để lão buồn, bán cả con chó là thú cưng, rồi dành tiền cho nó. Còn hắn, bữa cơm trưa về nhà chỉ có một mình là thật. Vợ thì đi làm, con thì đi học. Bữa cơm dọn ra, chỉ mỗi mình cò cưa cho phải phép. Tự nhiên hắn thấy tủi thân như lão Hạc. Mà hắn chả dại đến mức phải này kia. Hắn cứ cười lên cho đời bớt khổ. Bán căn hộ chung cư. Mới mua căn hộ chung cư giá 1 tỷ được 1 tháng, rồi giao bán giá 2 tỷ. Nguyên nhân căn hộ nhìn ngay ra hồ bơi, nơi phụ nữ ngày nào cũng thay đồ chẳng che chắn gì. Suốt tháng như thế, không chịu được. Khách hàng nào cũng chê đắt, nhưng vẫn đến xem. Một ông khách đi vòng quanh căn hộ rồi bảo, căn này mà 2 tỷ thì cũng đắt nhỉ. Mà cái hồ bơi ở đâu? Chỗ dưới cửa sổ đó. Ông khách đến bên cửa sổ ngó xuống rồi bảo, tôi có thấy gì đâu. Anh đứng lên cái ghế đôn thì mới nhìn thấy. Ông khách trèo lên ghế, tôi vẫn chẳng thấy gì cả. Anh phải sang phải một tí nữa, sang phải tí nữa đi. Ông khách té đánh oạch xuống sàn nhà. Liền bảo với ông khách rằng, đấy anh thấy đấy, ngày nào tôi cũng bị như thế, làm sao mà chịu cho được. Ông khách kia lảo bảo, nhưng mà tôi đã thấy gì đâu. Thì đấy, tôi đã lần nào thấy gì đâu. Mặt trời. Có một ông vua thời còn trẻ, khi vương quốc còn nghèo khó, đã đi lang thang khắp Tây Phương. Sau khi lên làm vua, ông cho mua và lắp một cái đồng hồ mặt trời Tây Phương ở vương quốc của mình. Nhờ đồng hồ này mà cuộc sống của người dân trong vương quốc của ông đã thay đổi. Họ học cách phân bổ thời gian của mình, trở nên chính xác và đáng tin cậy hơn. Bắt đầu làm được nhiều việc hơn, và kết quả là vương quốc trở nên giàu có. Sau khi nhà vua băng hà, vua mới và quần thần của ông quyết định tôn vinh công đức của người đã khuất bằng cách xây dựng cái lăng tráng lệ và đặt đồng hồ mặt trời vào đó. Khi đồng hồ mặt trời được đặt vào trong lăng, các tia nắng mặt trời không còn chiếu cho đồng hồ nữa. Nó ngừng hiển thị thời gian. Người dân vương quốc không còn chính xác, hiệu quả và siêng năng, không thể phối hợp hành động của họ với người khác, và vương quốc lại trở nên nghèo khó như xưa. Hiệu nghiệm. Một anh chàng nọ gọi điện vào hãng cho ông chủ. Xin ông cho tôi nghỉ hôm nay vì tôi bệnh nặng quá.
Tôi thấy nhức đầu chóng mặt, tay chân bải hoài hết cả. Ông chủ trả lời, tôi thật sự cần anh vào hãng làm việc sáng nay. Mỗi lần tôi cảm thấy không khỏe như anh, thì tôi đi tìm vợ tôi làm chuyện đó. Sau đó thì tôi hoàn toàn thấy khỏe khoắn. Anh hãy nghe lời tôi, làm thử xem sao. 2 tiếng đồng hồ sau, ông chủ được anh nhân viên gọi lại. Ồ, cách của ông thật hiệu nghiệm. Tôi cũng vào hãng bây giờ. À, mà ông chủ này, căn nhà của ông thật là đẹp. Nhất là phòng ngủ của ông thì hết sảy. Vợ ông thì trắng nõn nà, cặp ngực thì to tròn hấp dẫn, không thể tả được. Có một cậu nhân viên trong công ty than vãn với đồng nghiệp thế này. Ôi giời ơi, từ khi sinh con xong, vợ em nó đổi tính đổi nết hẳn ra. Hay cằn nhằn lại còn khó tính nữa. Chỉ ở nhà chăm con thôi, sướng thế, còn gì bằng mà cứ than vãn suốt. Mà vợ nó lười chải thây ra, có mỗi việc chăm thằng cu, mà làm cũng không xong. Nhà cửa thì bừa bộn, không khác gì cái chuồng vịt. Thấy thế tôi mới hỏi, này, tôi nghe cậu nói như vậy, thế bây giờ tôi có đề xuất như thế này. Cậu thử xem có được không nhá. Dạ vâng, anh cứ nói. Có phải lương hiện nay của cậu mỗi tháng là 6 triệu đúng không nào? Thêm tiền thưởng nữa là 8 triệu. Đúng rồi sếp à. Vậy mai tôi cho cậu nghỉ phép nửa tháng. Trong thời gian nghỉ phép, cậu đến trông con cho tôi. Tôi trả bằng đúng tiền lương thưởng cho cậu. Cậu không cần làm gì nhiều cả. Chỉ cần chơi với nó. Con trai tôi nó năng động, hiếu kỳ lắm. Nó chạy nhảy cả ngày. Cậu không cần theo sát, nhưng phải đảm bảo nó được an toàn đấy. Trong khi trông con, cậu nấu đồ ăn riêng cho nó theo thực đơn có sẵn. Vừa nấu vừa trải ra trải vào, chơi với nó. Chứ không có người chơi là nó không chịu đâu đấy. Sau đó phải cho thằng nhỏ ăn. Vui vẻ thì nó ăn ngon. Còn khi nào không thích thì nó lại không chịu ăn. Cậu phải nghĩ cách làm sao cho nó chịu ăn vui vẻ đấy nhá. À, có khi nó lại nôn chớ bất cứ lúc nào đấy. Cậu phải dọn dẹp cái bãi chiến trường đó nữa. Sau đó mình mới ăn cơm sau. Lúc mình ăn cơm, nó cũng không chịu ở một mình đâu. Cậu vừa ăn vừa bế nó được chứ. Công việc nhẹ nhàng thế thôi. Kèm theo tắm rửa vệ sinh đầy đủ, đọc sách vui chơi với con. Tối đi ngủ con nó quấy khóc thì phải thức, dạy dỗ con cho hết khóc nhé. Nghe đến đây, anh cậu có vẻ đã say sẩm mặt mày. Tôi mới thêm vào. Đấy là mấy việc cơ bản hàng ngày thôi. Còn khi nào nó tè, ị ra đấy thì phải dọn gọn gàng sạch sẽ. Lúc nó đi ngủ, cậu giặt mấy cái quần nó ị nó tè. Sau đó cậu đi lau dọn nhà cửa, kỳ cọ vệ sinh, nấu cơm nấu nước cho vợ chồng tôi đi làm về còn có cái mà ăn. Buổi sáng chỉ có việc thế thôi, trưa cũng thế và chiều cũng vậy. Cậu thấy nhẹ nhàng vậy, cậu có làm được không? Cậu em lắc đầu nguội nguội. Thôi thôi cho em xin, em hãi mấy việc đó lắm. Đấy cậu thấy chưa? Tôi mới chỉ tả sơ qua mấy cái việc cơ bản cho cậu biết thôi. Chưa kể, lúc làm mới phát sinh thêm nhiều việc oái oăm hơn nữa đấy. Phải làm đi thì cậu mới thấm được. Đừng tưởng đi làm được mấy triệu mà ra oai nhá. Ở nhà vợ cũng mệt mỏi không kém đâu. Vừa chăm con stress, lại cả ngày nhìn 4 bức tường ngột ngạt. Cô đơn mà không có ai để san sẻ cả. Gặp đứa nào nó hiểu chuyện, nó biết thương vợ, giúp vợ thì còn được nhờ. Gặp phải đứa nó tinh tướng thì chỉ có mà trầm cảm theo thôi. Này em, đàn bà họ chỉ ước đàn ông có 2 cái bầu sữa. Kiểu gì họ cũng váy vóc tung xòe mà trốn đi làm ngay ý chứ. Ở nhà mệt lắm, mấy ông đừng có dở cái giọng kiếm tiền nuôi con. Đừng có cái thói khinh khi nói vợ ăn bám. Đừng có bảo ở nhà chăm con là sướng, công việc không lương nhưng cũng khổ cực không kém các ông đâu. Tốt nhất giúp vợ được cái gì thì giúp, không thì phải hiểu và thương vợ nhiều hơn, chứ đừng có mà tinh tướng tỉ nạnh.
Bài văn toàn dấu huyền. Nhà bà Hồng gần nhà bà Đào. Vì trồng nhiều cà mà nhà bà Hồng dành nhiều tiền và làm nhà nhiều tầng. Dần dần bà thành bà hoàng làng này. Còn nhà bà Đào thì nghèo. Vì chồng bà cù lần đòi chồng toàn bồ hòn. Mà làng này thì cần gì bồ hòn. Vì bà Đào nghèo càng nghèo. Nhà thì tồi tàn. Toàn là lều và mùng. Nhà bà Hồng thì giàu vì nhiều gà và bò. Còn nhà bà Đào thì nghèo vì vườn toàn chuồng gà. Chiều chiều, bà Đào thường bần thần ngồi ngoài lều nhìn bà Hồng lùa gà và bò vào chuồng mà lòng buồn buồn vì thèm thuồng. Nhìn vào chuồng nhà mình, chuồng gì toàn ruồi, lòng bà Đào càng rầu rầu. Đường vào vườn nhà bà Hồng ngoằn ngoèo. Hàng ngày, mèo, gà và bò thường lần mò tìm đường vào chuồng. Nhà bà Hồng giàu thì càng giàu. Rồi ngày kia, bà Hồng vì thừa tiền làm nhầm nhà vào vườn cà mà thành nghèo. Gà nhà bà Hồng vì mò nhầm đường mà lần vào chuồng nhà bà Đào. Bà Đào từ hồi nhiều gà, hàng ngày đều làm vài nghìn đề. Dần dần dành nhiều tiền, liền thành nhà giàu. Bà lừa chồng, cày vườn bồ hòn, trồng toàn dừa là dừa. Rồi vào mùa hè, dừa nhiều cùi, nhiều người thèm dừa tìm vào nhà bà. Bà Đào càng ngày càng nhiều tiền. Còn bà Hồng thì gầy mòn, ngày ngày vùi đầu trồng cà. Và ngồi chờ mùa cà, lòng buồn phiền vì nghèo nàn. Dù nhiều lần thèm dừa, bà đành thử người nhìn vườn nhà bà Đào, buồn buồn tình tình. Rồi bà nhìn vào chuồng gà nhà bà Đào, thì bàng hoàng vì toàn là gà nhà mình. Bà liền đùng đùng vào vườn nhà bà Đào, làm hàng trang, đồ đào đần, mày nghèo mà hèn, làm cho mèo lùa gà nhà bà vào chuồng nhà mày mà thành giàu. Bà Đào chừng chừng nhìn bà Hồng, mày đừng đùa. Nhà bà dù nghèo thì nghèo, thèm vào lùa gà nhà mày về. Gà nhà mày toàn là gà đần, lần lần tìm đường mò vào chuồng nhà bà. Giờ nhà bà giàu rồi, cần gì gà nhà mày? Mày làm gì thì làm, đừng nhiều lời. Bà Hồng cần gì nhiều lời, lư đư lùa gà từ chuồng nhà bà Đào về chuồng nhà mình. Hàng ngày bà đều trồng cà gần chuồng gà. Rồi dần dần vườn cà vào mùa, vì thèm cà, bò và mèo hàng đàn tìm về. Nhà bà Hồng giàu hoàn giàu. Còn nhà bà Đào thì chồng bà toàn đòi trồng bồ hòn, mà vườn dừa còn vài hàng, nghèo hoàn nghèo. Bạn tốt, có một anh chàng làm ăn thất bát. Anh ta buồn vì nhân tình thê thái. Trước kia, lúc anh ăn nên làm ra, nhiều bạn bè qua lại nhờ cậy hoặc tiệc tùng vui chơi bổ khú. Vậy mà bây giờ khi anh gặp hạn thì không ai giúp đỡ hoặc đoái hoài gì cả. Bỗng một hôm, đang ngồi ăn mì hào hào thì nhận được một cú điện thoại của một người bạn cũ. Hello, đã lâu không gặp, nhớ cậu quá. Ồ, cảm ơn cậu. Cậu vẫn còn nhớ tới tớ cơ à? Ôi, làm sao mà quên được cái thuở hàn vi của tớ với cậu chứ? Nghe bạn nhắc lại kỷ niệm cũ, anh chàng kia rất là xúc động. Thì đúng là cái thuở đó, ta mới lập nghiệp, còn bỡ ngỡ mà. Thế bây giờ cậu làm ăn ra sao? Có cần tới sự giúp đỡ của tớ không? À, tớ có một chút khó khăn về vốn. Cậu có thể cho tớ vay 5 tỷ được không? Biết động cơ của người bạn, anh chàng thở dài mỉm cười chua chát. Ôi thằng bạn tốt, cậu là thằng duy nhất nghĩ là tớ có tiền. Cô giáo cầm quyển vở chìa cho một em học sinh rồi hỏi: tại sao bài viết của em lại có nhiều chỗ bị nhòe mực như vậy? Em học sinh lúng túng đáp: dạ, thưa cô, đó là nước mắt của mẹ em đấy ạ. Thấy học sinh trả lời như vậy, cô giáo nhếch mép cười bảo: trời ơi, một câu chuyện dở như thế này mà mẹ em đọc cũng rơi nước mắt được hay sao? Bị cô giáo chê, em học sinh đành thú thật:
Dạ, thưa cô, mẹ em khóc vì tiếc tiền cho em đi học thêm môn văn ở nhà cô năm vừa qua đấy ạ. Thấy mà thương. Trong văn phòng có một chị đang than thở với các đồng nghiệp. Hôm nào cũng tăng ca, lương thì không tăng đồng nào. Vừa nói đến đấy, chị ta chợt nhìn qua gương trong phòng, thấy giám đốc đang bước vào. Chị bèn nói tiếp, ôi, giám đốc đúng là vất vả thật đấy. Dạo này nhìn thấy ông ấy gầy đi bao nhiêu, thấy mà thương. Tất cả đồng nghiệp ngơ ngác. Ai yêu âm nhạc? Tập hợp trung đội trước sân nhà chỉ huy đại đội. Viên trung đội trưởng ra lệnh. Chiến sĩ nào yêu âm nhạc thì bước ra phía trước. Trung đội trưởng vừa dứt lời, 6 chiến sĩ trong đội hình hăm hở bước ra đồng thanh nói, thưa trung đội trưởng, chúng tôi cần chơi bản nhạc gì ạ? Không chơi bản nhạc nào cả, mà vào khuân chiếc đàn piano trong nhà chỉ huy đại đội sang câu lạc bộ sĩ quan sư đoàn ở bên kia quả đồi này. Qua rồi, hắn cứ vày vò cái điện thoại cả ngày, mặt ngây ngô như đứa bị bệnh đau. Tay mổ cò, miệng thỉnh thoảng tủm tỉm cười. Hắn khoái chí. Ở cái thời công nghệ 4.0 đúng là thích thật. Hắn có bạn bè ở Mỹ, ở Pháp, ở tận châu Phi. Tuy cái tin nhắn chỉ vẹn vẹn vài chữ, nhưng nó đã vượt qua ngàn trùng sóng biển, vượt qua sa mạc đầy nắng và cát bỏng, vượt qua thảo nguyên bao la, với những lời âu yếm ngọt ngào đọng vào cái điện thoại Oppo cổ lỗ xí của hắn. Tuyệt thật. Hắn thích văn chương từ nhỏ, nhưng ghét của nào thì trời trao của ấy. Hắn gấp làm tư tờ giấy chiêu sinh vào khoa ngữ văn Đại học Tổng hợp Hà Nội, cất ở đáy ba lô làm kỷ niệm và bước vào đời lính. Gần 40 năm lăn lộn ở mọi nẻo đường, cầm quyển sổ lương hưu trí quân nhân, hắn bắt đầu sống lại thời trai trẻ, thời yêu văn yêu thơ, nhưng tiếc thay, cảm xúc sáng tác không còn ảo ạt như trước đây, mà thế thời cũng đã nhiều đổi khác, làm hắn hụt hẫng. Có lúc tụt hứng cả tuần không viết bài nào. Văn mạng cũng thật là phong phú và đa dạng, người đọc cũng đủ thành phần. Hắn quyết định không viết truyện chính trị, mặc dù trước đây hắn xính chính trị, mà chính trị thời nay cũng có gì hay đâu. Suốt ngày kỷ luật, xử lý hình sự hết ông này đến bà khác. Tình trạng tham nhũng, phạm tội thì cứ như quốc nạn, chém đầu này lại mọc ra đầu khác. Lại dịch bệnh tràn lan, ngăn chặn được biến chủng này, lại phát sinh biến chủng mới. Những người dân nghèo cứ như kiến bò trong chảo nóng, khó mà tìm được lối ra. Dần dà, không biết duyên số thế nào, có cô bạn hay văn, thích cái loại văn thum thùm của hắn cách đây cũng vài ba năm. Chuyện qua lại, thấy nàng có hoàn cảnh đặc biệt, được tự do nói chuyện mà không có ai cản trở. Đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu. Đầu tiên là chung nhau tình yêu văn chương, sau lại muốn nhìn thấy gương mặt nhau, quen qua Messenger. Và rồi nàng cứ nêu nguyện vọng, em rất muốn gặp anh ít phút, dù trong một tiệm cà phê, để nghe giọng anh nói thôi. Thật cảm động. Ở lứa tuổi này, còn có được bạn mến, bạn yêu thì còn hạnh phúc nào bằng. Nhất là bạn văn, lại là những bạn có tâm hồn bay bổng và nhạy cảm. Được một nụ hôn, một cái ôm xã giao, cũng đủ sống lâu thêm vài tuổi. Hắn sướng âm ỉ. Hắn đem chuyện này tham khảo ý kiến một ông bạn đồng môn, được gọi là ông Đồ xứ Nghệ. Ông Đồ nhắn mấy câu thơ làm hắn chưng hửng. Thật, nỗi buồn như dùng bàn tay. Yêu nhau xin chớ gặp nhau, kẻo rồi lại hối, da nhầu bụng to. Trên đầu tóc bạc lơ thơ, còn em chân chậm, mắt mờ tay run. Thôi thì cứ giữ trong tim, cái thời đẹp bướm khỏe chim qua rồi. Lớp học đẳng cấp,
một ông thầy sắp hết tiết học. Thấy tiết dạy tốt nên thầy cao hứng ra vế đối cho học sinh đối. Con bò cạp, cạp con bò cạp, cạp đúng chỗ bò, bò đúng chỗ cạp. Câu đối khó vì có nhiều từ đồng âm khác nghĩa. Tèo gãi tai, đỏ mặt vì thầy yêu cầu đối. Tèo liền đối, thầy sinh vật, vật cô sinh vật, vật đúng chỗ sinh mà sinh đúng chỗ vật. Tí đối, anh cà phê, phê chỉ cà phê, phê đúng chỗ cà mà cà đúng chỗ phê. Tổ đối, anh tiểu thương, thương chỉ tiểu thương, thương đúng chỗ tiểu, mà tiểu đúng chỗ thương. Đúng lúc, tôi quen một bạn gái trên Face. Bạn ấy hâm mộ tôi lắm, khen tôi hết lời. Tôi viết gì nói gì bạn ấy cũng coi là chân ái. Kể cả khi tôi lỡ viết sai lỗi chính tả, tôi cứ lâng lâng như ở trên mây. Đi làm cũng thầm thụt cái điện thoại, hóng xem bạn ấy hôm nay khen tôi thế nào. Đến khổ, tôi bị bạn ấy chi phối hoàn toàn. Theo như mấy cái hình bạn ấy đưa lên mạng, thì bạn ấy quá đẹp. Tôi liêu xiêu cũng phải thôi. Tôi sao nhãng đủ thứ, công việc, với gia đình. Tất cả lui vào một góc để nhường chỗ cho bạn ấy. Thế rồi, niềm ao ước của tôi cũng được toại nguyện khi bạn ấy tới thành phố tôi đang sống, vì có công chuyện và ban cho tôi một cuộc hẹn. Trước khi đi, tôi tổng đại tu toàn thân, mua xà bông X-Men về tắm rửa sạch sẽ. Tôi háo hức vô cùng. Bạn ấy đẹp thật, đến nỗi tôi chỉ nhìn ngắm mà quên cả uống cà phê. Cộng thêm cái giọng nói nhỏ nhẹ, ngọt như mía lùi, làm tôi tê tái. Lúc chia tay, bạn ấy ôm tôi hôn tôi. Cái ôm, cái hôn thân thiết của tình bạn. Nhưng vợ tôi lại không nghĩ thế. Mùi nước hoa, rồi vết son trên cổ, tôi chưa chùi vì tiếc, làm cho vợ tôi nổi khùng. Suốt mấy tiếng đồng hồ, tôi như bị can, còn vợ tôi là quan tòa, luận tội và kết án tôi. Tôi thành khẩn khai báo mọi việc và bấm chặn bạn ấy trước mắt vợ tôi. Lòng tôi như đau cắt. Tạm biệt bạn. Vậy là không còn có ai khen tôi nữa rồi. Tôi liếc qua vợ, thấy cổ vợ tôi chẳng chịt vết cào gió. Vợ tôi phải nhờ bà hàng xóm cào hộ. Trong khi tôi đi gặp bạn ấy, đã bao lâu rồi tôi chưa cào gió cho vợ nhỉ? Sau này, thông qua một bản phây khác của tôi biết bạn ấy chê bai tôi không tiếc lời. Có lẽ vì tôi đã cả gan dám chặn Facebook của bạn ấy. Bạn ơi, hãy tha lỗi cho tôi nhé, vì gia đình tôi quan trọng hơn. Tạm biệt. Vợ tôi hỏi, trên tivi có gì không anh? Tôi trả lời, có rất nhiều bồi bặm, chắc tại em quên lau. Thế là vợ chồng tôi lại cãi nhau. Cuối tuần, vợ tôi nói muốn đi chơi một nơi thật đắt tiền. Tôi chở bà ấy tới tiệm bán xăng. Thế là vợ chồng tôi cãi nhau. Đầu óc vợ tôi dạo này hay ngễnh ngãng. Sau khi đi khám bác sĩ tâm thần về, tôi hỏi bà ấy, thế bác sĩ nói sao? Bà ấy nói, bác sĩ bảo em làm việc và lo lắng nhiều quá. Em cần được yêu mỗi tuần 3 lần cho khuây khỏa và thoải mái. Mỗi thứ hai, mỗi thứ tư và thứ sáu. Tôi nói, ok thứ hai, thứ tư, anh chở em đi bác sĩ thì được. Nhưng thứ sáu, em phải gọi taxi vì anh bận đánh gôn. Thế là hai vợ chồng cãi nhau. Ngày mai sinh nhật bà xã tôi hỏi bà ấy muốn gì. Bà ấy nói, bà ấy muốn một cái gì đó láng cóng, đi từ 0 tới 200 trong vòng 3 giây. Tôi liền mua cho bà ấy cái cân nhỏ để trong phòng tắm. Thế là vợ chồng tôi lại cãi nhau. Vợ tôi khỏa thân đứng trước tấm gương ngắm nghía 5 phút rồi bảo tôi, em thấy hình như em ốm đi và giảm cân một chút phải không anh? Tôi nói, chắc em cần phải đi bác sĩ mắt để khám lại. Thế là hai vợ chồng cãi nhau. Vợ tôi khỏa thân đứng trước gương ngắm nghía 5 phút rồi bảo tôi, sau 20 năm lấy nhau, em thấy mình già hơn, mập hơn,
và xấu hơn trước nhiều phải không anh? Em buồn quá. Anh nói gì đi chứ? Tôi nói, tuy vậy mắt em vẫn còn tốt như 20 năm về trước, 20/20. Thế là vợ chồng lại cãi nhau. Kỷ niệm 20 năm cưới nhau tôi hỏi bà ấy muốn đi đâu. Thì bà nói, em muốn đi đến một chỗ mà từ lâu em không đặt chân đến. Tôi bảo, ủa, em muốn vào trong bếp hả? Thế là hai vợ chồng cãi nhau. Vợ tôi hỏi, anh ơi, cái quần xanh này làm mông em to hơn phải không anh? Tôi đáp, nhưng mà không to bằng cái quần trắng hôm qua. Thế là vợ chồng lại cãi nhau. Giáng sinh năm vừa rồi, tôi có tặng cho bà vợ tôi một mảnh đất thật to trong một nghĩa trang thành phố rất đẹp. Để mai này bà có đi thì cũng có chỗ cho đẹp. Giáng sinh năm nay vợ tôi muốn biết tôi sẽ mua quà gì cho mẹ của vợ tôi. Tôi nói, mua quà làm gì? Năm rồi bà chưa xài tới, thì mua quà mới làm gì cho tốn tiền. Thế là hai vợ chồng lại cãi nhau. Tôi muốn mua một thùng Heineken giá 29,90 đô la. Bà xã tôi không chịu vì đắt quá. Nhưng khi tôi thấy bà ấy mua lọ kem dưỡng da mặt cho đẹp giá 7 đô la, tôi nói, em biết không, sau khi dùng hết thùng Heineken, anh thấy em đẹp hơn nhiều. Thế là vợ chồng lại cãi nhau. Khi đi ngang qua tiệm Walmart, tôi mua 4 cái vỏ bánh xe hơi. Vợ tôi cằn nhằn, anh mua vỏ bánh xe để làm gì đấy? Anh đâu có xe đâu. Tôi đáp, chứ hồi nãy em mua 4 cái xu chiêng, anh có cằn nhằn gì em đâu. Thế là hai vợ chồng lại cãi nhau. Tôi nói, sau ngày cưới em anh thành triệu phú. Vợ tôi bảo, em hãnh diện quá, có phải nhờ em anh thành công không? Tôi bảo, trước khi cưới em anh là tỷ phú. Thế là hai vợ chồng lại cãi nhau. Vợ tôi nói, ngày cưới em có phải là ngày vui nhất trong đời anh không? Tôi đáp, không, chỉ là ngày vui hàng nhì thôi. Thế ngày vui nhất là ngày gì? Tôi bảo, là cái ngày em cuốn gói về bên má em 3 tuần ấy. Giời ơi, ngày nào cũng xỉn. Thế là hai vợ chồng lại cãi nhau. Vợ tôi nói, tuần này là sinh nhật của anh. Em muốn anh có được một cuối tuần thật là vui vẻ. Nói em nghe anh muốn gì nào? Tôi liền đáp, sẽ không có gì làm anh vui và hạnh phúc nếu em cuốn gói về bên nhà bà ngoại 3 tuần như lần trước. Thế là hai vợ chồng lại cãi nhau. Trước ngày tình nhân, vợ tôi nói, đêm hôm qua em nằm mơ thấy anh tặng em cái nhẫn hột xoàn. Thế có nghĩa là gì hả anh? Ngày lễ tình nhân, tôi tặng nàng cuốn sách Đoán Điềm Giải Mộng. Thế là hai vợ chồng cãi nhau. Nịnh sếp ở cơ quan nọ rất hay chơi xổ số, nhưng không gặp may mắn nên toàn trượt kể cả giải 2 số cuối. Để ý thấy hiện tượng này, cậu nhân viên muốn lấy lòng sếp nên nói, sếp đỏ tình nên đen bạc. Lần sau sếp cứ mua xổ số nhưng đưa cho em so cho, coi như đổi tay. Nghe bủi tai nên ông sếp ok luôn. Với phương án này và y như rằng là sếp có lộc nên thỉnh thoảng cũng trúng, tuy là giải không cao, 2 số cuối, lâu lâu thì lại trúng 3 số cuối và thậm chí trúng cả 4 số sau gần 1 năm đổi tay. Nhưng cũng đủ làm cho sếp vui. Cũng chính vì việc này nên cậu nhân viên đó được sếp rất tin cậy và bố trí vào bộ phận có màu mỡ như mua bán vật tư cho cơ quan. Một thời gian tận tụy so hộ sếp. Rồi có một lần không thể tin vào mắt mình sau khi đã so ở 2-3 nơi khác nhau, thậm chí đến tận hội đồng xổ số để so, thì những con số ghi trên bảng kết quả đều trùng khớp với cả 5 số lẫn sai với vé số mà sếp đưa cho lúc đầu giờ chiều. Mà lại là giải độc đắc với chỉ giá hàng tỷ đồng mới dã man chứ. Trúng mãi thì cũng phải trượt chứ. Thế là cả đêm mất ngủ.
Sáng hôm sau, cậu nhân viên vẫn đến làm việc bình thường, nhưng khác với mọi hôm là hôm nay sếp có vẻ quan tâm hơn mọi khi. Chưa ngồi ấm chỗ, sếp đích thân cầm một tách trà đến tận bàn của cậu nhân viên, cùng một câu chắc cả đời đi làm không bao giờ nghe thấy lần thứ hai. Em dạo này vẫn ổn chứ, cánh tay phải của anh? Dạ, em vẫn ổn ạ. Cậu nhân viên bình thản trả lời. Thế thì tốt. Sếp vừa nói vừa đi về chỗ làm việc của mình. 1 tiếng, 2 tiếng rồi 3 tiếng trôi đi. Bầu không khí trong phòng làm việc chìm xuống trong sự im lặng. Chắc quá sốt ruột, sếp lại chủ động hỏi. Thế bộ vé xổ số hôm qua anh đưa cho chú thế nào? Đẹp quá. Anh chỉ 2 số giữa. Không thì đã trúng độc đắc. Cậu nói gì? Sếp gầm lên. Dạ, bộ vé đó bị trượt sếp ạ. Cậu nhân viên thủng thẳng đáp, trông như muốn thách thức. Trượt là trượt thế nào? Mày có biết từ trước đến nay tất cả các vé tao đưa cho mày đều được tao ghi chép từ sai đến các số cẩn thận hay không? Dạ, thế anh ghi trước hay sau khi hội đồng xổ số quay ạ? Mày nói gì? Sếp lại một lần nữa gầm lên. Những vé số trước sếp có ghi không? Mà sao sếp vẫn nhận thưởng đều đều? Mày nói gì thằng xúc sinh kia? Chuyện thật như bịa. Vợ chồng nhà nọ ở thành phố mới sinh em bé. Cô vợ bèn nhờ em gái của mình ở dưới quê lên để phụ giúp chuyện nấu ăn và giặt giũ, và kê thêm một cái giường ở dưới bếp cho cô em gái ngủ. Một thời gian sau, cô vợ phát hiện chồng mình có ý đồ tòm tem với em gái. Một đêm nọ, đợi vợ ngủ, anh ta mới len lén chui ra khỏi giường và cẩn thận men theo ở dưới giường để bò xuống dưới bếp. Cô vợ phát hiện, mới cố tình nhéo thằng con nhỏ cho nó khóc rồi hát ru. Con ơi, con hãy nín cho. Mẹ xem quân tử nó bò đi đâu. Nghe chị mình ru con như vậy, cô em vợ tỉnh giấc liền đáp. Chị ơi, xin chị đừng lo. Của em giữ ai bò mặc ai. Biết ý định của mình đã bị bại lộ, anh chồng đang bò đột nhiên đứng phát dậy nói lớn. Tụi bay đừng có quanh co. Nhà tao đứng, tao bò mặc tao.